Đêm là thời gian của sự tĩnh mịch, nhưng lúc này tại một gia trang tiếng la hét và binh khí chạm nhau như xé toang sự yên bình này. Khung cảnh lúc này chỉ là khói lửa, máu và những xác người nằm la liệt trên mặt đất. Tiếng la hét thất thanh của những người bị lưỡi đao đoạt mạng vô cùng bi thống. Liệt diệt song soái, Hoắc Bộ Thiên, ta có thù oán gì với ngươi mà nỡ giết hại cả nhà ta? Có đấy vì ngươi đã từ chối gia nhập Thiên Hạ Hội. Hoắc Bộ Thiên, hãy mau mau chịu chết đi. Trước cổng Hoắc gia trang, dưới chân sư tử đá có một đứa trẻ ngồi phù phục, xung quanh đầy máu tươi và xác chết, nhưng trên gương mặt vẫn không biểu hiện cảm xúc gì. Liệt diệt thần đao quả nhiên lợi hại, chỉ tiếc lại đi làm tay sai cho giặc. Đừng nói nhiều, chết đi cho ta, mau, chạy đi. Khoái đao đi qua Hoắc Bộ Thiên, người cuối cùng trong Hoắc gia trang đã bị đoạt mạng. Biên Phúc vẻ mặt hả hê sau khi thanh trừng xong đối thủ. Thật là cứng đầu, 11 người trong nhà ngươi chết hết là đúng rồi. Lúc này chỉ còn lại sự yên tĩnh chết chóc, một người phóng ra từ bên trong gia trang. Đại ca, xong việc rồi, chúng ta đi thôi. Bất chợt kẻ này phát hiện ra đứa trẻ nãy giờ vẫn ngồi dưới chân sư tử đá. Vẫn còn một đứa, nhổ cỏ phải nhổ tận gốc. Nhị đệ huynh đã để ý, nãy giờ nó không hề khóc, xem ra nó không phải là người nhà họ Hoắc đâu. Liệt diệt song soái, chúng ta đâu có làm chuyện thừa thãi, tha cho nó vậy. Nhưng ngay khi cả hai vừa quay đi, một chuyện không ai ngờ tới xảy ra. Một tiếng hét thất thanh vang lên. Đại ca! Đứa trẻ đó bất ngờ nhảy ra, cầm lấy thanh đao, chớp mắt đã đoạt mạng nhị đệ của Biên Phúc. Nhị đệ! Sự việc diễn tiến quá nhanh khiến Biên Phúc cũng phải bất ngờ. Biên Phúc liền xuất cước đạp văng đứa trẻ đi, đồng thời tung ra một đao lăng lệ để đoạt mạng kẻ giết nhị đệ y. Bỗng có một luồng kiếm khí đánh văng thế đao đang bổ xuống. Biên Phúc thất kinh lui về sau. Kẻ nào, sao lại can dự vào chuyện của ta? Là ta, một tiếng nói trầm ổn chứa đầy sự tự tin trả lời. Từ xa xuất hiện hai bóng người đang đi tới, một trung niên và một thiếu niên chừng 10 tuổi. Đứa trẻ này có tên là Kiếm Thần. Đứa trẻ đó không hề tỏ ra sợ hãi Biên Phúc mà triển thân tới bế đứa trẻ vừa bị Biên Phúc đánh ngất mang đi. Biên Phúc định ra tay ngăn chặn thì người đàn ông trung niên đã ra tay trước, thân thủ như vô hình điểm vào các huyệt đạo của Biên Phúc. Biên Phúc không kịp phản ứng, toàn thân tê cứng. Là thủ pháp di hình Phật Nguyệt sao? Khi Biên Phúc định thần lại thì hai sư đồ họ đã đi xa. Sáng sớm hôm sau, tại một căn nhà nhỏ tại bìa rừng, đứa trẻ bị Biên Phúc đánh ngất đã tỉnh lại. Ồ, thưa sư phụ, cậu ý tỉnh lại rồi kìa. Lấy thuốc trên bàn qua cho nó uống đi. Dạ. Ồ, đừng sợ, chúng tôi không có ác ý đâu. Tiểu tử kia, ngươi bị thương nặng vậy mà đã tỉnh lại rồi à? Thể chất của ngươi quả là phi phàm. Vừa nói vừa bước vào chính là người đêm qua đã cứu Kinh Giác. Vị thúc thúc này lộ ra vẻ uy nghi khó tả, lẫm liệt như một thiên thần. Sư phụ, hình như cậu ấy bị câm. Đứa trẻ được cứu cầm bát thuốc uống cạn rồi nói, ơn cứu mạng của thúc thúc, Hoắc Kinh Giác con đây nguyện khắc cốt ghi tâm. Kiếm Thần thấy Hoắc Kinh Giác không bị câm thì buột miệng hỏi, huynh đài không bị câm vậy sao lúc ra môn gặp nạn lại không khóc một tiếng nào hết vậy? Khóc thì giải quyết được chuyện gì, phải bình tĩnh thì mới có thể tìm cách rửa hận được chứ. Câu trả lời của Hoắc Kinh Giác làm cho Kiếm Thần không khỏi giật mình. Sau đó Hoắc Kinh Giác lưu lại nơi đó để dưỡng thương. Một đêm nọ, Hoắc Kinh Giác đang ngủ bỗng giật mình thức giấc, cậu phát hiện bên ngoài đang có người truyền thụ kiếm pháp. Vì thế dù thương thế đã bình phục, nhưng cậu ta vẫn không có ý bỏ đi, để đêm đêm được mê mẩn dõi theo những đường kiếm cao siêu thần diệu. Kiếm pháp của vị thúc thúc này tuyệt diệu như thần, nếu được truyền thụ lại thì mình có thể báo thù rồi. Bỗng thấy kiếm rời khỏi tay, Kiếm Thần quỳ xuống vẻ mặt đầy vẻ thất vọng. Đồ nhi bất tài, đã luyện bao nhiêu đêm rồi mà vẫn chưa nghiệm ra bí quyết của chiêu bi thống mạc danh. Vị thúc thúc này vẫn giữ vẻ mặt bình thản kiến giải cho Kiếm Thần. Bi thống mạc danh là chiêu từ nội sinh ngoại, phải tĩnh tâm lĩnh hội, còn không được hấp tấp. Hoắc Kinh Giác trước võ học vi diệu của vị thúc thúc thì không thể cầm lòng, cậu ta cầm kiếm trúc đi tới chỗ hai sư đồ đang luyện kiếm. Nhìn thấy Kinh Giác đi tới, vị thúc thúc liền buông lời hỏi, Kinh Giác cậu vẫn chưa ngủ sao? Thúc thúc, con có biết chút ít Hoắc gia kiếm pháp, có thể xin được chỉ giáo không ạ? Vị thúc thúc liền quay sang Kiếm Thần nói, Hoắc gia kiếm pháp vang danh trong giang hồ đã lâu, thần nhi con tỉ thí với Kinh Giác đi. Kiếm Thần vẫn cảm thấy lo lắng cho Kinh Giác liền nói, sư phụ, Kinh Giác thương thế vẫn chưa lành, con sợ mình lỡ tay. Đừng sợ, con đang thiếu kinh nghiệm thực chiến, đây là cơ hội tốt cho con. Nhưng khi kiếm chạm người thì phải dừng tay. Được, vị thúc thúc đồng ý. Kinh Giác phân chấn lập tức triển thân thi triển kiếm pháp. Được, hãy tiếp chiêu đi, xin chỉ giáo. Sau khi hô to, Kinh Giác thi triển ngay Hoắc gia kiếm pháp, chĩa gậy lao vào tấn công. Lần đầu tiên giao chiến với người ngoài, Kiếm Thần tỏ ra rất chú tâm. Gậy trúc trong tay Kiếm Thần liền vận múa, ánh mắt tập trung vào chiêu thế mà Kinh Giác sử ra.
Sau khi nhìn thấy sơ hở của thế kiếm, chỉ với một chiêu kiếm thần đã đánh văng gậy trúc ra khỏi tay đối thủ. Mới ra chiêu đã bị phá giải, Kinh Giác vô cùng kinh hãi. Đa tạ huynh đài nương tay, nhìn thấy Đồ Nhi ra chiêu đắc thủ, Vị Thúc Thúc cũng cảm thấy tâm đắc. Thần Nhi thái độ ung dung, chiêu phá giải vừa rồi rất đúng bài bản. Ta chưa ra hết chiêu nên chưa thể xem là bại. Hoắc Kinh Giác lộn người tiếp đất cầm lại gậy trúc. Tiếp nữa đi. Hoắc Kinh Giác trong lòng tức tối, một lần nữa đem Hoắc gia kiếm pháp ra tấn công. Gậy trúc vận múa sử ra chiêu khí vũ hiên ngang trong Hoắc gia kiếm pháp. Nhìn thấy Kinh Giác thi triển kiếm pháp, Vị Thúc Thúc cũng thầm khen ngợi. Lần này Kinh Giác ra chiêu rất chặt, đường thế đều rất lợi hại, mỗi bước tấn công đều không để lộ sơ hở nào, đúng là một thiên tài luyện võ hiếm có. Kinh Giác không ngừng gia tăng áp lực, nhưng kiếm thần vẫn ung dung đón đỡ. Thần Nhi tính tình đôn hậu nhưng hơi thiêu chi tiến thủ của kẻ học kiếm, đúng là nhân vô thập toàn. Đối thủ chỉ thủ mà không công làm Kinh Giác thêm phần tức tối, ra chiêu càng lúc càng quyết liệt. Kiếm thần lui người né tránh, nhất thời hơi thất thế so với đối thủ. Nếu ta không hạ được Kinh Giác thì thật hổ danh cho Mạc Danh kiếm pháp và có lỗi với công ơn chỉ dạy của sư phụ. Mình không thể bại. Nghĩ rồi kiếm thần liền tung kiếm xuống mặt đất, trôi kiếm chạm đất rồi bật trở lên, lại tạo ra một đường kiếm ảo, đó là chiêu Mạc Danh kỳ diệu. Kiếm gỗ bật lên đánh trúng tay cầm gậy trúc của Kinh Giác làm gậy vụt khỏi tay. Tiếp đó kiếm thần đưa tay lên ngự lại kiếm gỗ, đồng thời thuận thế tới đẩy vào ngực Kinh Giác một trường. Thần Nhi đã nắm vững Mạc Danh kỳ diệu và biết vận dụng vào tình thế này thì thật là đúng lúc. Sau hơn 10 chiêu, kiếm thần đã lật ngược tình thế, thắng thua đã rõ. Đừng vội mừng, ta vẫn còn tuyệt chiêu, chưa chịu thua đâu. Sau tiếng hô lớn, Hoắc Kinh Giác mượn thế đạp vào thành giếng nước, thi triển bộ pháp rồi lộn người lên cao. Động tác này khiến cho Vị Thúc Thúc đang ngồi theo dõi bất giác động tâm, vì động tác này là xung thế của một chiêu lăng lệ mà kiếm thần vẫn chưa luyện được, đó chính là chiêu bi thống Mạc Danh. Hoắc Kinh Giác tung người lên cao rồi bất ngờ lộn ngược xuống rồi thi triển thế kiếm bi thống Mạc Danh đầy ảo diệu. Kiếm thần nhìn thấy kiếm chiêu thì không khỏi bàng hoàng, là bi thống Mạc Danh ư? Nó học lén mà đạt được trình độ như vậy rồi, đúng là chuyện hiếm có. Nhìn thấy Kinh Giác thi triển thành thục chiêu kiếm bi thống Mạc Danh khiến Vị Thúc Thúc cũng không khỏi bất ngờ. Thấy thế kiếm do Kinh Giác tới gấp, kiếm thần liền xuất ra chiêu Danh Động Nhất Thiên để đón đỡ. Hai tuyệt chiêu chạm mặt nhau, mũi kiếm của kiếm thần bị khống chế bởi kiếm thế quá phức tạp của chiêu bi thống Mạc Danh, rất nhanh chóng Danh Động Nhất Thiên đã bị kiềm chế. Thoát kiếm, Kinh Giác vừa hô lên thì trong nháy mắt kiếm gỗ đã vụt khỏi tay của kiếm thần. Thì ra Kinh Giác đã có sự tính toán, thuận thế đánh văng kiếm gỗ của kiếm thần đã đẩy kiếm hướng về phía Vị Thúc Thúc đang ngồi nhằm thử năng lực của ông ta. Sư phụ cẩn thận, nhìn thấy thế kiếm tới nhanh, kiếm thần hốt hoảng lo lắng cho sư phụ của mình. Nếu không phải bởi Hoắc gia kiếm pháp có phần thua sút với Mạc gia kiếm pháp thì có lẽ Kinh Giác đã không thua kém Thần Nhi. Chỉ tiếc kiếm pháp của thằng bé này có tính cách độc ác. Thế kiếm rất gấp, nhưng khi chỉ còn cách mặt người này trong ngang tấc thì đột nhiên mềm nhũn và rơi xuống như một chiếc lá. Hành động ngự kiếm này đủ thấy Vị Thúc Thúc này có tu vị võ học cực cao. Dù đã ở với sư phụ từ nhỏ nhưng khi nhìn thấy điều này kiếm thần cũng cảm thấy bất ngờ kinh ngạc. Còn Kinh Giác thất kinh quỳ phục xuống. Thúc thúc võ công cái thế, Kinh Giác con vô cùng bái phục, xin người hãy nhận con làm đệ tử. Vị thúc thúc chỉ trầm ngâm yên lặng không nói gì, con nhất định sẽ chăm chỉ luyện tập, con sẽ đem võ nghệ của thúc thúc tung hoành giang hồ, nhất định sẽ làm dạng danh sư môn. Một lúc sau, Kinh Giác đứng dậy đi, lúc này kiếm thần lại đỡ Kinh Giác đứng dậy. Thúc thúc đâu rồi? Thì ra Vị thúc thúc đã rời đi khỏi sân từ lâu. Sư phụ vào nhà trong rồi. Sư phụ không từ chối có nghĩa là sư phụ cần thời gian để cân nhắc. Kiếm thần sợ rằng Kinh Giác sẽ buồn nên buông lời trấn an. Sáng sớm hôm sau, chào thúc thúc, con qua đây xem Thần Nhi luyện kiếm đi. Dạ, yếu quyết của kiếm pháp là hình thức tương hỗ. Vị thúc thúc gọi Kinh Giác đến xem kiếm thần tập kiếm nhưng không hề đả động tới thỉnh cầu của Kinh Giác vào đêm hôm trước. Vài ngày trôi qua, một hôm Kinh Giác mông lung đi dạo trên triền núi. Không biết tới bao giờ thúc thúc mới chịu nhận mình làm đệ tử đây. Bất giác phía sau con dốc vang lên tiếng gầm rú của thú hoang săn mồi, thì ra một bầy sói đang vây bắt một gia đình hươu. Hươu mẹ đang chiến đấu với đàn sói nhằm cứu con mình, khi con sói chuẩn bị thực hiện cú táp cuối cùng thì một ngọn chùy thủ bay đến găm vào yết hầu khiến con sói chết ngay tại chỗ. Hừ, lũ sói độc ác, cậy đông hiếp yếu thật đáng ghét, bổn thiếu gia sẽ xử trí tụi bay. Thì ra ngọn chùy thủ ấy là do Kinh Giác sử ra. Bầy sói thấy đồng loại bị tấn công thì vây lấy Kinh Giác chuẩn bị xé xác kẻ vừa tấn công đàn. Kinh Giác thấy vậy liền rút chùy thủ tấn công điên cuồng vào con sói gần nhất. Nhìn thấy sự hung dữ và cường liệt khi Kinh Giác giết đồng loại, đàn sói kinh hãi lập tức bỏ đi. Mặc dù đàn sói đã bỏ đi nhưng hươu mẹ không thể đứng dậy do đã bị đàn sói cắn trọng thương.
bất giác kinh giác bước tới kết liễu hươu mẹ. Nhìn thấy hươu mẹ bị giết còn nhanh hơn khi đối đầu bầy sói, đàn hươu con đứng im run rẩy. Mẹ của mày đã không thể sống tiếp nữa, vì thế nên chết đi thì hơn. Ngay vào lúc ấy kinh giác phát giác có người đi ngang, thì ra đó là vị thúc thúc đã cứu cậu ta, không hiểu vì sao lại đi ngang qua đây và chứng kiến tất cả. Chiều hôm ấy trong bữa cơm vị thúc thúc quay sang nói với kinh giác, ngày mai thúc đưa con đi gặp một người. Ai thế ạ? Đó là Bất Hư đạo sư, là một người bạn tốt của thúc, ông ấy nhất định chăm sóc tốt cho con. Kinh giác nghe xong vẻ hoảng hốt và thất vọng xuất hiện trên gương mặt. Thúc không muốn nhận con làm đệ tử à? E rằng thúc không thích hợp làm sư phụ của con. Bất Hư đạo sư võ nghệ tuyệt luân và am hiểu rất nhiều về đạo lý, có lẽ ông ấy làm sư phụ của con thì tốt hơn. Kinh giác mạnh mẽ lại thông minh, sao sư phụ không giữ huynh ấy lại đây với chúng ta? Mà Bất Hư đạo sư là ai vậy sư phụ? Thấy sư phụ im lặng, kiếm thần cũng không dám hỏi nữa. Kiếm thuật của ta tuy có thể luyện nên cái dũng, nhưng nó không thể diệt đi cái ác trong con người. Bất Hư đại sư có tuyệt học của Phật môn thì có thể làm được điều đó. Nghe xong kinh giác cảm thấy thất vọng, bàn tay nắm chặt. Con hiểu rồi. Vẻ mặt của kinh giác lúc này toát ra nội tâm có tả. Đêm, giác không thể nào ngủ được, cậu ta nhìn ra bầu trời đêm qua khung cửa sổ suy nghĩ miên man. Khi thấy kiếm thần đã ngủ say, cậu ta liền mở cửa bỏ đi. Một thân hình bé nhỏ lao đi vào màn đêm vô định. Tôi biết ông thấy tư chất của tôi tốt hơn kiếm thần, sau này sẽ hơn nó, cho nên mới không chịu nhận tôi làm đệ tử. Tôi không cần ông nữa, tôi sẽ tự đi tìm con đường của tôi. Bất chợt có tiếng gọi của kiếm thần, kinh giác huynh đừng đi. Thì ra kiếm thần vẫn chưa ngủ và đuổi theo kinh giác đến bìa rừng, rồi nói lời khuyên ngăn. Sư phụ giao huynh cho Bất Hư đạo sư chắc là có nỗi khổ tâm. Thôi đi, ngươi đừng có nhiều lời, ta đã biết ông ta nghĩ gì rồi. Kinh giác cậu hãy bình tĩnh đi mà, lòng ta đã quyết, mau tránh ra. Kinh giác vùng nhất chỉ ra tấn công, kiếm thần vội tung người ra sau né tránh. Ngươi khá lắm, nếu hôm qua ngươi chịu dốc toàn lực ra thì có lẽ không thua ta rồi, tại sao lại làm như thế? Bởi vì tôi muốn sư phụ nhận huynh làm đệ tử nên cố ý thua huynh. Nghe xong kinh giác không khỏi giật mình. Kinh giác cậu hãy đợi tôi về cầu xin sư phụ, biết đâu sư phụ sẽ đổi ý. Không cần đâu, ta không cần người khác thương hại, con đường hai chúng ta bước đi khác hẳn nhau. Từ nhỏ ngươi được sư phụ ân cần dìu dắt, còn ta từ nhỏ đã mồ côi cha mẹ, cuộc sống khổ sở cực nhọc như một con vật. Nhưng dù sao đi nữa ta cũng cảm ơn hai người vì những ngày qua đã cho ta ít nhiều cảm giác ấm cúng của một gia đình. Tạm biệt. Bóng của kinh giác dần chìm sâu vào màn đêm của khu rừng. Lúc này kiếm thần giật mình phát giác ra sư phụ của mình đã tới từ lúc nào và đang ngầm quan sát hai người từ xa. Sư phụ, kinh giác đã cương quyết bỏ đi, sư phụ mau cản câu ta lại đi. Thần nhi con đừng lo, kinh giác cậu ta có thể chịu đựng được thảm họa sát ra thì chẳng có gì làm cậu ta gục ngã đâu. Hừ, không có ai chịu giúp đỡ ta thì ta phải tự dựa vào chính mình để trả thù vậy. Trải qua vài ngày đường kinh giác đã đến được một nơi. Nơi này là do cậu ta đi lạc đến, hay là cậu ta đã có chủ ý sẽ tìm đến nơi này? Kinh giác bước nhanh trên những bậc thang đá tiến dần lên núi. Nơi này không phải tầm thường vì có một đám người to con vạm vỡ canh giữ ở trên đường đi. Tiểu tử, mi có biết nơi này là đâu không mà đi nghênh ngang như vậy hả? Mau khai ra danh tánh. Trước vẻ hung hăng của những kẻ cản đường, kinh giác không hề sợ hãi mà gằn giọng đọc ra từng chữ. Bộ, kinh, vân. Tại một nơi ở vùng đất phương Bắc xa xôi, nơi chỉ có một màu trắng của tuyết cùng những cơn gió buốt lạnh thấu đến tận xương tủy. Thấp thoáng trong gió tuyết có một hình bóng người nhỏ nhắn đang đi trong băng tuyết, cậu ta cứ đi như không biết đi về đâu. Từng cơn gió xoáy của vùng băng tuyết như muốn nuốt chửng thân hình bé nhỏ này, đến trước một sơn động cậu ta cất tiếng gọi. Cha ơi, cha có ở trong đó không? Không biết cha ta có ở trong đó không, có lẽ cha ở gần đâu đây? Bất giác có một làn gió lùa ra từ trong hang động, là mùi máu tanh. Ngoài cha ra không có ai có thể tạo ra mùi như thế. Cậu bé liền chạy nhanh về hướng cửa hang động, mùi máu tanh và sát khí càng lúc càng nồng nặc. Đến trước cửa hang cậu cất tiếng gọi lớn vào trong hang, cha, con là Phong Nhi đây. Hả? Tiếng gọi vừa dứt gương mặt của cậu liền biến sắc, như phát hiện ra chuyện không hay, cậu bé nhanh như cắt tung người ra sau né tránh. Tại cửa hang một cặp mắt lạnh lùng hung tợn xuất hiện, nhưng không phải là cha cậu mà là một con hổ khổng lồ vùng băng tuyết. Tuy gặp hổ dữ ngay trước mặt nhưng cậu ta vẫn không hề biến sắc, cậu quắc mắt trừng trừng nhìn hổ dữ. Trước cái nhìn lẫm liệt ấy con hổ tỏ ra sợ sệt, đứng yên tại chỗ. Thời gian như dừng lại, người và hổ gườm nhau vô cùng căng thẳng, bất chợt trên đỉnh gò lóe lên một ánh lửa rồi một bóng người đang lao nhanh xuống. Thoáng thấy cậu bé nhất thời buông lòng cảnh giác, con hổ liền nhe nanh lao tới tấn công. Đừng có qua đây, cậu bé nhẹ nhàng lách người tránh con hổ,
ý chừng không muốn tấn công. Bóng người vừa xuất hiện có thân thủ rất nhanh, trên tay có cầm một thanh đao, trong lúc lao người nhảy xuống ông ta tung ra một đường đao rất hiểm ác làm băng tuyết xung quanh văng tung tóe. Cậu bé hét lên van xin, đừng cha ơi, trong nháy mắt con hung thú đang tấn công cậu bé đã đầu lìa khỏi cổ. Xin lỗi tao không cứu được mày. Máu từ con hổ bắn lên nhuốm đầy người cậu bé, rồi chảy dài trên mặt tuyết trắng xóa. Cậu bé này có tên là Nhiếp Phong. Hóa ra khi nãy Nhiếp Phong la lên không phải vì sợ con hổ mà vì lo cho con hổ sẽ bị giết chết, nhưng rốt cuộc cũng không cứu được con hổ xấu số. Nhiếp Phong nhìn về cha mình, tuy chỉ thấy được sau lưng nhưng cậu biết trên mặt cha hiện giờ vẫn đang đằng đằng sát khí, nhìn kỹ lại thì ông ta đang uống máu tươi của con hổ kia. Không dè sau hơn 1 năm bệnh tình của cha lại càng trầm trọng hơn, người đàn ông này có tên là Nhiếp Nhân Vương, ông ta là cha của Nhiếp Phong. Ông ta quắc mắt nhìn vào Nhiếp Phong rồi hỏi, khi nãy tại sao mi lại né tránh, phải chăng là vì mi sợ con hổ đó? Con lùi ra không phải vì sợ đâu ạ, nhiều lời, nếu không sợ thì sao lại rút lui tức là sợ rồi. Chỉ cần cha ra tay thì con hổ đó sẽ chết, việc gì con phải sợ. Ha ha, tốt, nói hay lắm. Nhìn con hổ bị giết, Nhiếp Phong vì cảm thấy có lỗi với cái chết của con hổ mà vẫn đứng phơi mình trong gió tuyết. Cả người cậu run lên vì lạnh do ở ngoài trời quá lâu. Khi đi tìm cha, Nhiếp Nhân Vương móc lấy tim con hổ rồi đưa tới trước mặt Nhiếp Phong, không được run, hãy ăn nó đi. Con không thích mùi máu tanh. Câu trả lời của Nhiếp Phong làm Nhiếp Nhân Vương nổi cáu. Ông ta liên tiếp đá những cục tuyết vào người Nhiếp Phong khiến cậu ta không thể đứng vững. Máu tanh làm cơ thể người ta ấm lên, ăn được tim hổ rồi con người sẽ trở nên rắn giỏi không còn sợ tuyết băng nữa. Nói rồi Nhiếp Nhân Vương cầm quả tim hổ nhét vào miệng của Nhiếp Phong, nhưng cậu vẫn một mực chống cự. Đột nhiên Nhiếp Nhân Vương tung người nhảy lên, múa đao hướng về phía Nhiếp Phong. Ánh sáng lấp lóe, đao khí lạnh hơn băng, Nhiếp Phong chẳng còn đường nào để né tránh, đành đứng im chịu trận. Nhưng hóa ra Nhiếp Nhân Vương chỉ muốn dùng lưỡi đao lượn quanh người Nhiếp Phong làm áo cậu rách thành trăm mảnh tung bay theo gió. Tuyệt kỹ dùng đao của ông ta đã đạt tới cảnh giới siêu phàm. Trời đầy gió tuyết, trên người không có lấy một mảnh vải che thân, để xem ngươi chịu đựng được đến bao lâu nếu không chịu ăn quả tim hổ đó. Bỗng đầu từ trong hang có 3 con hổ con đi ra tìm mẹ. Ồ, vẫn còn mầm họa à? Nhiếp Nhân Vương nhìn thấy 7 hổ con liền vung đao lao tới. Hê, diệt cỏ là phải diệt tận gốc. Khi đao đang bổ xuống, Nhiếp Nhân Vương phát giác có người đánh tới liền đưa đao lên đỡ. Nhìn lại đã thấy Nhiếp Phong đứng trước 7 hổ con van xin. Cha, xin cha đừng giết chúng. Nhiếp Nhân Vương thấy vậy liền thu đao lại, quay đầu nhìn lại mặt tuyết nơi Nhiếp Phong đi thì chẳng thấy dấu chân nào. Nhiếp Nhân Vương lúc này không khỏi kinh ngạc. Hảo tiểu tử, không ngờ khinh công của ngươi đã luyện tới mức đó rồi, cả cha ngươi đây cũng không hay biết. Nhiếp Nhân Vương vừa nói vừa tung một chưởng vào đầu Nhiếp Phong. Nhiếp Phong vội đưa cánh tay lên đỡ, hai cha con nhất thời coi nhau như kẻ địch. A, mày ăn mật gấu hay sao mà dám chống lại ông? Cha, chúng mất mẹ đã tội nghiệp lắm rồi, xin tha cho chúng đi. Đang mở miệng cầu xin cha bỗng Nhiếp Phong thấy đau nhói ở chân, nhìn xuống thì thấy lũ hổ con vừa mất mẹ đã trở nên điên cuồng, hễ thấy gì là cắn. Nhìn thấy cảnh này Nhiếp Nhân Vương tức giận tung cước đá văng Nhiếp Phong đi. Thấy chưa, bọn vong ân bội nghĩa này giống y hệt mẹ mày. Dứt lời, Nhiếp Nhân Vương vung đao chém chết hết 7 hổ con, như muốn trút lửa giận vào thói đời ngang trái. Để ông đây xem lũ chúng mày có bao nhiêu bản lĩnh. Nhìn cha mình ra tay tàn độc, Nhiếp Phong bất lực chỉ còn biết chảy 2 hàng lệ xót thương cho chúng. Nhiếp Phong chúng phải cước này của Nhiếp Nhân Vương quả là không hề nhẹ, miệng của cậu ta thổ huyết, trên người lại không còn mảnh vải che thân nên mất sức nhanh chóng nên ngất lịm đi. Nửa canh giờ sau, bên trong động có ánh lửa lập lòe, thì ra đó là Nhiếp Nhân Vương, ông ta đang nướng thịt hổ đánh chén ở bên trong động. Ánh mắt dã thú của Nhiếp Nhân Vương vẫn nhìn chằm chằm và đứa con trai đang nằm bên ngoài. Bông tuyết từng đợt phủ lấp hết nửa phần thân trên cơ thể của Nhiếp Phong. Nhiếp Nhân Vương nhận ra Nhiếp Phong đã hồi tỉnh liền nói vọng ra. Ngã xuống thì phải biết đứng lên, không có ai giúp mày đâu, cả tao đây cũng không giúp mày đâu. Ngoài miệng thì nói thế, nhưng còn bản thân Nhiếp Nhân Vương thì lại lụy vì tình, nhưng ông ta có tự đứng dậy được không? Tuyết trên người Nhiếp Phong chuyển động, cậu ta từ từ gượng mình ra khỏi lớp tuyết phủ lấp trên người. Ý chí sinh tồn đã giúp Nhiếp Phong đứng dậy. Nhiếp Phong lần theo mùi thịt thơm bay trong gió mò tìm tới trước cửa hang. Lúc này cậu ta nói đến run người, bước chân loạng choạng. Ánh mắt của Nhiếp Nhân Vương từ đầu chí cuối không rời khỏi Nhiếp Phong. Nhiếp Phong đi theo mùi thịt nướng bước vào trong động. Cuối cùng đứng dậy được rồi sao? Cậu không trả lời mà tiến tới gần đống lửa để sưởi ấm, ấm quá. Nếu không muốn chết thì ăn miếng thịt này đi. Nhiếp Nhân Vương vừa nói vừa quăng quả tim hổ về phía Nhiếp Phong. Nhiếp Phong không trả lời, đưa 2 tay cầm lấy trái tim hổ ăn lấy ăn để. Ha ha,
Đẹp mặt chưa kìa, hồi nãy thì một mực thà chết không chịu ăn, giờ thì vừa gặp đã ăn lấy ăn để hiểu đời rồi à. Cha sai rồi, con ăn tim hổ vì con biết mình không thể chết, con muốn có ngày sẽ mạnh hơn cha, con sẽ đánh bại cha, không cho cha chém giết bừa bãi nữa đâu. Ha ha, tốt, không khổ danh là con trai của Nhiếp Nhân Vương, giỏi. Ở nơi hội tụ của ba con sông, sông Mân, sông Thanh Y, sông Đại Đô, nước ở đây chảy rất xiết, thuyền bè qua lại hễ đụng phải đá ngầm là đắm ngay, khiến bao nhiêu người đã thiệt mạng. Do vậy tương truyền rằng vào thời nhà Đường người dân đã góp tiền dựng lên pho tượng Phật có tên là Lạc Sơn Đại Phật để mong giảm bớt được số tai nạn thảm khốc. Ở đây hàng ngày có một đứa trẻ đứng trên bàn chân tượng Phật đo mực nước sông 3 lần. Bất kể trời mưa hay nắng, rốt cuộc cậu ta làm vậy là vì lý do gì? Hôm nay nước cao, đang lúi húi đo đạc thì bất ngờ có một viên sỏi ném về phía cậu ta, thì ra có một đám thiếu niên đang kéo tới trêu ghẹo. Ha ha, thằng quỷ tự xưng là con trai của Nam Lân Kiếm Cẩu tới đó mực nước kìa, lêu lêu có một thằng khùng, ngày nào cũng tới đó mực nước sông, ha ha. Hừ, tao không đụng chạm gì bọn bay, cớ gì bọn bay cứ trêu tao hoài, hôm nay ta không nhịn đâu nhé. Cậu bé đó có tên là Đoạn Lãng, ồ cái thằng không mẹ nó nổi giận rồi kìa, bị phỉ báng quá mức Đoạn Lãng liền ném gậy trúc về phía lũ trẻ, một kẻ trêu ghẹo lập tức bị trúng đòn. Hôm nay ta phải dạy cho bọn bay một bài học nhớ đời. Đoạn Lãng tuy nhỏ nhưng đã đánh cho bọn kia một trận tơi bời hoa lá. Đột nhiên trên mặt sông sóng đánh trắng xóa, có một chiếc ghe nhỏ đang lao tới như bay. Chiếc ghe lao cực nhanh về phía tượng Phật, trên ghe là hai cha con Nhiếp Nhân Vương. Nước sông cuồn cuộn tung bọt trắng xóa như muốn nuốt chửng mọi vật cưỡi trên nó. Một tiếng nổ do va chạm vang lên khiến lũ trẻ đang đánh nhau cũng phải dừng tay. Chiếc ghe nhỏ không chống lại được dòng nước chảy xiết nên đã bị xô đập vào bờ đá, vỡ tan ra thành trăm mảnh. Nhưng ngay trước khi ghe bị đập vỡ thì có hai bóng người phóng nhanh như chớp lên cao. Nhiếp Nhân Vương và Nhiếp Phong nhẹ nhàng đáp xuống một tiểu đình gần đó. Thân thủ đẹp thật, ồ, bọn họ có mang đao, nhất định là ông ta. Đoạn Lãng sau khi nhận định, thân thủ triển đi lộn người nhanh về phía tiểu đình. Xin hỏi tiền bối có phải là Bắc Ẩm Đao Vương Nhiếp tiền bối không ạ? Là ta đây. Thưa tiền bối, gia phụ Nam Lân kiếm thủ, đã lệnh cho vãn bối Đoạn Lãng nghênh đón tiền bối ở đây đã lâu. Mời tiền bối hãy đi theo vãn bối, bên kia có một con đường tắt. Đoạn Lãng chưa dứt lời thì Nhiếp Nhân Vương đã lao người phóng đi, hất văng cả Đoạn Lãng. Vì sao ông ta lại phải gấp gáp như vậy? Trong sân tại một ngôi nhà không xa tượng Lạc Sơn Đại Phật, có một người đàn ông trung niên đang ngồi vẻ mặt tập trung. Người này có tên là Đoạn Soái. Linh cảm của ta không sai Nhiếp Nhân Vương, cuối cùng ngươi đã tới. Ta cảm thấy máu mình đang sôi trào trong huyết quản. Trong nhà Đoạn Soái bỗng toát ra một đạo kiếm khí mãnh liệt. Lão bằng hữu, ngươi cũng cảm thấy được sự có mặt của hắn ta à? Năm xưa hắn vì tình mà xuống tay làm hai chúng ta phải mang nỗi hận tới tận ngày hôm nay. Đại ca, thằng oát con ở đằng kia kìa, đại ca rửa hận cho bọn đệ đi, thằng này cùng là đồng bọn. Đám trẻ con lúc nãy vì trêu ghẹo Đoạn Lãng bị đánh tơi bời thì ra là đã đi báo người quay lại để trả thù. Cha trước giờ quý đao như tính mạng, nay lại giao cho mình giữ, ắt là có nguyên nhân. Hành động của Nhiếp Nhân Vương khiến Nhiếp Phong nhất thời khó hiểu, nhưng cậu ta không hề bất ngờ vì xưa nay Nhiếp Nhân Vương vẫn thường hành động cổ quái như vậy. Tiểu tử thối, ngay cả Lục Đại Khẩu núi Lạc Sơn bọn ta mà ngươi cũng dám đụng đến, đúng là không biết trời cao đất dày. Đám người vừa kéo tới nơi thì buông lời dọa nạt, muốn rửa hận thì kiếm tao nè. Đám người ngước mặt lên về hướng âm thanh đã thấy Đoạn Lãng phóng người từ trên cao lao xuống. Đoạn Lãng ta ở đây, muốn ra tay thì cứ việc. Đoạn Lãng ra chiêu bất ngờ, một đòn đắc thủ đã hạ ngay được một tên. Tiểu tử thối, ông sẽ cho mày biết tay. Người nói vung quyền lao tới đó có tên là Quyền Hung. Đoạn Lãng lâm trận bất loạn lập tức cầm lấy gậy trúc. Hừ, con của Nam Lân kiếm thủ không dễ bị bắt nạt đâu nhé. Để ta cho ngươi nếm mùi lợi hại của Tiết Quyền. Quyền Hung là cướp đường ở núi Lạc Sơn, cú đấm của hắn từng làm vỡ tim con báo. Vừa thấy Quyền Hung tung Thiết Quyền ra, Đoạn Lãng liền sử Đoạn Gia kiếm pháp nghênh chiến. Xì, xem Đoạn Gia kiếm pháp của ta đây. Đáng tiếc chiêu thức tuy ảo diệu nhưng thiếu lực nên nhanh chóng bị Quyền Hung phá giải. Ồ, công lực của hắn mạnh thật, đại ca hay lắm. Quyền kình hất văng Đoạn Lãng bay ra xa. Lôi Nhẫn vừa rồi bị Đoạn Lãng tập kích bất ngờ nên ngã xuống. Hắn ta lồm cồm bò dậy thì nhìn thấy Nhiếp Phong ở gần đó. Hắn ta đang muốn đứng dậy để trút giận thì Đoạn Lãng thuận theo kình quyền bay tới chân áp y xuống. Ai cho ngươi đứng dậy? Rồi thuận thế Đoạn Lãng đá thêm một cước vào đầu của y. Này đã tay lắm, mau cùng ta dạy cho bọn chúng một bài học đi. Đoạn Lãng thấy Nhiếp Phong nãy giờ thân không động thì quay sang rủ rê. Xin lỗi, trước giờ không quen giao đấu với người lạ. Thấy Nhiếp Phong nói vậy, Đoạn Lãng buông lời trách móc. Hừ, không dám thì cứ nói không dám, viện cớ này cớ nọ làm chi. Đang lúc nói,
Đoạn Lãng nghe tiếng gió của Thiết Quyền thổi vào mặt, quay lại thì nắm tay của Tuyết Quyền đã tới sát mặt rồi. Đoạn Lãng không kịp né tránh nên trúng phải một quyền nặng của Quyền Hung văng bắn đi. Nhiếp Phong thấy Đoạn Lãng trúng chiêu thì lo lắng nhìn theo, nhân lúc Nhiếp Phong lơ đễnh, Quyền Hung liền đoạt lấy thanh đao trên người của Nhiếp Phong, y điên cuồng cầm đao chém xuống Đoạn Lãng. Một đao này y muốn quyết đoạt mạng của đối thủ, đi chết đi. Nhìn thấy đao bị đoạt, Nhiếp Phong liền triển thân lao nhanh về phía Quyền Hung. Không được dùng đao của cha ta. Nhiếp Phong lộn người dùng hai chân kẹp lấy tay cầm đao của Quyền Hung. Nhìn thấy thân thủ của Nhiếp Phong, Đoạn Lãng tròn mắt kinh ngạc, ồ, thân thủ đẹp quá. Nhiếp Phong tung người xoắn lộn một vòng, rồi thừa thế dùng chân kẹp lấy cánh tay gân guốc của Quyền Hung. Đẹp quá. Nhiếp Phong vận kình vào hai chân, vạn người chuyển hướng đao bổ xuống của Quyền Hung đi, rồi cậu ta đồng thời thân hình xoáy gấp hất văng Quyền Hung vào cột của Tiểu Đình. Nhìn thấy Nhiếp Phong một chiêu đắc thủ, Đoạn Lãng liên tiếp thốt lên, đẹp quá. Hình như ra tay hơi nặng rồi thì phải. Nhiếp Phong vốn tính tình nhân hậu nên sau khi ra tay thì cảm thấy lo lắng cho đối thủ. Nhìn thấy đại ca chỉ trong chớp mắt bị hạ, đám người đi theo Quyền Hung không khỏi kinh ngạc. Nhiếp Phong từ nhỏ đã theo cha luyện võ, nội lực, thân pháp đã vượt qua người thường, hôm nay mới có cơ hội trổ tài. Quả là chân nhân bất lộ tướng, để bổn thiếu gia đây thứ ngươi một phen. Nhìn thấy Nhiếp Phong thi triển thân thủ, Đoạn Lãng nhất thời muốn thử thực lực của Nhiếp Phong. Nhưng chỉ thấy Nhiếp Phong không quay đầu lại mà nói, người phần hạ bàn không vững, hơi thở không đều, tay cầm kiếm không có lực, tim yếu, vai trùng, ôi, nhiều nhược điểm quá. Làm sao người biết? Thấy Nhiếp Phong nói vậy, Đoạn Lãng giật mình hỏi lại. Nghe thì biết, cái gì, chỉ nghe mà biết được à, công phu gì hay quá vậy? Cũng không có gì là phức tạp lắm đâu, nhưng phải luyện tập nhiều. He he, nghe vừa cao tâm quá, đáng nể. Đoạn Lãng nghe Nhiếp Phong nói vậy thì cảm phục lắm. Từ trên đỉnh núi, Nhiếp Nhân Vương bay người về phía đang phát ra luồng kiếm khí. Nhiếp Nhân Vương càng đến gần thì tim của Đoạn Soái càng đập nhanh, cơ thịt co thắt. Nam Sơn lĩnh thượng hỏa lân liệt, Bắc Hải tiềm thân tuyết ẩm hàn. Năm ấy người vì tình mà xuống đao, làm ta cô tịch nửa đời người. Ý nghĩ vừa qua, bóng người đã tới. Từ xa Nhiếp Nhân Vương đang lao người tới gấp, đao kình phát ra khiến gà bay chó chạy nháo nhác. Lúc này chỉ thấy Nhiếp Nhân Vương sát khí kinh người, mắt trợn trừng không chớp, ông ta như muốn ăn tươi nuốt sống đối thủ. Gặp đối thủ ở ngay trước mặt, Nhiếp Nhân Vương không thể cầm lòng nên liền với lấy cây đao chẻ củi tung người lên cao bổ xuống. Chiều này Nhiếp Nhân Vương sử ra chính là đao ý cuồng mãnh chém xuống là vậy, nhưng Đoạn Soái vẫn không hề có động tĩnh mà chỉ thở dài, đáng tiếc. Tại sao ngươi không ra tay? Không thấy Đoạn Soái có ý định chống trả, Nhiếp Nhân Vương liền quát tháo lớn tiếng. Đáng thất vọng quá. Nghe thấy đối phương nói vậy, Nhiếp Nhân Vương trong lòng không khỏi giật mình, đường đao vụ bão tức khắc dừng lại. Lưỡi dao kề sát ngay đầu mà Đoạn Soái vẫn cứ ung dung ngồi nhìn, như chẳng có gì xảy ra. Tại sao ngươi không xuất hỏa lân kiếm ra? Con dao này không xứng đáng đọ sức với hỏa lân kiếm của ta. Hừ, lẽ nào ngươi không sợ đường đao vừa rồi có thể lấy đi tính mạng của ngươi sao? Đường đao vừa rồi của ngươi tuy hung mãnh, nhưng có phần nương tay. Nghe thấy Đoạn Soái kiến giải, Nhiếp Nhân Vương không khỏi bất ngờ. Mà chỉ cần có phần nương tay thì ta đã có cách phá giải, không lẽ ngươi không biết điều này? Ha ha, hảo nhãn lực. Được, đã vậy thì ta không nương tay nữa. Đợi đã, ta vẫn còn tâm sự chưa giải tỏa. Có phải ngươi lo cho đứa con trai của ngươi phải không? Đúng vậy, Đoạn mẫu có độc mỗi một đứa con là Đoạn Lãng. Nếu hôm nay tử chiến thì mong ngươi hãy nhận dưỡng dục nó thành tài. Được, nghe Đoạn Soái nói vậy, Nhiếp Nhân Vương nhanh nhảu nhận lời ngay. Ngược lại nếu người bại, ta sẽ toàn tâm nuôi dạy lệnh lang của người. Không cần phải lo, nếu hôm nay Nhiếp mộ chết thì con trai ta sẽ lấy mục tiêu đánh bại ngươi làm niềm vinh quang. Nhiếp Nhân Vương bật người vung đao tới, đó chính là tuyệt kỹ thứ hai của Ngạo Hàn đao pháp, Băng Phong Tam Xích. Đường đao tạo ra một luồng khí lạnh thấu xương, Đoạn Soái nhanh nhẹn lách người né tránh một cách đẹp mắt, nhưng chiếc ghế ngồi đã bị chặt nát vụn. Tuyết ẩm đao của người đâu? Đánh bại ngươi cần chi dùng tới tuyết ẩm đao? Đoạn Soái nhanh như chớp lui vào trong nhà. Điên cuồng quá, Đoạn Soái lập tức triển thân lao nhanh về phía bàn có để hỏa lân kiếm. Đoạn Soái giấu mình trong nhà, còn Nhiếp Nhân Vương nhảy lên mái ngói, hai tay giơ cao quá đầu buông đao bổ xuống. Cùng lúc này Đoạn Soái kịp thời đã ngự được hỏa lân kiếm. Ở trên không, Nhiếp Nhân Vương múa đao sử ra hồng hạnh xuất tường bổ xuống. Chiêu này Nhiếp Nhân Vương sáng tạo ra từ mối hận tình với người vợ năm xưa nên chứa đầy phẫn nộ. Khí lạnh do đao này giăng ra đầy trời, đao mạnh như sấm khiến Đoạn Soái khắp người lạnh buốt. Nhìn thấy đao kình lăng lệ bức người, Đoạn Soái cũng phải tán dương, hảo công phu. Đoạn Soái nào đâu đứng yên chịu trận mãi, ông ta lập tức phản kích, hỏa lân kiếm trong tay phóng ánh sáng chói mắt sắc lẹm như dao. Đó chính là chiêu thứ nhất trong Đoạn gia nhật thực kiếm pháp, Bạch Dương phá hiểu.
Trước thế kiếm điên cuồng đâm tới Nhiếp Nhân Vương, móc ngược cổ tay chuyển thế sang chiêu đào chi yểu yểu. Nhìn thấy đối thủ không rút kiếm nghênh chiến, Nhiếp Nhân Vương tỏ ra khó chịu, Hỏa Lân kiếm của ngươi sao không tuốt khỏi vỏ? Không có Tuyết Ẩm đao Hỏa Lân kiếm tốt khỏi vỏ làm gì? Đoạn Soái nghe Nhiếp Nhân Vương hỏi thì liền đáp lại. Ngươi sở dĩ có thể hùng cứ được trời Nam là nhờ nhân kiếm hợp nhất, nếu kiếm không được xuất vỏ thì uy lực không có, trận này ngươi bại là cái chắc. Chưa chắc đâu. Bất ngờ ngay lúc này Đoạn Soái biến chiêu quấn trùm đuôi kiếm trúng mặt Nhiếp Nhân Vương khiến ông ta trúng đòn đau điếng. Đoạn Mộ không cần dựa vào kiếm mà chỉ cần nhờ vào công phu thôi cũng đủ thắng ngươi rồi. Bị trúng đòn, tuy nhẹ nhưng Nhiếp Nhân Vương lại điên cuồng như một con thú dữ bị thương. Ha ha, tốt, Nhiếp Mộ không mang theo Tuyết Ẩm đao là vì không muốn ngươi chê cười là ỷ có vũ khí tốt để thủ thắng, không ngờ ngươi cũng có ý đó. Hay thật, đao pháp của hắn điên cuồng hơn mình dự đoán, được cứ việc ra tay đi. Nước qua đầu gối Phật, hỏa thiêu động lăng vân, hai câu khắc trên đá này là có ý gì? Lúc này hai đứa trẻ là Đoạn Lãng và Nhiếp Phong vẫn còn ở chỗ tượng Lạc Sơn Đại Phật. Đây là một truyền thuyết có liên quan tới tượng Lạc Sơn Đại Phật này, nghĩa là nếu mực nước tràn qua đầu gối thật thì động lăng vân ở bên trên sẽ bị lửa thiêu cháy. Lạ thật, cử động ngang với đầu gối Phật, nếu nước chảy qua đầu gối Phật ắt cũng tràn vào động như thế thì làm sao mà lửa thiêu cháy cho được. Tôi cũng từng nghĩ nhiều qua điều này rồi, nhưng cũng không thể hiểu nổi. Đoạn ra chúng tôi vì truyền thuyết này mà mấy đời nay cư túc ở đây. Đời này tới lượt tôi, ngày nào cũng phải tới đây đo mực nước sông. Vậy truyền thuyết này có quan hệ tới Đoạn gia à? Tôi cũng không biết, cha tôi chưa hề nhắc đến chuyện này. Vậy còn mẹ huynh đâu? Sao huynh không hỏi bà ta thử xem? Từ khi tôi sinh ra, mẹ tôi đã mất rồi, cả hình dáng của mẹ ra sao tôi cũng không biết nữa. À, còn mẹ của huynh thì sao? Bà ta trông có đẹp không? Mẹ ta đẹp lắm. Nghe Đoạn Lãng hỏi vậy thì Nhiếp Phong liền đáp. Vậy bà ta đâu? Sao không thấy đi cùng cha con huynh? Thôi huynh đừng nhắc tới mẹ ta nữa. Lời nói vô tình của Đoạn Lãng khiến Nhiếp Phong bỗng xúc động nhỏ lệ. Nó đang đau xót cơ hội tốt, bây giờ ta đánh lén xem ngươi phản ứng ra sao. Ngay khi Đoạn Lãng đang định ra tay thì Nhiếp Phong đột nhiên nói lớn. À, Đoạn Lãng huynh có nghe thấy gì không? Hả, nghe thấy gì cơ? À, ta nghe thấy rồi, là tiếng sóng to phải không? Ồ, không ổn rồi, mực nước dâng lên nhanh quá, ta phải báo tin này cho cha biết mới được. Đoạn Lãng đang định rời đi thì Nhiếp Phong liền ngăn lại. Khoan đã, tôi nghe thấy tiếng đao kiếm đang giao chiến với nhau, tiếng đao thì nhanh và đều, còn tiếng kiếm thì lúc có lúc không và chậm. À, tiếng đao lại thay đổi rồi, đao chém điên cuồng còn kiếm thì gặp bất trắc. Tiếng đao tiếng kiếm ư, làm sao mà huynh nghe thấy được? Nghe thấy Nhiếp Phong nói vậy thì Đoạn Lãng lấy làm lạ lắm. À, hãy nhìn trên đỉnh núi kìa. Nhìn theo hướng chỉ của Nhiếp Phong lúc này trên đầu tượng Phật có hai bóng người đang giao chiến, người cầm kiếm tỏ ra yếu thế hơn hẳn. Ngay lúc đó một đợt sóng thần ập tới, con sóng dâng cao ập xuống đầu hai đứa trẻ, con sóng dữ cuốn phăng hai đứa trẻ ra khỏi bờ hất tung chúng lên không trung. Đoạn Lãng thất kinh la lớn, cha cứu con với. Chỉ thấy Hỏa Lân kiếm, còn Bắc Ẩm cuồng đao lại không cầm Tuyết Ẩm đao. Thiếu gia, chúng ta nên ra tay bây giờ chưa? Khoan đi đã, cả hai người này đều là cao thủ, thật hiếm có cơ hội mở rộng tầm mắt như lúc này. Chúng ta hãy đợi đến khi cả hai đều bị thương thì hãy hiện thân tấn công bọn họ, cái này gọi là trai cò cắn nhau ngư ông đắc lợi. Thì ra trận chiến giữa Đoạn Soái và Nhiếp Nhân Vương ngay từ đầu đã có người âm thầm theo dõi. Người thanh niên này vì thù hận gia đình mà gia nhập Thiên Hạ Hội, Bộ Kinh Vân, anh ta đang ở đây với mục đích gì? Lại nói về hai đứa trẻ là Đoạn Lãng và Nhiếp Phong bị sóng cuốn đi, sau khi bị hất bay giờ đây hai đứa trẻ đang rơi tự do xuống dòng sông chảy xiết. Sóng to đến mức có thể kéo cả hai xuống tận đáy sông bất cứ lúc nào. Nhiếp Phong lúc này phải dùng sức túm lấy Đoạn Lãng để Đoạn Lãng không bị nước cuốn đi. Các con sóng cứ dẫn tới hết lớp này đến lớp khác, sức nước như búa tạ đập vào người Nhiếp Phong làm cho cậu ta khổ sở khôn xiết. Rồi một con sóng to bất chợt nâng hai đứa trẻ lên cao. Đoạn Lãng đừng sợ. Cả hai bị đẩy lên cao đến mấy mươi trượng, tình thế vô cùng nguy ngập nhưng Nhiếp Phong vẫn không quên Đoạn Lãng, một tay vẫn túm chặt nhất quyết không buông ra. Ôm chặt lấy tôi, con sóng yếu đi làm cả hai đứa trẻ lại bị rơi xuống. Nhiếp Phong lúc này đã để tấm vải quấn thanh Tuyết Ẩm đao tuột đi mất. Trong lúc nguy cấp Nhiếp Phong chợt lóe lên ý tưởng hay, cậu ta dùng hết sức bình sinh đâm thanh Tuyết Ẩm vào tượng đá để có chỗ bám víu. Ồ, nước tràn qua đầu gối Phật rồi. Từ trên cao Đoạn Lãng đã nhìn thấy từng đợt sóng xô nước sông tràn vào bên trong động. Sau phút nguy kịch, hai đứa giờ đây lại nghe thấy tiếng binh khí giao nhau ở trên đầu tượng Phật. Đoạn Soái có vẻ yếu thế hơn Nhiếp Nhân Vương nên bị trúng một đao. Cha, Đoạn Soái lâm vào thế nguy. Đoạn Lãng lo lắng vô cùng luống cuống leo lên đỉnh tượng. Tại sao cha mình lại đánh nhau với cha cậu ta vậy nhỉ? Nhiếp Phong không hiểu sự tình nên trong lòng lúc này thắc mắc.
Lúc này Bộ Kinh Vân và hai tay sai vẫn đang theo dõi trận chiến giữa Đoạn Soái và Nhiếp Nhân Vương. Thiếu gia, Tuyết Ẩm Đao ở trong tay tiểu tử kia. Lát nữa các người cứ theo lời ta căn dặn mà hành động nghe chưa? Từ thái độ của nhóm người này có thể thấy họ đến đây là đã có chủ ý từ trước chứ không phải là vô tình. Trên đỉnh tượng đao khí tung hoành, nếu luận về chiêu thức thì Nhiếp Nhân Vương đã ở thế thượng phong. Sao không sử Đoạn gia kiếm pháp ra, vừa chém tới tấp Nhiếp Nhân Vương vừa chất vấn Đoạn Soái, còn Đoạn Soái thì cuống cuồng chống đỡ vất vả không còn hơi sức để trả lời. Đoạn Soái hỉ hục phòng thủ chứ chẳng còn hơi sức đâu phản công, khiến Nhiếp Nhân Vương thấy thế càng thêm phần bực tức. Ngươi còn chưa chịu rút kiếm ra thì ngươi sẽ chết dưới tay ta. Đường đao càng lúc càng nặng mà Đoạn Soái thì như đã cố gắng hết sức. Nhiếp Nhân Vương trong lúc đang chiếm được thế thượng phong thì bỗng đâu khi nóng từ chuôi hỏa lân kiếm ngùn ngụt bốc ra. Nhiếp Nhân Vương trong lúc kinh ngạc đã tạo ra cơ hội cho Đoạn Soái. Đoạn Soái xoay kiếm vụt thẳng vào mặt Nhiếp Nhân Vương một cái đau điếng. Cũng may cho Nhiếp Nhân Vương là kiếm chưa tốt ra khỏi vỏ, chứ nếu không thì ông ta ăn sẹo là cái chắc. Nhân lúc Nhiếp Nhân Vương choáng váng, Đoạn Soái lại đắc thủ thêm một chiêu vào hạ bàn của Nhiếp Nhân Vương. Hai chiêu vừa đắc thủ thì đột nhiên hỏa lân kiếm trên tay Đoạn Soái vang lên tiếng động như sấm, rồi kiếm tự động tuốt ra khỏi vỏ. Ngay cả Đoạn Soái nhất thời cũng không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Lão bằng hữu ngươi sao thế? Mau quay lại đây cho ta. Đoạn Soái vội vàng tung người túm lấy chuôi kiếm. Dù đã ngự được kiếm nhưng Đoạn Soái không hề có ý đả thương Nhiếp Nhân Vương, mà lộn người rất gấp về phía bụi cỏ gần đó. Thì ra khi đang ở trên không, Đoạn Soái đã phát hiện ra nguyên nhân hỏa lân kiếm tự chui ra khỏi vỏ. Ha, lão bằng hữu chả trách ngươi vui đến vậy, thì ra là Tuyết Ẩm Đao đã đến rồi. Nào Tuyết Ẩm Đao, hãy cùng hỏa lân kiếm cùng phân cao thấp đi. Lời nói chưa dứt, Đoạn Soái đã mua kiếm loạn xạ, người cùng kiếm phóng tới như điên dại. Chiêu mà Đoạn Soái đang xúc thế chính là thức thứ tư trong Nhật thực bát thức có tên Nhật Lệ Trung Thiên. Mắt Đoạn Soái lúc này đỏ ngầu nửa điên nửa dại. Cha, huynh ấy là bạn của con đừng mà. Nhìn thấy cha mình sử dụng kỳ chiêu đoạt mạc, Đoạn Lãng thất kinh la lên rồi chạy tới cản ngay trước mặt Nhiếp Phong. Hừ, bỉ ổi, để được giao phòng với Tuyết Ẩm Đao mà ngươi không ngại xuống tay ra chiêu độc với một thằng nhóc sao? Trước khi thế bức người của kiếm thức, Nhiếp Phong quyết đoán đẩy mạnh Đoạn Lãng ra xa. Thì ra trong Nhật thực kiếm pháp có một số chiêu thức chỉ dùng được khi có hỏa lân kiếm. Lúc này chiêu Nhật Lệ Trung Thiên như một quả cầu lửa từ trên trời bổ xuống. Phong Nhi mau tránh ra. Nhiếp Nhân Vương nhìn thấy kình chiêu thì vô cùng lo lắng. Nhưng thật không thể tin nổi, ở bên này Nhiếp Phong thần khí vẫn kiên định không lộ chút sợ sệt. Cậu ta vung đao xuất ra chiêu Đào Chi Yểu Yểu sẵn sàng lâm trận. Lâm Nguy chẳng hề nao núng, giỏi, mắt thấy sự kiên cường của con mình, Nhiếp Nhân Vương không khỏi tự hào. Tuyết Ẩm Đao hơ ngang đã chặn được kiếm thế hiểm ác của Đoạn Soái. Kỳ chiêu Nhật Lệ Trung Thiên bị phá giải bởi một thằng nhóc, khiến Đoạn Soái vô cùng kinh hãi, không thể tin vào mắt mình. Hả, mình chỉ dạy Phong Nhi băng tâm quyết cho nó để tịnh tâm, ai dè cả đao pháp của mình nó cũng học lén được, hảo tiểu tử. Nhiếp Phong tuy đỡ được kiếm thế, nhưng nội lực không thể sánh bằng Đoạn Soái mấy mươi năm tu luyện, nên sau cú va chạm đã ngã lăn ra hộc máu tại chỗ. Nhiếp Phong bị chấn lực hất văng đi, thân bất do kỳ lăn thẳng xuống núi. Lúc này Nhiếp Nhân Vương liền triển thân đỡ lấy thế rơi của Nhiếp Phong. Ha, hảo tiểu tử, quả là không làm tổn hại oai danh của Bắc Ẩm Cuồng Đao ta. Thấy con mình kiên cường như vậy, Nhiếp Nhân Vương cười lớn đầy khoái chí. Khi hai cha con vừa tiếp đất, Đoạn Soái đã triển thân đứng ngay trước mặt của hai người. Ha, Tuyết Ẩm Đao quả là danh bất hư truyền, khiến lão phu đây vô cùng khâm phục. Nhiếp Nhân Vương, ngươi mau cầm lấy Tuyết Ẩm Đao, chúng ta giao chiến tiếp. Sau khi hỏa lân chui ra khỏi vỏ thì Đoạn Soái lúc này lộ ra vẻ điên cuồng, chẳng còn một chút tôn nghiêm nào cả. Ông ta trông cứ như là một con người khác. Nhiếp Nhân Vương đang định cầm đao lên thì chỗ vết thương trên bắp chân lên cơn đau nhói không thể đứng vững. Cha, thương thế cha rất nặng, không nên giao đấu nữa. Cha hãy để con đây đối phó với hắn ta cho. Khi nãy con đã thắng được một chiêu, giờ đây xin hãy cho con thắng hắn thêm vài chiêu nữa. Nghe thấy Nhiếp Phong nói những lời này, Nhiếp Nhân Vương không khỏi bất ngờ. Vì từ trước tới giờ Nhiếp Phong luôn có phần nhút nhát, sự tự tin của Nhiếp Phong hiện giờ làm cho Nhiếp Nhân Vương cảm thấy rất phấn chấn vô cùng. Được, hổ phụ sinh hổ tử, con đi. Nhiếp Nhân Vương rút Tuyết Ẩm Đao lên rồi đưa cho Nhiếp Phong. Nhiếp Phong cầm đao đứng dậy, hơi thở của cậu ta dồn đều, từ từ tiến tới gần Đoạn Soái. Ta là cha nó mà cũng không nhìn ra hết tiềm chất của Phong Nhi. Trước đây ta đã đánh giá thấp nó. Nhiếp Nhân Vương nhìn theo Nhiếp Phong trong lòng vui mừng khôn xiết. Nhiếp Phong, huynh đừng đi. Huynh không phải là đối thủ của cha tôi đâu. Đoạn Lãng đứng ra can ngăn, nhưng Nhiếp Phong không hề tỏ ra nhụt chí. Cha tôi oai danh lẫy lừng giang hồ, huynh làm sao giao chiến nổi với ông ấy, mau bỏ đao xuống đi. Ta không còn sự lựa chọn nào khác,
Trong lúc Đoạn Lãng và Nhiếp Phong còn đang nói qua nói lại thì đã thấy Đoạn Soái nôn nóng triển thân phi tới. Hỏa Lân kiếm, Tuyết Ẩm đao Nam Bắc xưng bá, hôm nay không phân thắng bại thì lão đây không chịu để yên đâu. Lãng nhi, đây là tâm nguyện lâu năm của cha con, mau tránh ra, lùi ra mau. Nói rồi Đoạn Soái xuất kiếm bức lui Đoạn Lãng ra xa. Cha, huynh ấy từng cứu mạng con, xin hãy nương tay cho. Sức kiếm vung ra khoét một rãnh sâu trên mặt đất, Đoạn Lãng không thể không lui. Đây là chiêu hiểm ác nhất trong Nhật thực kiếm pháp, chiêu Hỏa Lân Nhật thực. Nhiếp Nhân Vương đang chăm chú theo dõi thì một luồng khí nóng từ cạnh bên ập tới, nó là từ bên trong Lăng Vân Đồng. Khí nóng tỏa ra thật là quái lạ, đây không phải luồng khí nóng bình thường, mà kèm theo kình khí khiến Nhiếp Nhân Vương lập tức đề cao cảnh giác. Nhiếp Phong lúc này đứng một mình giữa trời thì bỗng đâu trời đất tối sầm không còn trông thấy gì nữa. Thì ra do đường kiếm của Đoạn Soái vung ra mật khít che kín cả bầu trời, nó không để một chút ánh sáng nào xuyên qua. Chiêu Hỏa Lân Nhật thực lúc này như thiên lôi áp đỉnh ập xuống đầu Nhiếp Phong, kiếm khí sắc bén như dao khiến một khoảng đất gần 2 trượng vuông bị bật tung, cho thấy thế kiếm hiểm ác vô cùng. Kiếm khí vô cùng chặt chẽ bao trùm khắp người Nhiếp Phong. Đoạn Lãng nhìn thấy thế kiếm cũng không khỏi thất kinh, vì từ nhỏ tới giờ đây là lần đầu tiên cậu được nhìn thấy oai lực thực sự của Hỏa Lân kiếm. Chiêu thức này nếu là Nhiếp Nhân Vương cũng không chắc có thể phá giải được. Lúc này đám người Bộ Kinh Vân như đã cảm thấy thời khắc ra tay đã tới, liền có sự hành động. Tử nô, lát nữa ngươi bám lấy Đoạn Soái, còn Tú nô ngươi đi lấy Tuyết Ẩm đao của tên tiểu tử đó. Tuân lệnh. Chiêu Hỏa Lân Nhật thực này như một tấm lưới bao lấy Nhiếp Phong, nhưng cậu vẫn tỏ ra không hề nao núng. Vẻ mặt Nhiếp Phong không hề biến sắc trước chiêu thế lăng lệ của Đoạn Soái mà định thần sẵn sàng đón đỡ. Tuổi tuy nhỏ nhưng cậu ta đã có ý chí kinh người. Phong nhi tinh thần kiên định, lẽ nào nó đã có cách phá giải. Ôi, Nhiếp Phong lần này chết chắc rồi. Đoạn Lãng đứng ngoài tỏ ra rất lo lắng cho Nhiếp Phong. Phía bên ngoài, dù đặt niềm tin vào con mình nhưng Nhiếp Nhân Vương cũng không khỏi lo lắng, mồ hôi chảy dài. Còn Đoạn Lãng thì bất lực nhìn Nhiếp Phong bước vào cửa tử, vì cậu ta biết năng lực của cha mình rất mạnh. Từ bên trong lưới kiếm tối đen bỗng đâu có một tia chớp từ xa lao tới. Đây chính là sơ hở. Đoạn Soái không thể không lưu tâm đến luồng ánh sáng xanh lam tấn công từ sau lưng. Ông ta quay mặt nhìn lại đã thấy một người cầm kiếm lao thẳng về phía mình. Tình thế nguy cấp, Đoạn Soái buộc phải thu kiếm về hộ thân. Nhiếp Phong thoát khỏi mối nguy đang định thả lòng người thì một luồng gió xoay ập tới. Nhiếp Nhân Vương nhìn thấy kiếm này cũng thất kinh, kiếm khí lợi hại quá. Kiếm khí phong tới nhanh một cách đáng sợ, ánh kiếm vừa lóe lên thì Tuyết Ẩm đao đã vụt khỏi tay Nhiếp Phong, tiếp đó lại là một cước đá thẳng vào đầu Nhiếp Phong. Nhiếp Phong thân bất do kỳ, thân hình lập tức bị văng bắn đi. Hắn là ai vậy? Thân thủ của người này nhanh lẹ, vừa ra tay đã đắc thủ khiến Nhiếp Nhân Vương vô cùng bất ngờ. Thiếu gia đã đoạt được Tuyết Ẩm đao rồi. Xuất chiêu đắc thủ, Tuyết Ẩm đao đã nằm gọn trong tay Tử nô. Đằng kia Đoạn Soái đang cùng Tú nô giao chiến quyết liệt. Tú nô tuy kiếm thuật cao thâm nhưng chưa phải là đối thủ của Đoạn Soái nên bị trúng một chiêu khá nặng. Chuôi của Hỏa Lân kiếm đánh mạnh vào ngực Tú nô khiến hắn văng ra xa, miệng thổ huyết. Trong thiên hạ kẻ tiếp được 20 chiêu của lão phu không có mấy người, ngươi mau xưng danh tánh ra đây. Tử nô thấy Tú nô thất thế liền nhảy vào giải vây, Tử nô cầm đao lao vào vung đao kiếm chém xuống tiếp ứng. Đoạn Soái liền đưa Hỏa Lân kiếm lên đỡ lấy, đồng thời tung chiêu đẩy lui Tử nô. Đoạn Soái lâm nguy bất loạn xoay người một cái liền chuyển sang chiêu thức khác bức lui Tử nô. Tử nô thấy Tú nô gặp nguy liền lao qua giúp, nhưng Tử nô cũng không hơn gì, Tú nô đều bại dưới tay Đoạn Soái. Không cần nói, ta cũng biết các ngươi là ai. Song kiếm hợp bích đã mất tích 10 mấy năm nay, trước kia các người đã từng được liệt vào thập đại kiếm khách. Đoạn Soái cũng là người lăn lộn trên giang hồ nhiều năm nên giao phong vài chiêu đã nhận ra được ngay chân tướng của đối thủ. Đoạn Soái ra tay quá nặng làm Tử nô lộn nhào liên tục về phía Nhiếp Nhân Vương. Bọn này có ý đồ bất lương, võ công lại cao, vì thiên hạ ta diệt trừ bớt một đứa vậy. Nhận thấy đám người đến không tầm thường, Nhiếp Nhân Vương ra tay nhanh như chớp điểm hết các đại huyệt trên người Tử nô. Đoạn Soái, ngươi sai rồi, bọn chúng chẳng phải là song kiếm hợp bích gì cả, bọn chúng chỉ là đám cẩu nô tài chỉ biết nghe theo lời chủ. Một giọng nói từ sau vọng tới, Đoạn Soái liền quay mặt lại nhìn, thì ra đó là một thiếu niên khoảng 10 mấy tuổi. Thiếu niên này đang cầm chủy thủ uy hiếp Đoạn Lãng làm con tin. Nếu không muốn thằng oát con này chết, thì mau giao Hỏa Lân kiếm ra đây. Cha mặc kệ con đi, tiểu tử, đừng thốt ra những câu ngu xuẩn như thế chứ. Vừa nói thiếu niên này nhấn sâu chủy thủ vào mặt Đoạn Lãng, khiến mặt Đoạn Lãng rách ra chảy máu nhằm gây áp lực với Đoạn Soái hòng ép ông ta bỏ kiếm. Lãng nhi, Đoạn Soái thấy Đoạn Lãng lâm nguy cũng tỏ ra xáo động. Bất ngờ Nhiếp Phong cầm Tuyết Ẩm lao tới kề đao vào cổ Tử nô uy hiếp ngược lại Bộ Kinh Vân. Mau thả Đoạn Lãng ra, nếu không ta giết hắn.
Tử Nô không thể cử động được nên Nhiếp Phong dễ dàng dùng Tuyết Ẩm đao để uy hiếp. Hành động này của Nhiếp Phong cũng khiến Bộ Kinh Vân tỏ ra bất ngờ. Ô, tiểu tử này lợi hại thật, trúng một cước của Tử Nô mà chẳng hề hấn gì. Tử Nô, lời của ta có phải là mệnh lệnh của Chương Môn tôn sư không? Dạ thưa phải, tốt, vậy thì ngươi cứ làm theo lời hắn đi. Tuân lệnh. Lời nói vừa dứt, Tử Nô liền tự mình lao vào lưỡi của Tuyết Ẩm trên tay Nhiếp Phong. Tử Nô thuộc hàng cao thủ trong giới võ lâm, vậy mà răm rắp tuân theo lời một tiểu tử mới mười mấy tuổi, đủ thấy vị tôn sư mà tiểu tử này nhắc đến ghê gớm đến nhường nào. Bộ Kinh Vân lần này phụng mệnh sư phụ hành sự, được giao quyền lực cực lớn, thấy lời mình vừa thốt ra đã có kẻ chết, thì không khỏi tự hào mà bật ra tiếng cười to một cách vô cùng ngạo mạn. Nhìn thấy lưỡi đao dính đầy máu, Nhiếp Phong ngẩn người rồi run lên cầm cập. Tại câu nói của mình mà đã hại chết hắn. Lúc này mọi ánh mắt đều dồn về phía Đoạn Soái, vì ông ta bắt đầu hồi đáp đòi hỏi của Bộ Kinh Vân. Hỏa Lân kiếm đã từng cho ta danh vọng nên nó như là tính mạng của ta thà hy sinh đứa con trai chứ không bao giờ giao nó cho ngươi. Lời của Đoạn Soái thốt ra khiến mọi người có mặt không khỏi bàng hoàng. Tình hình trước mắt đang rất căng thẳng, đột nhiên Nhiếp Nhân Vương có cảm giác bất an từ phía sau ập tới. Cảm giác này cường hoành đến mức một người có tu vị cao và dày dạn trận mạc như ông ta cũng cảm thấy bất an vô cùng. Đoạn gia mấy đời cư ngụ ở đây, rõ ràng là có liên quan tới truyền thuyết về tượng Lạc Sơn Đại Phật, người ta tương truyền rằng nước qua đầu gối Phật thì hỏa thiêu động lăng vân, Nam Bắc cao thủ quyết chiến khiến phong vân biến sắc. Đang lúc giao tranh nảy lửa bỗng xuất hiện một thiếu niên mười mấy tuổi có địa vị không tầm thường, người này là Bộ Kinh Vân. Ngay lúc đó từ trong động lăng vân tỏa ra một luồng hơi nóng. Trong động nhất định có người đang ẩn náu, khi nóng bốc ra khiến Nhiếp Nhân Vương không thể không để ý đưa mắt nhìn vào trong động. Để cứu Đoạn Lãng, Nhiếp Phong dùng đao uy hiếp Tử Nô, nhưng cậu ta không ngờ chỉ thốt ra một câu nói đã khiến Tử Nô phải vong mạng. Thấy Tử Nô do mình mà chết nên Nhiếp Phong cảm thấy rất áy náy. May là cậu ta có học qua băng tâm quyết nên trong phút chốc đã bình tĩnh lại. Không ngờ một câu nói của mình đã gây ra cái chết của hắn, sau này mình dứt khoát phải cẩn thận trong lời ăn tiếng nói. Hỏa Lân kiếm đã cho ta danh vọng nên nó như là tính mạng ta thà hy sinh đứa con trai chứ không giao nó. Người muốn giết nó thì cứ việc. Đoạn Lãng tuy cũng xem thường cái chết, nhưng không thể không thất kinh khi nghe cha mình thốt ra những lời đó. Đoạn Soái vừa nói xong thì Hỏa Lân kiếm cũng như cảm nhiễm được ý niệm càng sáng đỏ lên một cách tà dị. Bộ Kinh Vân trước đó đã điều tra và biết được rằng Đoạn Soái rất thương con nên mới lấy Đoạn Lãng ra uy hiếp. Nay sự việc diễn tiến ngoài dự kiến nên nhất thời chưa biết phải xử trí ra sao. Tương truyền Hỏa Lân kiếm có tà khí, giờ đây được chứng kiến tận mắt, quả nhiên có hiện tượng kiếm khống chế nhân tâm. Tú Nô đứng ngoài chứng kiến ma tính của Hỏa Lân kiếm mà không khỏi rùng mình. Người muốn giết thì cứ việc, nhưng nếu con trai ta chết thì các ngươi cũng đừng hòng toàn mạng mà trở về. Đoạn Soái ngang nhiên bước tới, ông ta chẳng hề có ý gì là sẽ buông kiếm ra khỏi tay. Đồng thời Đoạn Soái vận kình vào kiếm, một vệt lửa đỏ phát ra, toàn thân kiếm bốc cháy như một ngọn đuốc. Nhìn thấy Đoạn Soái không có ý buông kiếm, Bộ Kinh Vân lên tiếng dọa nạt. Đoạn Soái, ngươi có muốn biết ta là ai không? Ta hà tất phải biết đến một tên tiểu tử miệng còn hôi sữa như ngươi, hừ. Hai tay của Đoạn Soái vận múa, đây là dấu hiệu của một chiêu ác hiểm sắp được ông ta tung ra. Ta thì ngươi không quan tâm cũng được, nhưng tôn sư của ta thì ngươi nhất định phải biết. Bộ Kinh Vân đang nói thì bất ngờ lưỡi kiếm đã lao tới vun vút. Lưỡi kiếm đỏ hồng quán kình lao tới, kiếm đã đi ắt phải nhuốm máu của đối thủ. Tôn sư của ta là thiên hạ vô song Hùng Bá. Hùng Bá, ngay khi Bộ Kinh Vân nói ra tên tôn sư của mình, tất cả những người có mặt đều giật mình thất kinh. Ngay lúc này một việc mọi người không hề ngờ tới đã xảy ra. Đoạn Soái đột ngột bỏ kiếm. Thả con trai ta ra, Hỏa Lân kiếm các ngươi cứ việc mang đi. Hùng Bá là ai mà có thể khiến Đoạn Soái kinh hãi như vậy? Diễn biến trước mặt khó lường, nhưng lúc này Nhiếp Nhân Vương lại quay đầu nhìn vào trong động lăng vân. Khí bốc ra càng lúc càng dày, trong động chắc chắn là một cao thủ võ công cái thế. Để ta thử xem. Nhiếp Nhân Vương quán kình vào hòn đá rồi dùng công lực ném vào sâu trong động thăm dò. Hòn đá đang bay nhanh bỗng chuyển động chậm lại rồi đột ngột phát nổ, điều này khiến Nhiếp Nhân Vương khi chứng kiến vô cùng sửng sốt. Nhìn thấy cha mình căng thẳng, mắt không rời cửa động lăng vân, Nhiếp Phong liền hỏi, cha, có chuyện gì vậy? Đừng hỏi, Phong Nhi mau đưa Tuyết Ẩm đao cho cha, mau lên. Nhiếp Nhân Vương miệng nói gấp nhưng mắt vẫn nhìn chằm chằm vào sâu bên trong miệng hang. Hê hê, coi như ngươi đã biết điều, cút đi. Một câu đắc thủ, Bộ Kinh Vân liền thả Đoạn Lãng ra. Tiểu tử ngươi làm gì thế? Đoạn Lãng vừa được thả ra đã chạy lại đoạt lại Hỏa Lân kiếm. Cha, Hỏa Lân kiếm là báu vật gia truyền của chúng ta, không thể đưa cho hắn, cha con ta liều mạng với hắn đi.
Ở bên này Nhiếp Phong hình như cũng đã cảm nhận được luồng khí kinh hùng hậu ở bên trong động, khiến hai cha con Nhiếp Nhân Vương không thể rời mắt. Lãng Nhi, thôi bỏ đi. Gương mặt của Đoạn Soái lúc này thất thần, không còn một chút chiến ý nào. Nếu đúng là Hùng Bá thì đừng nói là Hỏa Lân kiếm, kể cả cái mạng của cha con ta cũng khó mà giữ được. Lời nói phát ra từ miệng của Đoạn Soái khiến Đoạn Lãng cũng phải bất ngờ, vì từ xưa đến giờ cha hắn nhờ vào Hỏa Lân kiếm và công phu gia truyền nổi tiếng một phương. Hả, Hùng Bá là ai mà ngay cả cha cũng phải khiếp sợ như vậy? Ở phía bên này, tại cửa động Lăng Vân bỗng phát ra tiếng gió rít rợn người. Nhiếp Nhân Vương cảm thấy như có người đang lao ra cửa động. Hê, cuối cùng cũng chịu xuất đầu lộ diện rồi sao? Để Nhiếp mỗ xem ngươi là thần thánh phương nào. Vừa nghĩ Nhiếp Nhân Vương cũng vận kình đợi sẵn. Hả, bỗng gương mặt Nhiếp Nhân Vương đột ngột biến sắc, hoảng hốt tột độ, một tiếng hét rợn người vang lên. Nhiếp Phong vừa quay đi để theo dõi diễn biến cha con Đoạn Soái thì bỗng nghe thấy tiếng la thảm thiết của Nhiếp Nhân Vương. Cha! Quay đầu nhìn lại thì thấy Nhiếp Nhân Vương đã bị kéo vùn vụt vào bên trong hang. Trên mặt đất lúc này chỉ còn lại hai vệt lửa dài. Rồi từ bên trong động có tiếng động của một trận kịch chiến phát ra. Nhiếp Phong vì lo cho an nguy của cha nên lập tức lao người tới. Chỉ thấy trong động bình thường tối om bây giờ lại chứa đầy lửa như hỏa lò. Hoặc Thiêu Lăng Vân động, truyền thuyết quả nhiên ứng nghiệm. Nghe thấy tiếng hét tuyệt vọng của Nhiếp Nhân Vương khiến Đoạn Soái cũng phải quay đầu lại nhìn. Đoạn Lãng còn đang kinh hãi chưa hiểu chuyện gì thì Đoạn Soái đã vung tay đoạt lấy Hỏa Lân kiếm, đồng thời ông ta triển thân lao nhanh về phía cửa động. Lúc này Nhiếp Phong đang từ từ tiến vào trong động thì bất ngờ có một đạo hàn khí văng bắn ra rồi cắm ngay trước mặt của Nhiếp Phong, luồng khí lạnh tỏa ra nuốt trọn tia lửa, thì ra đó là Tuyết Ẩm Đao. Phong Nhi, đừng có vào, mau chạy đi. Ánh mắt Nhiếp Nhân Vương lúc này hoảng sợ tột độ, tiếng gào thét như một con thú đang dậy chết từ sâu bên trong liên tiếp vọng ra. Nhiếp Phong kinh hoàng đứng chết chân. Cha! Trước mắt của cậu ta chỉ thấy trên người Nhiếp Nhân Vương toàn là lửa. Nhiếp Phong đang chưa biết phải làm gì thì Nhiếp Nhân Vương đã bị một luồng sức mạnh lôi tuột vào trong. 10 đầu ngón tay của Nhiếp Nhân Vương bám víu xuống mặt đất như muốn níu kéo sự sống mong manh của mình. Cha! Nhìn thấy Nhiếp Nhân Vương bị lôi vào sâu trong động, Nhiếp Phong vội cầm Tuyết Ẩm lao vào hòng giải nguy. Thấy vậy Nhiếp Nhân Vương vội la lớn, Phong Nhi, đừng qua đây, hãy mau đi khỏi đây đi, nhớ là đừng mong trả thù cho cha. Trong chớp mắt đã không còn nhìn thấy Nhiếp Nhân Vương đâu nữa, Nhiếp Phong thấy vậy vội vàng đuổi theo. Người Nhiếp Nhân Vương vừa bị lôi tuột vào trong thì một ngọn lửa lớn đồng thời phụt ra, thế lửa cuồng mãnh vô cùng. Tuyết Ẩm Đao là tuyệt khí thân binh chí hàn, Nhiếp Phong vội hơ đao lên đỡ, đường đao đi đến đâu thì lửa bị tách ra làm hai đến đó. Nhiếp Phong tuy múa đao rất nhanh nhưng thế lửa quá mạnh, hai chân đã bị lửa liếm phải. Nhìn thấy luồng lửa cuồng mãnh, Đoạn Soái không khỏi bàng hoàng. Không uổng công Đoạn gia ta sống ở đây, cuối cùng cũng đã đợi được ngươi trôi ra rồi, không dè ngươi còn đáng sợ hơn trong truyền thuyết. Cha, Phong Nhi nhất định cứu cha ra. Không biết lượng sức mình. Nhiếp Phong đang định lao sâu vào trong động thì Đoạn Soái xé vạt áo rồi phất ra cuốn lấy Nhiếp Phong, không cho Nhiếp Phong chạy vào bên trong động. Tiểu tử qua đây, nhà ngươi nghe đây, chỉ có ta mới có hy vọng cứu cha mi vào đó thì sẽ chết ngay thôi. Tôi không sợ chết, hữu dũng vô mưu, cốt cách của nhà ngươi trời ban cho, đừng hủy hoại nó vô ích. Đi, thay ta chăm sóc Đoạn Lãng, nhất định không được quay trở lại đây. Trong lúc đôi co ngọn lửa đã lan tới nơi, Đoạn Soái liền đẩy mạnh Nhiếp Phong văng đi. Sức đẩy của Đoạn Soái rất mạnh khiến cả Đoạn Lãng cũng bị văng theo, cả hai văng đi hướng về phía bờ vực. Nhìn thấy Tuyết Ẩm nằm trong tay Nhiếp Phong, Bộ Kinh Vân lập tức đuổi theo. Tú nô, ta đi lấy Tuyết Ẩm Đao, còn ngươi hãy vào động đoạt lấy Hỏa Lân kiếm đi. Bộ Kinh Vân thân pháp nhanh lẹ như bay lao về phía hai đứa trẻ. Nhiếp Phong đang ở chỗ gập ghềnh lại phải lo cho Đoạn Lãng nên không giữ được Tuyết Ẩm Đao để đao vụt khỏi tay rơi mất. Nhìn thấy Tuyết Ẩm văng đi, Bộ Kinh Vân vội vàng triển thân đoạt lấy. Mặc dù Bộ Kinh Vân đã cố hết sức nhưng vẫn tới trễ một bước. Nước dưới sông vẫn chảy cuồn cuộn, sóng cao dập vùi. Bộ Kinh Vân chỉ còn biết nhìn Tuyết Ẩm Đao rơi xuống chìm trong dòng nước hung dữ. Đoạn Soái biết nước sông dâng cao mà vẫn xô hai đứa trẻ xuống, đủ thấy trong Lăng Vân động còn nguy hiểm hơn sông nước gấp trăm lần. Mất Tuyết Ẩm Đao vẫn còn Hỏa Lân kiếm, nghĩ vậy Bộ Kinh Vân liền quay lại phía động Lăng Vân. Tú nô vốn chẳng biết sợ chết là gì nhưng cũng phải chần chừ không dám bước vào động, đủ biết bên trong động có thứ gì đó đáng sợ còn hơn cái chết. Bất ngờ một trận lửa táp vào mặt Tú nô, chưa kịp la thành tiếng Tú nô đã ngã lăn quay ra chết tại chỗ. Mục tiêu tiếp theo của trận lửa này chính là Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân thấy nguy hiểm bèn lộn người tránh hỏa, tuổi tuy còn trẻ nhưng thân thủ đã thể hiện năng lực phi phàm. Khi chân vừa chạm đất thì mép lửa đã đến sát bên, nhưng điều làm Bộ Kinh Vân kinh hãi lại là một cặp mắt ngay sau lưng cậu ta, cặp mắt của tử thần. Thời gian như dừng lại, tim Bộ Kinh Vân đập loạn nhịp, bức lực từ phía sau khiến Bộ Kinh Vân không dám hít thở mạnh.
Cậu ta biết chỉ cần quay đầu nhìn lại thì Tử Thần sẽ đoạt ngay lấy mạng của mình, nhưng tính tò mò đã chiến thắng nỗi sợ hãi trong lòng. Bộ Kinh Vân đã quay đầu lại nhìn, cậu ta muốn nhìn thấy diện mạo của Tử Thần, hiện ra trước mắt cậu ta là một khung cảnh hãi hùng mà cậu ta chưa bao giờ trong đời nhìn thấy. Xung quanh lúc này ngập tràn lửa cháy, đứng ở giữa biển lửa đó là một con hung thú tưởng rằng chỉ có trong truyền thuyết. Hai đầu gối của Bộ Kinh Vân mềm nhũn quỳ xuống thụp xuống, mặt mũi trắng bệch, miệng há hốc không thốt nên lời. Đồng thời trời đất mây gió nổi lên một cơn phong ba, như muốn báo hiệu sự xuất hiện của Tử Thần. Trên sông cách Lăng Vân Động không xa có một con thuyền đang di chuyển nhưng không vội vã. Cờ xúy trên thuyền chiếc màu đỏ là của Vô Song Thành, chiếc màu lam là của Thiên Hạ Hội. Xung quanh trời đất đang nổi cuồng phong, nhưng con thuyền này dường như không hề bị thời tiết xấu tác động. Ha ha, Hùng lão huynh, chúc sự hợp tác của chúng ta viên mãn thành công, cạn ly. Hùng bá nhất phương thiên hạ vô song, hai ta kết minh thiên hạ, thử hỏi còn ai dám đối đầu. Ha ha. Để đánh dấu ngày này, gia sư đã chuẩn bị sẵn một lễ vật tặng cho thành chủ. Hả, là cái gì vậy? Kiếm của Nam Lân kiếm thủ và đao của Bắc Ầm Cuồng đao. Người vừa nói là Tần Sương, anh ta là đại đệ tử của Hùng bá. Hỏa Lân kiếm và Tuyết Ầm đao là những tuyệt thế thần binh mà lão phu ao ước được nhìn thấy đã lâu. Nghe thấy Tần Sương nói vậy, mắt của Độc Cô Nhất Phương sáng rỡ lên đầy vẻ tham lam. Độc cô huynh đừng vội, nhị đệ tử là Bộ Kinh Vân của tôi đang đi lấy còn chưa về. Ha ha, lão huynh, lần kết minh này đúng là chuyện vui nhất đời của lão phu. Độc Cô Nhất Phương nghe về lễ vật sắp được nhận thì hồ hởi cười lớn. Bỗng lúc này bên ngoài cửa sổ Hùng bá phát hiện có sự lạ, thì ra bên ngoài có hai đứa trẻ đang bám vào một ngờ đá giữa dòng sông chảy xiết. Nhờ vào ý chí kinh người, Nhiếp Phong đã vật lộn với cơn sóng dữ đến nỗi đã hôn mê, nhưng tay của cậu ta vẫn ôm chặt lấy tảng đá, còn tay kia vẫn không quên giữ lấy Đoạn Lãng không để y bị nước cuốn đi. Thiên Sơn tổng đà của Thiên Hạ Hội. Bẩm môn chủ, thân phận hai đứa trẻ cứu được trên sông đã rõ, đứa nhỏ là Đoạn Lãng con trai của Nam Lân kiếm thủ, còn đứa lớn là con trai của Bắc Ầm Cuồng đao có tên là Nhiếp Phong. Tên nó là Nhiếp Phong ư? Phong nhi. Nhiếp Phong lúc này đang hôn mê thì mơ thấy bộ dạng hoảng hốt của cha mình. Phong nhi, sau này khi còn một mình con phải tự lo cho mình đó, nhớ lấy, phải làm nam tử Hán đầu đội trời chân đạp đất nghe chưa? Cha, ngay lúc Nhiếp Phong tỉnh dậy thì có người đẩy cửa bước vào, người này chính là đại đệ tử của Hùng bá, Tần Sương. Nhiếp Phong, gia sư Hùng bá muốn gặp đệ có đi nổi không? Hùng bá muốn gặp mình ư? Nhiếp Phong tuy mới trải qua đại nạn nhưng thần sắc đã trở lại bình thường. Nhiếp Phong huynh đừng bỏ đệ ở lại một mình, cho đệ đi chung với. Đoạn Lãng xưa nay chưa đi đâu xa nhà nên lúc này tỏ ra rất sợ hãi. Gia sư chỉ muốn gặp một mình Nhiếp Phong thôi. Đoạn Lãng yên tâm đi, huynh sẽ quay lại ngay mà. Đoạn Lãng tuy tính tình ương ngạnh, nhưng đây là lần đầu đi bôn tẩu nên có hơi rụt rè. Sư phụ, Nhiếp Phong đã được dẫn tới ạ, gặp sư phụ ta sao không mau quỳ xuống? Tại sao ta phải quỳ chứ? Lúc này Nhiếp Phong đã được đưa đến Phong Vân Các để diện kiến Hùng bá. Đồ tiểu tử chẳng biết lễ nghĩa, mau quỳ xuống. Hai tên đệ tử của Hùng bá thấy Nhiếp Phong cứng đầu thì lập tức tác động vật lý ép cậu ta phải quỳ. Nhưng dù lực lưỡng như trâu nhưng bọn họ cũng không thể trấn áp được Nhiếp Phong quỳ xuống. Tiểu tử ngoan cường thật, Hùng bá dùng hai ngón tay ném viên bi sắt đi. Hai viên bi sắt được quán đầy kình lực phóng thẳng vào hai đầu gối của Nhiếp Phong. Hai xương đầu gối bị đập vỡ, Nhiếp Phong nhất thời phải quỳ mọp xuống. Hùng bá, mạng của tôi tuy là do ông cứu nhưng đừng hòng làm nhục được tôi, đừng hòng ép tôi quỳ phục trước mặt ông. Nhìn thấy sự ngoan cường của Nhiếp Phong, Độc Cô Nhất Phương cũng phải tán dương, Hùng bá lão huynh tên tiểu tử này khí cốt khá đấy. Xương đầu gối của Nhiếp Phong bị vỡ nát nhưng cậu vẫn gượng mình đứng dậy. Từ lúc mới gặp ở trên sông ta đã biết tên này có ý chí và thể cách rất phi phàm. Xương hai đầu gối của y bị vỡ nát mà vẫn có thể đứng vững được thì quả là phi thường. Ha ha ha. Hùng bá đang trầm mặc suy tư thì bỗng phát ra một tràng cười to rất mừng rỡ. Tốt, Nhiếp Phong, ngươi là nhân tài hiếm có, khó tìm, ta sẽ nhận nhà ngươi làm tam đệ tử, ta sẽ truyền lại thiên hạ tam tuyệt phong thần cước cho ngươi. Hả? Hùng bá đột nhiên thốt ra những lời đó khiến Nhiếp Phong và Tần Sương không khỏi ngạc nhiên. Hùng bá từ trước đến giờ rất ích kỷ, trong Thiên Hạ Hội số người được ông ta truyền thụ võ công cũng ít ỏi, vậy mà lần này lại truyền tuyệt kỹ cho Nhiếp Phong, quả là chuyện không bình thường. Lúc này một bóng người quen thuộc đang đi đến gần Thiên Hạ Hội. Người này đã mất tích mấy ngày nay, cậu trai này chính là Bộ Kinh Vân. Nhiếp Phong làm đệ tử của mình. Từ hôm nay lão phu chính thức thu nhận ngươi làm đồ nhi thứ ba. Được Hùng bá thu nhận là đệ tử là một điều xưa nay hiếm, vì Hùng bá lựa chọn rất gắt gao, chỉ có những người có cốt cách tinh kỳ mới được ông ta để mắt đến. Trước vinh dự to lớn này nhưng Nhiếp Phong vẫn không thể hiện cảm xúc gì.
Hùng Bá lặng im chờ đợi nhưng Nhiếp Phong lại tỏ ra do dự. Việc này, thấy Nhiếp Phong còn chần chừ, chân Hùng Bá liền quét một vòng, tấm thảm dưới chân ông ta trồi sụt phát ra luồng sức mạnh cuốn tới chỗ Nhiếp Phong đang đứng. Còn không mau quỳ xuống hành lễ bái sư. Phàm những điều Hùng Bá trước nay đã muốn thì không ai có thể cưỡng lại. Xương đầu gối Nhiếp Phong bị vỡ, làm sao địch nổi lại luồng sức mạnh đó, nên ngay lập tức quỳ phục xuống. Việc sư phụ đã quyết, đố ai cự tuyệt được. Chỗ vết thương đau đớn đến vậy mà Nhiếp Phong chẳng hé môi rên rỉ lấy một lời. Hảo cốt cách, Hùng Bá nhận được một tên đệ tử như vậy quả là có phước. Nhìn thấy sự quật cường của Nhiếp Phong, Độc Cô Nhất Phương cũng không khỏi ganh tị. Sương Nhi, con mau đưa tam sư đệ của con vào Phong Vân Các nghỉ ngơi đi. Nhận được chỉ dụ của Hùng Bá, Tần Sương lập tức vâng theo. Dạ. Ta hỏi con một lần nữa, Hỏa Lân Kiếm, Tuyết Ẩm tại sao lại đồng thời mất tích? Còn con mấy ngày nay đã đi đâu? Mau nói ra cho ta biết thực hư. Lúc này Bộ Kinh Vân sau khi trở về đang bị Hùng Bá chất vấn do hành sự bất thành. Sư phụ, con chẳng nhớ ra chuyện gì hết, xin đừng hỏi thêm nữa. Biểu hiện của Bộ Kinh Vân khiến Hùng Bá cảm thấy sự việc không đơn giản. Kinh Vân tinh thần kích động cực độ, không hiểu chuyến đi Lạc Sơn này đã xảy ra chuyện gì. Sư phụ xin người đừng có hỏi nữa, con chẳng nhớ ra chuyện gì hết, con không muốn suy nghĩ thêm nữa. Con không dám nhớ lại nữa, Đồ Nhi đã làm nhục sư môn, tự biết tội khó tha, xin sư phụ hãy trừng phạt chứ đừng truy hỏi thêm nữa. Nhìn thấy Bộ Kinh Vân hoảng loạn cực độ khiến Hùng Bá vô cùng bất ngờ, vì từ trước tới giờ Bộ Kinh Vân luôn thể hiện tính cách ương ngạnh, ngoan cường. Kinh Vân, Hùng Bá sợ rằng nếu hỏi thêm nữa sẽ làm thần kinh của Bộ Kinh Vân thêm phần rối loạn, nên đành đợi hôm khác sẽ tiếp tục ép cung. Nhiếp Phong một mình nằm ở trong phòng suy nghĩ mãi về chuyện Hùng Bá vô cớ nhận mình làm đệ tử, trong lòng cậu ta cứ nghĩ ngợi không yên. Đã là tam đệ tử của hội chủ Thiên Hà hội, giá trị của Nhiếp Phong trở nên khác hẳn. Phòng ngủ mà cậu ta được đưa tới sạch sẽ sang trọng cực kỳ. Đang suy nghĩ miên man thì có người bước vào, đó là một tỷ nữ được Tần Sương bố trí để phục vụ cho Nhiếp Phong. Cô bé dáng người nhỏ nhắn và cũng trạc tuổi như Nhiếp Phong. Chào tam thiếu gia, đại thiếu gia căn dặn nô tỳ vào hầu hạ người. Ta không cần người hầu hạ, người đi ra đi. Nhiếp Phong vừa dứt lời thì có người đẩy mạnh cửa bước vào, người đó là Bộ Kinh Vân. A, là Nhị thiếu gia, người vừa tới bất ngờ làm cho nô tỳ này giật nảy mình nhưng cũng nhận ra ngay chủ nhân. Nhiếp Phong, sư phụ bảo ta vào trị thương cho đệ. A, là ngươi vẫn chưa chết ư? Nhìn thấy Bộ Kinh Vân, Nhiếp Phong không khỏi ngạc nhiên, cậu ta không ngờ sẽ gặp lại Bộ Kinh Vân ở nơi này. Kim Đà thánh dược của bổn hội rất công hiệu đối với việc phục hồi xương cốt. Bộ Kinh Vân tiến tới giường mà Nhiếp Phong đang nằm dưỡng thương và bắt đầu bôi thuốc cho cậu ta. Người không sao thì tốt rồi, cha ta và Đoạn bá bá ra sao rồi? Nhìn thấy Bộ Kinh Vân, người duy nhất trở về từ sau biến cố tại động Lăng Vân, Nhiếp Phong lập tức hỏi dồn thông tin của cha mình. Bộ Kinh Vân chỉ lo trị thương cho Nhiếp Phong, không đếm xỉa gì tới câu hỏi của cậu ta. Ta muốn biết chuyện gì đã xảy ra trong Lăng Vân động, ngươi hãy nói cho ta biết đi. Thấy Bộ Kinh Vân vẫn im lặng, Nhiếp Phong không nhịn nổi liền chồm dậy truy vấn y. Im đi. Bộ Kinh Vân bất giác bóp mạnh vào vết thương của Nhiếp Phong, làm cậu ta đau đớn thấu tim. Tam thiếu gia, việc nối xương giáp cốt thì khó mà tránh khỏi đau đớn, xin hãy cố gắng chịu đựng. Nhìn thấy Nhiếp Phong đau đớn quằn quại, nô tỳ đứng cạnh liền buông lời động viên. Cô tránh ra, ta nhất định phải hỏi cho ra. Nhưng lúc này gương mặt và đôi mắt của Bộ Kinh Vân bỗng hiện lên vẻ thất thần, toàn thân ngay đơ, biểu hiện của anh ta thật khó diễn tả. Mau nói cho ta biết, cha ta còn sống hay đã chết? Nhiếp Phong tiếp tục dồn bức truy vấn Bộ Kinh Vân. Chết rồi, tất cả đã chết hết rồi, Bộ Kinh Vân thất thần trả lời. Tất cả đã chết hết rồi sao? Nhìn thấy hai người căng thẳng tột độ, nô tỳ đang hầu hạ Nhiếp Phong hoảng hốt chạy đi. Phải mau đi báo cho đại thiếu gia, có cái gì bên trong Lăng Vân động, cha ta làm sao mà chết? Chỉ thấy cơ thể của Bộ Kinh Vân trở nên run rẩy, đờ đẫn, miệng lẩm bẩm, là lửa. Rồi những hình ảnh bão lửa đầy tà dị hiện về trong ký ức của Bộ Kinh Vân. Những ký ức này làm Bộ Kinh Vân trở nên hoảng loạn rồi hét to. Lửa, đừng có hỏi nữa, ta không biết, người biết mà, cho ta biết đi. Mặc dù thấy Bộ Kinh Vân có biểu hiện lạ nhưng vì lo cho sự sống chết của cha mình, Nhiếp Phong vẫn cứ hỏi dồn. Bất giác Bộ Kinh Vân bị kích động tột độ đã túm lấy bóp cổ Nhiếp Phong. Anh ta như muốn chặn lại sự khơi gợi về những ký ức kinh hoàng. Không được hỏi nữa, ta không muốn ngươi hỏi về việc xảy ra trong Lăng Vân động nữa. Bộ Kinh Vân thất thanh gào toáng lên. Ánh mắt của hắn giống hệt ánh mắt hoảng loạn của cha lúc ở trong Lăng Vân động. Nhìn thấy ánh mắt của Bộ Kinh Vân thể hiện sự sợ hãi tột độ, nó giống hệt như ánh mắt khiếp đảm của Nhiếp Nhân Vương khi ở động Lăng Vân. Biểu hiện này khiến Nhiếp Phong biết rằng sự thể không đơn giản. Bộ Kinh Vân tinh thần hoảng loạn, hai tay suýt nữa đã siết chết Nhiếp Phong.
Ngay lúc nguy cấp này may mắn Tần Sương đã kịp thời xuất hiện. Tần Sương nhanh chóng điểm huyệt đánh mất bộ kinh vân giải nguy cho Nhiếp Phong. Sư đệ ta lần này tuy còn sống sót trở về nhưng đang trong tình trạng hoảng loạn, xin đừng truy hỏi nó nữa. Còn cái chết của cha đệ chúng ta ai cũng tiếc thương. Khúc mắc lớn nhất trong lòng không có lời giải đáp, sự thất vọng hiện lên trên gương mặt của Nhiếp Phong. Tam thiếu gia, nô tỳ hầu hạ đưa khăn cho Nhiếp Phong để y lau bớt mồ hôi. Thái độ ân cần này và cũng nhờ có tu luyện băng tâm quyết nên Nhiếp Phong dần bình tĩnh trở lại. Kỳ thực ban đầu sư phụ ta chỉ muốn mượn Hỏa Lân kiếm và Tuyết Ầm đao về xem cho mở rộng tầm mắt, không ngờ lại xảy ra thảm cảnh như thế này. Vì thế sư phụ quyết định truyền thần công cho đệ như là một cách chuộc lỗi. Chúng ta sau này là người một nhà, chuyện quá khứ đệ hãy quên đi. Tần Sương khôn khéo lựa lời vỗ về Nhiếp Phong nhằm trấn an tinh thần cậu ta. Thiên Hà hội tuy chỉ mới sáng lập được hơn 10 năm, nhưng nhờ hùng tài của trưởng môn Hùng Bá mà đã khiến hội được liệt vào hàng ngũ đại phái trong võ lâm. Tổng đà của Thiên Hà hội được xây dựng trên núi Thiên Sơn, các lâu đài được xây dựng men theo thiên núi nguy nga hoành tráng đồ sộ vô cùng. Tổng thể của Thiên Hà hội gồm có Phong Vân Các, Tam Phân Hiệu Trường, Thiên Hạ Đệ Nhất Lâu, Trung Khu Tháp, Hồ Tam Tiêu Đình, Thủy Nhân Các, Vọng Sương Lâu và cuối cùng là Hùng Bá Đường. Các khối kiến trúc mờ ảo trong mây, tạo cho Thiên Hà hội có thế ngọa hồ tàng long hùng tráng ít có nơi nào sánh kịp. Thiên Hạ Đệ Nhất Lâu đứng sừng sững trên đỉnh Thiên Sơn là nơi Hùng Bá ngủ nghỉ. Ngoài các đệ tử thân tín và nô bộc ra, những người vào được nơi này đều là những nhân vật có tên tuổi trong võ lâm. Vô Song thành chủ Độc Cô Nhất Phương vốn là một nhân vật cũng có tên tuổi trong võ lâm, hôm nay cũng được Hùng Bá mời đến Đệ Nhất Lâu đàm đạo. Hùng lão huynh, Nhiếp Phong tuy cốt cách phi phàm nhưng thời gian nhập hội ngắn ngủi mà Hùng huynh đã không tiếc truyền thụ võ công, có phải là muốn bù đắp cho cái chết của Bắc Ầm Cuồng Đao không? Độc Cô Nhất Phương thấy Hùng Bá nhận Nhiếp Phong làm đệ tử và truyền thụ võ công tuyệt học, trong lòng vẫn cảm thấy khó hiểu. Ha ha, Độc Cô huynh nói thế là không đúng rồi. Đoạn Soái cũng chết, nhưng lão phu đâu có nhận con trai hắn làm đệ tử đâu. Nghe thấy Độc Cô Nhất Phương hỏi như vậy, Hùng Bá liền trả lời. Tôi cũng cảm thấy đây không phải là nguyên nhân. Câu nói này của Độc Cô Nhất Phương khiến Hùng Bá muốn kiến giải. Ông ta liền đưa Độc Cô Nhất Phương đi đến một nơi sâu bên trong Đệ Nhất Lâu. Độc Cô huynh theo tôi vào trong này để biết ẩn tình. Linh Tâm Trai là nơi Hùng Bá thường ngày ngồi tịnh thiền. Đây cũng là nơi tuyệt đối không cho ai vào vì ở đây có chứa các thông tin cơ mật của Hùng Bá. Vào tới sảnh, trên hương án Độc Cô Nhất Phương nhìn thấy 2 câu đối được treo trang trọng. Kim lân khởi thị trì trung vật, nhất ngộ phong vân tiện hóa long. Hùng huynh, 2 câu đối này là có ý gì? Đọc xong Độc Cô Nhất Phương bất giác hỏi Hùng Bá. Đây là 2 câu tiên đoán số mệnh của lão phu do thần tướng Ni Bồ Tát năm xưa ban tặng. Y nói rằng nếu tôi có thể gặp được Phong Vân thì mệnh sẽ hóa rồng. Lần này tôi đã cứu được Phong Nhi, cộng thêm đồ đệ thứ 2 là Bộ Kinh Vân, vậy là đủ Phong Vân rồi. Ngày mà rồng bay đã không còn xa nữa. Ha ha. Nói rồi Hùng Bá ngửa cổ lên trời cười đầy sảng khoái. Phong Vân tề hội, Hùng huynh danh sư xuất cao đồ. Ngày sau Đồ Nhi giúp sư phụ định Giang Sơn, thiên hạ còn ai dám tranh hùng, thật quả là đáng mừng đáng mừng. Nghe Hùng Bá kiến giải về 2 câu đối dự đoán vận mệnh của mình, Độc Cô Nhất Phương vội dùng những lời có cánh để tán dương. Nghe những lời này Hùng Bá không khỏi để lộ vẻ mặt thỏa mãn. Hùng Bá dã tâm to lớn quá, ta đây kết minh với hắn chẳng khác nào chơi với hổ, sau này nên thận trọng thì hay hơn. Hùng Bá trước giờ miệng nói chỉ tin vào thực lực, mà trong lòng lại mê tín huyền cơ, không lẽ vị Ni Bồ Tát đó có khả năng đổi được mệnh trời, hoán chuyển càn khôn sao? Phát giác được mưu đồ không tầm thường của Hùng Bá, Độc Cô Nhất Phương không khỏi lạnh sống lưng, y bắt đầu có ý đề phòng Hùng Bá. 6 năm sau, Hùng Bá lúc này đứng trầm ngâm trong đại điện của Thiên Hạ hội, hai mày của ông ta trao lại tựa như đang kiến giải uẩn khúc gì. Trên trời dưới đất mình ta độc tôn, chỉ trong một thời gian ngắn mà Thiên Hạ hội đã phát triển thành bang hội đệ nhất võ lâm, lão phu đã có được trong tay những nhân tài chắc tuyệt và quyền uy tối cao, trong thiên hạ này đã không có thứ gì mà lão phu không có được. Lão phu bao năm qua chưa từng biết nhăn mặt trao mày, ta tin chắc rằng trong thiên hạ này chẳng còn việc gì đủ để làm cho lão phu phải lo lắng, ta luôn tin thế. Nhưng chuyện xảy ra lần này đã làm cho sự tự tin bao năm của lão phu hoàn toàn sụp đổ, không chỉ lo lắng mà lão phu còn kinh hãi muôn phần. Đặt trên bàn hương án trước mặt là cái đầu của Vô Song thành chủ Độc Cô Nhất Phương, nhưng đó cũng không phải là nguyên nhân lão phu lo lắng. Độc Cô Nhất Phương vi phạm thiên oai của lão phu nên hắn phải bị trừng phạt không có gì phải bàn. Người mà lão phu lo lắng chính là người đang đứng trước hương án, khắp người của y đầy thương tích nhưng ánh mắt thì vẫn kiên định như sắt thép. Y chính là tam đệ tử mà lão phu đã cứu được trên sông 6 năm về trước, nó là con trai của Bắc Ầm Cuồng Đao Nhiếp Nhân Vương, Nhiếp Phong. Về mưu trí y không bằng đại sư huynh Tần Sương, về võ công y không phải là đối thủ của nhị sư huynh Bộ Kinh Vân,
nhưng về tư chất y là đứa kiệt xuất nhất trong 3 đệ tử của lão phu. Cái đầu của tên khốn độc Cô Nhất Phương lại là do chính y ra tay rồi lẳng lặng đem về đặt lên hương án, thành thật mà nói đây là một việc đáng mừng. Nhưng việc làm lão phu kinh ngạc nhất lại là làm sao y có thể thắng được một cao thủ mạnh hơn y gấp 10 lần, tiềm chất của y đã vượt xa sự dự đoán của lão phu, việc lần này khiến lão phu phải kiểm tra lại sự đánh giá của mình. Vài năm sau tại bìa rừng Thanh Hải, ông ơi, ngày thường ở đây náo nhiệt lắm sao hôm nay chẳng thấy một bóng người vậy kia. Thấp thoáng sau những tán lá trong rừng ẩn hiện những cặp mắt đang theo dõi hướng vào hai ông cháu đang đi trên con đường mòn. Ông ơi, bây giờ con lại cảm thấy có vô số ánh mắt nhìn chằm chằm vào chúng ta, đứa trẻ đi theo lão nô liên tục tỏ ra sợ hãi. Đừng nói nhiều quá, mau đi thôi. Lão tiểu phu đang đi bỗng thấy trong rừng ánh lên một đống lửa cháy bập bùng, bên cạnh đống lửa đó có một người đang ngồi tĩnh tọa tại đó. Người này có tên là Long Tụ, anh ta là người đứng đầu khoái y môn Ngũ Tử. Nhìn thấy dung mạo Long Tụ, đứa trẻ giật mình vội bước đi nhanh, người này kỳ lạ quá, chúng ta mau đi thôi. Hai ông cháu vừa bước đi được vài bước thì bỗng có hai người, một nam một nữ, chạy đến hướng về phía Long Tụ. Đó là Giang Nam quyền hiệp có tên Hoắc Huyết Thiết. Vừa đến nơi Hoắc Huyết Thiết đã cao giọng nói: Long thần, lão hôm nay tới đây là muốn trao đổi với ngươi một việc, lão sẽ trao hết gia tài 12.060 lượng để đổi lấy con hỏa hầu trong cái đỉnh kia của ngươi. Nghe Hoắc Huyết Thiết nói vậy, Long Tụ liền trả lời bằng một câu hỏi đầy vẻ khinh miệt: hỏa hầu chỉ đáng giá có bấy nhiêu đó thôi ư? Đúng thế, ta biết là thế nên ta còn đem luôn ái thiếp của ta ra đổi luôn, ngươi thấy sao hả? Thấy thương lượng chưa đạt, Hoắc Huyết Thiết liền đem cả người tình ra gán cho Long Tụ. Lời nói của Hoắc Huyết vừa dứt thì Long Tu kiếm là thanh kỳ binh được gắn trên tay của Long Tụ lúc này bất chợt phóng giải ra. Gái Thanh Lâu lại đã có chồng nên không đáng giá một xu. Câu trả lời của Long Tụ khiến Hoắc Huyết Thiết cảm thấy bực bội, vận kình vào hai tay rồi hỏi: Vậy huyền thiết quyền của Giang Nam Song Hùng thì đáng giá bao nhiêu? Cái đó còn tùy vào thực lực của nhà ngươi. Với câu hỏi này, Long Tụ biết rằng đối phương lần này đến là quyết tâm đoạt được hỏa hầu mới thôi, nhưng vẫn trả lời đầy thách thức vì ông ta tin vào thực lực của mình. Được, ngươi hãy cân thử thiết quyền của ta đi. Nói đoạn Hoắc Huyết Thiết tung quyền lao vào Long Tụ. Long Tụ không hề dao động mà đứng thẳng dậy, thân hình cao lớn khí phách hiên ngang. Quyền của Hoắc Huyền Thiết lao tới nhưng Long Tụ chấn đỡ như không. Giang Nam quyền hiệp cũng chỉ có thế thôi ư? Hóa ra chỉ là lời đồn hão. Trong lúc trận đấu đang quyết liệt thì từ một góc xa một mũi tên không rõ nguồn gốc lao về phía Long Tụ. Mũi tên này có đầu khắc hình con phụng nên có tên là Phụng Vũ Tiễn. Mũi tên bay tới không phải là nhắm vào hai người mà lao vào đống lửa. Nhìn vào đống lửa, Long Tụ như biết có tin nhắn gửi đến. Biết có chuyện phát sinh, Long Tụ kích phát Long Tu để kết thúc nhanh cuộc giao đấu. Thế mà cũng gọi là Giang Nam quyền hiệp, so với Thiên Sương quyền của Tần Sương ở Thiên Hạ hội thì chẳng thấm vào đâu. Một chiều đắc thắng, Long Tụ buông lời mỉa mai Hoắc Huyết Thiết. Ha, không ngờ Thiên Sương đường chủ cũng ham muốn có được hỏa hầu. Lúc này có hai bóng người, một nam một nữ, đang đi về phía Long Tụ. Long Tụ liền phát giác được ngay chân tướng. Giang hồ có câu rằng, muốn gặp Ni Bồ Tát trước tiên phải đoạt được hỏa hầu. Ni Bồ Tát biết được thiên cơ, có năng lực nghịch chuyển vận mệnh nên hỏa hầu tự nhiên trở thành đối tượng tranh đoạt. Đám người ẩn thân mai phục nhìn thấy sự thể thì không khỏi lo lắng, không ngờ người của Thiên Hạ hội cũng đã tới. Thiên Hạ hội nhúng tay vào vụ này thì hơn một nửa số người nhắm tới hỏa hầu run sợ. Ở phía bên này có hai người nhảy ra khỏi lùm cây chặn đường hai ông cháu. Không được chạy, nghe nói Ni Bồ Tát là một người có thuật dịch dung, để ta xem diện mạo của lão là thật hay giả. Ông lão nhìn thấy đám người đến không có ý tốt, gương mặt biến sắc trở nên sợ hãi. Tên mặc áo đen liền tiến tới phía ông lão rồi đưa tay đang muốn kiểm tra mặt của ông ta thì đột nhiên mặt của tên áo vàng biến sắc, hoảng hốt la lên: Không cần nữa đâu, mau chạy đi. Lúc này một cơn gió lớn bỗng từ đâu thổi tới, chớp mắt đã nhìn thấy một người khinh công trác tuyệt đang đứng trên bó củi của ông lão. Người này khi tới thì giống như một trận gió thổi gấp. Lão tiểu phu không chịu nổi áp lực lảo đảo té nhào ra phía trước. Là Nhiếp Phong của Thiên Hạ hội, nhìn thấy người đến, đám người đang mai phục hết thảy đều thất kinh. Cả Thần Phong đường chủ cũng tới đây rồi ư? Lần này cả hai đường chủ đều tới, đúng là chuyện lạ đây. Nhìn thấy Nhiếp Phong cũng tới, Long Tụ cũng tỏ vẻ ngạc nhiên, vì anh ta biết việc này không hề tầm thường. Nhiếp Phong liền triển thân lộn người bay qua phía đám người Long Tụ đang đứng. Vừa triển thân Nhiếp Phong vừa nói: Các vị đồng đạo, Ni Bồ Tát tuy có thể nghịch chuyển số mạng, nhưng nếu vì tranh giành hỏa hầu mà kết oán với Thiên Hạ hội thì dù là ai cũng khó giữ được tính mạng, các vị nên nhớ cho. Lời nói chưa dứt, Nhiếp Phong đã thả người đạp xuống chiếc đỉnh vàng. Ngày trước Hùng Bá sáng lập được Thiên Hạ hội là nhờ ba tuyệt nghệ, Thiên Sương quyền, Bài Vân trường và Phong Thần cước,
sau này Hùng bá truyền 3 tuyệt kỹ này cho 3 đệ tử mỗi người một món. Tần Sương nhập môn sớm nhất, được Hùng bá sủng ái nhất, làm trưởng quản nội vụ của hội, nhưng vì ít đi lại trên giang hồ nên oai danh không được lừng lẫy như Bộ Kinh Vân và Nhiếp Phong. Lần này Thiên Hà hội phái 2 đường chủ đi đoạt hỏa hầu có thể nói là rất quyết tâm, sự xuất hiện của Nhiếp Phong làm cho những ai muốn đoạt hỏa hầu đều cảm thấy thất vọng. Thiên Hà hội tuy oai danh hiển hách nhưng không phải muốn gì cũng được, ai muốn đoạt hỏa hầu này phải hỏi qua ý của khoái y Ngũ Tử. Long Tụ vừa dứt lời thì từ trong rừng rậm nhảy ra 4 người vây lấy Nhiếp Phong. Nghe nói cước pháp của Thần Phong đường chủ uy phong lẫm liệt, từ lâu đã muốn được lãnh giáo, nếu đoạt được hết binh khí trên tay khoái y Ngũ Tử thì bọn ta xin dâng hỏa hầu này bằng cả 2 tay. Long Tụ đã biết về tiếng tăm của Nhiếp Phong trên giang hồ nhưng đây là lần đầu giáp mặt nên buông lời có ý thăm dò thực lực. Tam sư đệ, bọn họ coi trọng đệ, vậy lần này thành bại trông cậy cả vào đệ đó. Tần Sương nghe Long Tụ nói vậy liền mở lời để Nhiếp Phong thể hiện thực lực, tiện thể dàn mặt những kẻ đang mai phục biết khó mà lui. Trên giang hồ có lời đồn rằng, thần tướng Nghi Bồ Tát có thể biết rõ quá khứ, đoán được vị lai, năng lực của ông ta có thể dịch chuyển được thiên mạng con người, nhưng nếu muốn gặp được ông ta thì phải đoạt được hỏa hầu. Thiên hạ quần hùng vì thế khi nghe tin hỏa hầu xuất hiện ở bìa rừng này thì lũ lượt kéo đến tranh chấp, trong số này cũng có 2 đường chủ của thiên hạ đệ nhất bang Thiên Hà hội là Tần Sương và Nhiếp Phong. Uy danh Thiên Hà hội tuy là có lớn nhưng không thể cứ muốn gì là được, ai dám đoạt hỏa hầu này thì phải thắng được khoái y Ngũ Tử bọn ta trước đã. Long Tụ chưa nói hết câu thì từ trong các lùm cây 4 người còn lại đã như kình phong lao ra bao vây lấy Nhiếp Phong. Nghe nói phong thần thối vừa nhanh vừa độc lại rất chuẩn xác, khoái y Ngũ Tử bọn ta nghe quảng cáo đồn đãi đã lâu, hôm nay nếu các hạ có thể thắng được bọn ta thì cái hỏa hầu đồng nát này xin dâng lên bằng cả 2 tay 2 chân. Nhiếp Phong nghe ngữ khí của Long Tụ thì biết bọn người này tuyệt không đến đây để chơi giỡn, bọn họ còn ngang nhiên dám đối đầu với Thiên Hà hội thì bản lĩnh nhất định không phải tầm thường. Khoái y môn là bang hội do khoái y lão tổ sáng lập nên, môn quy của họ cực kỳ nghiêm khắc, thuộc hạ của bang phái hành tẩu khắp chốn giang hồ, trong đó nhóm người khoái y Ngũ Tử là ưu tú nhất, bọn họ mỗi người có một tuyệt nghệ riêng nên đã làm dạng danh khoái y môn trong những năm gần đây. Người có bản lĩnh cao nhất chính là đại sư huynh Long Tụ, võ công của anh ta hết sức tinh thâm, hành tẩu nhờ một chữ nhanh, dù xuất chiêu bằng tay sử dụng binh khí đều vô thanh vô ảnh. 4 người còn lại trong Ngũ Tử là nhị sư huynh Hồ Kiếm, kỹ năng dùng kiếm nhanh mãnh vô cùng, tam sư huynh Lang Kiếm, sử dụng một thanh kiếm bản lớn cơ bắp nở nang, ngũ sư đệ Đà Câu, sử dụng một cây mâu làm vũ khí, tứ sư huynh Hạc Bút, không biết là có biết chữ hay không nhưng dùng một cây bút lớn làm hung khí, không biết có phải để làm màu hay dùng để đánh nhau thật. Hi hi, các ngươi thi thố gì không thi lại đi thi nhanh với tam sư đệ của ta thì chỉ thêm mang nhục. Ngũ Tử thực lực không hề yếu nên những lời mà Tần Sương vừa nói bọn họ nào thèm để vào lỗ tai, tất cả lúc này chỉ chăm chăm nhắm vào Nhiếp Phong. Uy danh của Nhiếp Phong trên chốn giang hồ không phải là nhỏ nên Ngũ Tử không dám có chút sơ suất nào, bọn họ bố trận theo kỹ thuật kỳ môn trận thế, mỗi một người đều tự chú tâm vào các chỗ yếu huyệt trên thân thể của Nhiếp Phong. Nhiếp Phong từ từ gấp cây quạt giấy lại rồi dắt lên người, động tác của anh ta không có gì gấp gáp, 2 chân vẫn đứng yên trên đỉnh đồng không động mà bốn phía lúc này lại nổi lên những cơn gió lớn. Bất ngờ Nhiếp Phong động thân, mục tiêu anh ta nhắm đến đầu tiên là ngũ sư đệ Đà Câu, phong thần thối pháp đệ nhất thức sử ra bổ phong chốc ảnh chớp mắt đã tới ngay trước mặt của Đà Câu. Đà Câu chỉ kịp giật mình vì chưa kịp làm gì đã bị Nhiếp Phong thúc mạnh một cùi trỏ vào giữa ngực. Đà Câu còn chưa kịp cảm nhận cơn đau thì tay của Nhiếp Phong đã đoạt lấy cây mâu trong tay của y, bổ phong chốc ảnh lấy thân pháp khinh công làm chính. Đây là tuyệt kỹ tinh yếu khi nhập môn của phong thần thối, tốc độ của nó như vô hình vô ảnh nhanh như lưu tinh. Mục tiêu thứ hai mà Nhiếp Phong nhắm tới chính là nhị sư huynh Hồ Kiếm, vừa lao người tới Nhiếp Phong vừa phóng thanh mâu trên tay về phía anh ta, nhìn thấy thế mâu bay chậm Hồ Kiếm liền đưa tay lên chụp lấy. Nhưng vừa chụp được cán mâu thì anh ta cũng biết mình đã sai lầm, đúng là quá sai lầm vì đây chỉ là hư chiêu, thứ mà Nhiếp Phong nhắm tới chính là kiếm của anh ta. Bị đối phương dễ dàng lừa gạt đoạt mất binh khí nhất thời Hồ Kiếm không biết xử trí ra sao, thấy sư huynh của mình bị đùa giỡn như con tứ sư đệ là Hạc Bút nổi đóa lao lên, sư huynh để đệ đối phó hắn. Thân của Hạc Bút còn chưa vào thế thì cước của Nhiếp Phong đã xuất rồi, anh ta vung chân đạp vào tay của Hồ Kiếm cản thế tới của Hạc Bút. Hạc Bút hốt hoảng vội cúi người né tránh lưỡi mâu đang quét qua thì Nhiếp Phong đã lại đạp vào chân của Hồ Kiếm, dẫn động chân của y đạp mạnh vào hạ bàn của Hạc Bút. Với diễn biến vừa rồi có thể thấy khoảng cách trình độ giữa Ngũ Tử và Nhiếp Phong lớn đến cỡ nào. Bổ phong chốc ảnh quả là thân pháp đệ nhất trong thiên hạ, tận mắt nhìn thấy mới biết là còn lợi hại hơn lời đồn rất nhiều. Chứng kiến ba sư đệ thảm bại chỉ trong chốc lát, Long Tụ đứng ngoài không khỏi kinh hãi.
Lang Kiếm lúc này từ phía sau la hét điên cuồng xông lên, nhưng cũng nhận kết cục cũng bi thảm như hai người kia. Một cước đá ngược lên Nhiếp Phong đã vô hiệu hóa tay cầm kiếm của y, thuận thế xoay người trở lại mũi kiếm ở ngay trước mắt. Lang Kiếm lúc này chỉ còn biết la hoảng chờ chết. Đột nhiên Nhiếp Phong thân hình chuyển hướng đá mạnh vào chuôi bả vai anh ta, khiến Lang Kiếm thất thế lao về phía trước. Thanh mâu của đả câu lúc này vang lên trên không, đang ở đà rơi xuống. Nhiếp Phong liền phóng người đuổi theo, mau đang còn ở trên không chưa chạm xuống đất thì Nhiếp Phong đã đứng ngay trước mặt của Đả Mâu bắt lây. Đả Mâu thấy vậy mặt mày trắng dã, nhưng Nhiếp Phong không dùng đao để chém mà thu về trả lại cho y. Ta còn chưa kịp ra tay thì đã thảm bại rồi. Đả Câu run rẩy đưa tay lên nhận lại binh khí của mình. Ba người còn lại lúc này dù bị đả thương nhưng thương thế không nặng. Thần phong thối pháp quả là tinh diệu, bọn ta lần này đã được đại khai nhãn giới rồi. Bốn người của khoái y môn sau khi tận mắt giáp mặt Nhiếp Phong thì đã thành tâm nhận thua không chút ấm ức. Lão bá, ông không có sao chứ? Người phụ nữ đi cùng Tần Sương lúc này tiến tới đỡ ông lão đứng dậy. Tỷ tỷ, muội sợ quá, đừng có sợ, tỷ sẽ dẫn mọi người rời khỏi chỗ này, sẽ không có ai dám làm hại hai người đâu. Người phụ nữ này là ý trung nhân của Tần Sương. Sương Đường phu nhân có tên là Khổng Từ, thấy các sư đệ ai cũng bị Nhiếp Phong đoạt lấy binh khí long tụ liền lên tiếng thách thức. Nhiếp Phong, kiếm trong tay ta đây, ngươi có bản lĩnh thì hãy đến đoạt thử. Long tụ, ngươi là người tâm cao khí ngạo, nếu như hôm nay ta không đánh bại ngươi thì nhất định ngươi sẽ không tâm phục khẩu phục. Trong lúc Nhiếp Phong và Long Tụ đứng gầm gừ nhau thì một tiễn phụng khác lại được dương lên hướng về phía hai người. Long Tụ lúc này là người ra tay trước hòng chiếm lấy tiên cơ. Ta đây bản lĩnh không như bọn họ đâu, nhất định sẽ phân cao thấp với nhà ngươi. Kiếm chưa đến mà người đã tránh, thân pháp của Nhiếp Phong quả thực là nhanh hơn nhiều sự tưởng tượng của Long Tụ. Long Tụ thế kiếm chưa dứt tiếp tục truy bức, nhưng mũi giày của Nhiếp Phong đã làm hỏng đường kiếm khá đẹp này. Long Tụ vừa khựng người lại thì Nhiếp Phong đã xoay người cước khác lại tới. Long Tụ thân thủ cũng không phải là tệ, anh ta lập tức nghiêng người né tránh rồi hô kiếm quét ngang hòng cắt chân của Nhiếp Phong. Nhiếp Phong đâu có dễ để người ta đụng vào chân mình, lập tức thu về rồi lại duỗi ra đạp thẳng. Long Tụ cảm thấy bụng dưới nhói đau, nhìn xuống đã thấy mình trúng một cước nhanh như ánh chớp. Cước chiêu mà Nhiếp Phong vừa phô diễn là Phong Trung Kình Thảo trong Phong Thần Thối Pháp. Đau quá hóa quạo, Long Tụ liền chém ngang thân của Nhiếp Phong, nhưng anh ta đã nhảy lên cao từ lúc nào. Long Tụ thấy vậy liền chĩa kiếm chọc lên liên hồi. Tay của Long Tụ vừa giơ lên đã bị Nhiếp Phong dùng hai lòng bàn chân kẹp lấy, một chân đá tay Long Tụ đi, còn chân kia duỗi thẳng đạp mạnh vào mặt của Long Tụ. Long Tụ chinh chiến trên giang hồ không phải là ít, anh ta ngoài nội lực thâm hậu ra thì chiêu thức cũng thuộc hàng cực nhanh, nay không ngờ giáp mặt con hàng Nhiếp Phong này hắn lại còn nhanh hơn cả y, khiến cho y liên tục trúng chiêu. Bị đánh quá đánh, Long Tụ nộ khí xung thiên hét lớn tung ra sát trước, cùng Long thất hiện trong Long Tụ kiếm pháp. Nhiếp Phong sau khi đạp cho Long Tụ một phát, lúc này thân như lông ngỗng bay lượn trên không, vừa chạm vào thân cây Nhiếp Phong liền quay người lại, cũng là lúc mũi kiếm Long Tu trong tay của Long Tụ kề ngay nhân trung, nhanh như sóc nhỏ. Nhiếp Phong lập tức búng người né tránh. Kiếm của Long Tụ không những hiểm mà còn cương mãnh vô song, thân cây chỗ Nhiếp Phong vừa chạm lập tức bị chiêu này của anh ta phá nát. Nhiếp Phong búng người đi cũng đồng thời sử ra Phong Quyện Lâu Tàn, Long Tụ chiêu đi chưa dứt đã phải cuống cuồng thu chiêu múa kiếm hộ thể. Nhưng thân ở trên không có điểm tựa nên Long Tụ đã bị cước pháp của Nhiếp Phong thừa hư mà nhập, ngực anh ta đau nhói thấu tim vì đã bị Nhiếp Phong thẳng giò tung chân đá vào. Trong lúc hai người ác đấu phụng vụ tiễn thế đợi đã lâu, lúc này phá không xé gió lao đi. Chiêu thức của Nhiếp Phong quả là tinh kỳ hiếm thấy, Long Tụ đúng là không thể bì lại được. Những người mai phục chứng kiến hai người đánh lộn thì thích thú không chút rời mắt. Đang say sưa thì bọn họ chợt cảm thấy có một luồng kình lực bước đến, vừa né người đi đã thấy một thứ gì đó phá nát cả thân cây vụt qua, thì ra là Phụng Vụ Tiến đang lao thẳng đến chỗ của hai người đang đánh nhau, và mục tiêu của nó chính là Nhiếp Phong. Nhiếp Phong trong thoáng chốc bất ngờ đã để lộ sơ hở cho Long Tụ thừa cơ phản kích lại một chiêu. Lúc này mũi tên với khí thế không gì cản nổi đã đến ngay trước mặt của Nhiếp Phong, anh ta xem ra lần này đã khó mà thoát được. Trong lúc hai người Nhiếp Phong và Long Tụ đấm đá Lang Kiếm và Đả Câu đột nhiên tiến về phía hỏa hầu này tuyệt không để cho người khác đoạt được. Thắng bại chưa phân mà hai vị đây đã muốn lượm hỏa hầu thì ta đành thất lễ, rõ ràng là các vị không giữ chữ tín. Người vừa nói vừa ra tay ngăn cản hai người bọn họ chính là Tần Sương. Thấy Tần Sương ra tay ngăn cản Lang Kiếm và Đả Câu liền tung quyền ra tấn công, hai vị làm như vậy là tự tìm lấy cái khổ rồi. Vừa nói Tần Sương vừa phân hai tay ra khống chế hai người. Chiêu thức mà Tần Sương vừa dùng có tên là Sương Tuyết Phân Phi trong đệ nhất thức của Thiên Sương Quyền Pháp. Quyền này đánh ra mang theo kình lực kinh người, kẻ bị trúng quyền lập tức gãy xương đau đớn. Sự lợi hại của Thiên Sương Quyền là người bị trúng chiêu sẽ bị dư kình gây chấn động một lúc. Vừa đánh văng hai người đa sự này ra thì hỏa hầu đột nhiên phát sinh sự lạ,
có một chấn lực lớn không biết từ đâu ra khiến cho thân đỉnh tự xoay rồi từ từ chìm sâu vào lòng đất trước ánh mắt kinh ngạc của mọi người. Dưới chân đỉnh núi Thiên Sơn có một ngọn tháp cao hơn 100 trượng, thế nước dựng đứng đổ xuống rất gấp trông thật kỳ vĩ, dưới thế nước như búa tạ này đang đổ xuống xối xả vào lưng một người ở dưới chân ngọn tháp. Chấn lực khủng khiếp mà dòng nước tạo ra khiến cho người đó phải quỳ xuống bất động, nhìn kỹ qua làn nước đó có một gương mặt anh khí nhiếp người, người này chính là Phi Vân Đường chủ của Phi Vân Đường Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân đột nhiên trụm hai tay vào nhau thi triển ra bài vân trường. Bài vân trường là một trong 3 đại tuyệt học của Thiên Hạ Hội, một trường mà Bộ Kinh Vân vừa chẻ làn nước ra làm hai này đủ để đoạn thạch phân kim. Thế nước từ trên ngọn tháp cao đổ xuống cũng không thể phá được trường kình khai thiên quan địa này của Bộ Kinh Vân, cảnh tượng diễn ra thật hùng tráng. Trong làn nước đang đổ gấp xuống bỗng xuất hiện một bóng người, người này trên tay cầm kiếm đang chĩa thẳng lao tới Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân không chút sợ hãi mà liền đưa tay lên đỡ lấy đường kiếm này, kiếm chạm vào tay của Bộ Kinh Vân chỉ làm xước được ra chứ không thể đâm sâu, lập tức trượt đi, và chạm khiến thân kiếm rung mạnh làm người cầm kiếm không chịu nổi phải buông tay ra. Người này thân pháp cũng không tệ, ông ta lập tức đạp vào làn nước rồi lộn người ra xa, vừa tiếp đất ông ta liền quỳ phục xuống, nô tài không muốn chết, xin chủ nhân tha tội. Lúc nãy ngươi đã không xuất hết toàn lực. Bộ Kinh Vân lúc này đứng dưới thác nước bực dọc quát mắng. Chủ nhân thân thể đáng giá ngàn vàng, nếu làm ngài bị thương thì tiểu nhân có chết 100 lần cũng không đền đủ. Người đang run rẩy này là nô bộc tùy thân của Bộ Kinh Vân có tên Tuyết Ám Thiên. Hừ, thật vậy sao, chứ không phải là người thấy đó chưa phải là cơ hội tốt nhất để giết ta nên chưa xuất ra toàn lực à? Tiểu nhân không dám, tiểu nhân tuyệt không dám nghĩ tới điều đó. Đúng lúc này có một tên đệ tử đi tới truyền tin, bẩm đường chủ, rau cải mà ngài dặn dò đã chuẩn bị xong. Tên này vừa nói xong thì một tên khác cũng vừa tới. Thưa đường chủ, cô gái mà đường chủ muốn thuộc hạ đã dẫn đến rồi đây. Ta đã theo y nhiều năm chưa từng thấy y để ý đến đàn bà, sao lần này lại có chuyện này? Trong lúc Tuyết Ám Thiên còn đang nghi hoặc thì Bộ Kinh Vân đã phóng người lên. Chân vừa đá bản đồ ăn chay đi anh ta vừa quát tháo đòi mang rượu lên. Tên đệ tử đứng gần hốt hoảng vừa choàng áo cho Bộ Kinh Vân vừa nói lời xoa dịu y. Dạ, thuộc hạ lập tức đi làm ngay, mong đường chủ đừng nóng. Bộ Kinh Vân lúc này hai con mắt dán chặt lên người của cô gái mới được dẫn đến. Quả đúng là quốc sắc thiên hương. Nhìn ngắm kia cô gái, Bộ Kinh Vân nở một nụ cười tà dị rồi từ từ tiến tới. Đường chủ có gì căn dặn nhất định cô ấy sẽ làm ngài vui lòng. Nô tỳ xin chào đương chủ. Được lắm, vậy thì ngươi hãy lập tức cởi hết y phục trên người ra đi. Một câu nói của Bộ Kinh Vân vừa thốt ra thì cô gái này lập tức trút bỏ xiêm y. Đúng là thân thể của cô ta rất đẹp. Để bổn đường chủ ta chạm vào tấm thân mềm mại này thử xem sao. Vừa nói cánh tay của Bộ Kinh Vân vừa giơ lên nhưng không hiểu sao anh ta lại quán đầy kinh lực vào trong đó. Bộ Kinh Vân bất ngờ tung chảo hướng thẳng vào yết hầu của cô gái không chút thương tiếc, khiến cô ta hét lên hoảng sợ. 4 năm trước Hùng Bá và Ni Bồ Tát gặp nhau tại tầng cao nhất của thiên hạ đệ nhất lâu trên đỉnh Thiên Sơn. Thần tướng, ông đây quả là thần cơ diệu toán, quả đúng như lời tiên đoán. Giờ lão phu đã như rồng ngự trên mây, thiên hạ đã thuộc về lão phu cả rồi. Kim lân khởi thị trì trung vật, nhất ngộ phong vân tiện hóa long. Hai câu này thần tướng nói về nửa đời trước của lão phu. Vậy còn hậu vận của lão thì như thế nào? Ta vì tiết lộ quá nhiều thiên cơ nên đã bị trời của phạt, ta khó lòng tiết lộ thêm, mong bang chủ bỏ quá cho. Thần tướng nói không phải rồi, nếu lão phu được biết thêm một chút thiên cơ để cơ đồ về sau thêm vững chãi thì có gì mà không phải. Bang chủ giờ đã là rồng đứng trên thiên hạ, địa vị tôn quý, nếu muốn bay cao nữa thì cũng vậy thôi. Chỉ sợ lầu cao khó tránh được gió lạnh, lão phu giờ đây dù đã có tất cả nhưng cũng không có gì là chắc chắn. Vậy nên mới muốn biết được vị lai để nắm chắc từng bước đi của mình. Dưới sân có người đang chơi đùa cùng với cháu của Ni Bồ Tát, người này là Văn Sửu Sửu. Nhìn thấy cháu mình nằm trong tay đệ tử của Hùng Bá, Ni Bồ Tát trong lòng kinh sợ. Tiểu Mẫn, xin ông đừng làm hại cháu gái của ta. Biết chuyện không tầm thường, Ni Bồ Tát hướng về Hùng Bá van xin. Hê, trước mặt thần tướng, lão phu sao dám làm bậy, chỉ cần thần tướng phá lệ bốc cho lão phu một quẻ thì mọi việc sẽ êm xuôi. Nghe thấy Hùng Bá lấy mạng cháu gái ra trả giá, Ni Bồ Tát không còn đường từ chối, liền tính đường thoái lui thoát khỏi sự chế ngự của Hùng Bá trước. Được rồi, nhưng hôm nay tâm ta không thanh tịnh, đoán quẻ không linh, xin hẹn 3 ngày sau ta sẽ tới. Được, quân tử nhất ngôn, lão phu tin ông. 3 ngày sau Ni Bồ Tát không tới mà nhờ người mang tới cho Hùng Bá một phong thư. Trong thư viết 2 câu đối, rồng trên mây kinh hãi nhìn thiên biến, phong vân hội ngộ khó vẫy vùng. Kiến giải của 2 câu đối này là thành tại phong vân, bại tại phong vân. Phong vân hội ngộ như rồng như bơi trong nước cạn. Đọc xong thư của Ni Bồ Tát, mặt của Hùng Bá nổi đầy gân tím,
mồ hôi đổ ra đầm đìa, ông ta căng thẳng tột độ. Đứng trước mặt hai ông cháu Ni Bồ Tát lúc này là một người mặc đồ đen, mũ vải trùm kín đầu, nhưng Ni Bồ Tát đã nhận ra ngay người quen. Lần này ông đích thân xuống núi để chứng thực việc này ư? Theo lời ông nói thì hầu vận của ta vận trình đảo ngược cho nên mới như rồng bơi trong nước cạn. Vậy phong vân ở đây có phải là chỉ đồ đệ Nhiếp Phong và bộ kinh vân của ta không? Trong lòng Hồ Nghi không giải tỏa được, lần này Hùng Bá đích thân xuống núi tìm Ni Bồ Tát để hỏi rõ ngọn ngành. Hai người đó đã nhiều lần nam chinh bắc phạt giúp ông thâu tóm được Giang Sơn, ứng với lời tiên đoán trong nửa đời đầu, lẽ nào phong vân hậu vận lại là kẻ khác? Nỗi lo âu bao năm của Hùng Bá cuối cùng đã được xác nhận, ông ta không khỏi kinh hãi. Việc này có cách nào hóa giải không? Hùng Bá liền hỏi Ni Bồ Tát mong tìm được hướng giải quyết thỏa đáng. Ngày nay nhìn thấy mặt ông nô bộc trong cung Sở tím mặt, ắt hẳn 4 năm nay ông đã tận lực nhằm phân hóa phong vân, nhưng vận khí của ông đã tận, ngày nô bộc đoạn quyền chủ không còn xa nữa đâu. Theo suy đoán này ông chắc chắn bị phong vân lật đổ, có muốn tránh cũng không được. Thành tại phong vân, bại tại phong vân, ý trời đã thế không thể làm khác được. Nghe xong kiến giải của Ni Bồ Tát, Hùng Bá không cam tâm, nộ khí đùng đùng thể hiện trên nét mặt đỏ lừ. Hùng Bá thét lớn, lão phu không tin vào số mệnh, nhân định thắng thiên, lão đây sẽ cãi lại số trời. Số mệnh đã định sẵn, không phạm thiên oai được đâu. Nghe Ni Bồ Tát nói vậy, lửa nộ của Hùng Bá bùng phát, liền thi triển thân thủ hướng về phía hai ông cháu. Ta phải phân hóa phong vân không cho nó hủy hoại bá nghiệp của ta, người đã biết rõ bí mật của ta không thể cho người tiếp tục sống nữa. Vận số của ông cũng là thiên cơ, ta nhất định không tiết lộ đâu. Nhìn thấy Hùng Bá lao tới quyết đoạn mạng mình, Ni Bồ Tát buông lời van xin. Chỉ có người chết mới biết cách giữ bí mật tốt nhất. Vừa nói Hùng Bá vừa vận kình vào tay, hai chỉ đồng thời đánh ra, tức thì đoạt mạng hai ông cháu Ni Bồ Tát. Ở phía bên này, hai người Nhiếp Phong và Tần Sương vừa đuổi được đám người khoái y môn đi thì phát giác có tiếng nổ lớn. Có người kêu cứu. Nội lực của Hùng Bá vô cùng thâm hậu, trường kình lăng lệ khiến ông cháu Ni Bồ Tát chết ngay tức khắc, cả cây cổ thụ to lớn ở phía sau cũng gãy nát. Hùng Bá vừa ra tay đắc thủ thì bất ngờ từ đâu hai luồng mãnh khí ập tới tấn công. Chỉ cần lướt qua thân thủ Hùng Bá đã biết ngay hai kẻ đến là hai đệ tử thân cận của mình, Tần Sương và Nhiếp Phong. Hùng Bá một tay nâng thân cây gãy ném qua chặn hai đệ tử lại. Phải tốc chiến tốc thắng, không thể để chúng nhận ra mình. Thân cây được Hùng Bá ném qua đã bị phong thần cước của Nhiếp Phong đạp tan tành. Biết rõ thực lực của các sư đồ nên Hùng Bá phải có quyết định nhanh và chuẩn xác, để không làm lộ chân tướng của mình. Ta đành phải dùng tam phân thần chỉ vậy. Hùng Bá vừa nghĩ cách áp chế vừa vận kình vào chỉ. Hùng Bá không quay đầu lại mà vung cánh tay ngược về sau tạo ra tiếng gió rít nghe rợn cả người. Chiêu thế của tam phân thần chỉ nhanh lẹ vô cùng, nhưng Nhiếp Phong không hề nao núng mà bình tĩnh tung cước thẳng vào tấn công. Nhiếp Phong vừa đạp nát thân cây, Hùng Bá đã tung chỉ tấn công tới nơi. Hai luồng kình lực khiến thân cây nát vụn, mượn các mảnh vỡ của thân cây hạn chế tầm nhìn của Nhiếp Phong. Hùng Bá tấn công vào các yếu điểm trên chân của anh ta. Nhiếp Phong trúng chiêu cảm giác bàn chân tê buốt, phong thần cước bị phá bởi chỉ một chiêu của đối thủ làm anh ta thất kinh, vẻ mặt hoảng hốt cực độ. Nhiếp Phong cảm thấy đối thủ không tầm thường liền xoáy gấp người thoát ra. Muốn rút êm thấm thì ta phải kiềm hãm được hai chân của Phong Nhi, nghĩ đoạn Hùng Bá liền tấn công vào chân còn lại của Nhiếp Phong. Dù Nhiếp Phong đã chủ động thoái lui nhưng thân thủ bất phàm của Hùng Bá vẫn đuổi kịp đánh trúng. Nhìn thấy Nhiếp Phong bị đối phương áp chế, Tần Sương chưa biết chắc thân thế của Hắc Y Nhân nên vội dùng hết công lực đánh ra Thiên Sương quyền ứng cứu. Nhiếp Phong lộn người tiếp đất nhưng không thể đứng vững mà phải tựa người vào thân cây. Nhiếp Phong cảm thấy chân đau nhói đến mức buốt cả óc nên vội tung người ra sau thoát thân. Chiêu thế tấn công của Hắc Y Nhân khiến chân của Nhiếp Phong nhất thời không thể co duỗi. Khi anh ta quay đầu nhìn lại thì bóng người áo đen đã chìm sâu trong đêm tối. Kẻ xuất hiện bất ngờ, ra đi cũng mau lẹ khiến hai người không khỏi hoang mang. Đệ không ngăn nổi hắn, đại sư huynh có bị thương không? Ta không sao, tên áo đen này dường như không có ý sát thương chúng ta. Kẻ này dùng võ công tà môn gì vậy? Cứ y như là hắn biết sẵn chiêu thức của ta và Nhiếp Phong nên có cách để khắc chế ngay lập tức. Nhớ lại tình huống giao chiến vừa xong, Tần Sương không khỏi toát mồ hôi lạnh. Quay lại nhìn thấy Nhiếp Phong dù bị đau nhưng vẫn cố gắng bước đi, Tần Sương liền buông lời can gián. Người này võ công không tầm thường đâu, đệ không nên đuổi theo. Đại sư huynh, đệ có việc riêng phải tới Thủy Sa Cư, huynh về Cổ Miếu trước, đệ sẽ đến đó sau. Chân đệ bị thương không nhẹ, hay là huynh đi cùng đệ nha? Đại sư huynh không cần bận tâm, việc này đệ nhất định phải tự đi một mình, đệ đã đợi bao nhiêu năm rồi, hôm nay đệ không thể bỏ lỡ cơ hội. Thì ra sư đệ có việc riêng nên lúc nãy tinh thần không tập trung, không biết là có chuyện gì mà đệ ấy lại vội vã như vậy. Thủy Sa Cư,
Bởi phải giao đấu với Hùng Bá nên khi Nhiếp Phong đến nơi thì đã quá giờ hẹn. Không lẽ nàng ấy đã đi rồi, không thấy người cần thấy Nhiếp Phong trong lòng buồn rầu liền ngồi phịch xuống. Thế là hết, ta chỉ còn cách ngồi đây mà đợi thôi. Xung quanh Nhiếp Phong giờ đây chỉ còn là màn đêm tĩnh mịch. Anh nhìn lên trời như muốn giãi bày cùng trăng nhưng đáng tiếc trăng không thể trả lời. Sương huynh, có phải vì gần đây có nhiều cao thủ không rõ lai lịch đối đầu với Thiên Hạ Hội mà huynh ưu tư phiền não không? Đây là vợ của Tần Sương, tên nàng ta là Khổng Từ. Nhìn thấy Tần Sương căng thẳng trở về sau chuyến đi tìm hỏa hầu thì Khổng Từ lo lắng hỏi thăm. Nàng đừng suy nghĩ vẩn vơ, đợi Tam sư đệ trở lại chúng ta sẽ cùng đi bẩm báo với sư tôn để sư tôn toan tính. Nàng vào trong nghỉ ngơi trước đi, ta muốn một mình yên tĩnh. Nhìn thấy Tần Sương tinh thần không tốt, Khổng Từ buồn bã rời đi. Khổng Từ đi rồi, Tần Sương lấy ra một chiếc ngọc bội, nhìn miếng ngọc bội ký ức lại ùa về trong đầu Tần Sương. Ha, lão phu không ngờ đồ nhi của ta tuy tuổi trẻ mà cũng có thể làm dạng danh cho bang phái, đúng là danh sư xuất cao đồ. Sương nhi, con làm tốt lắm, sư phụ sẽ dốc sức truyền dạy cho con Thiên Sương Quyền thần công, ngọc bội này là phần thưởng cho con vì đã lập được đại công. Sư phụ, đồ nhi kém cỏi, võ nghệ không thông, hành sự vụng về đã gây hổ nhục cho sư môn. Ta không xưng giữ nó nữa. Nghĩ về trận chiến với Hắc Y Nhân và nhiệm vụ tìm Ni Bồ Tát mà sư phụ giao phó không thành, Tần Sương cảm thấy xấu hổ cùng cực, nhất thời bóp nát ngọc bội mà Hùng Bá tặng cho anh. Tần Sương ngồi đó như muốn chìm sâu vào màn đêm để giấu đi sự đau khổ vì hành sự thất bại của mình. Bên ngoài Hạnh Hoa lâu có một vị hòa thượng đang bước đi nhanh vào cổng. Ông ta là người xuất gia mà sao lại tới đây làm gì? A, hòa thượng, chào đại sư. Người ra đón vị đại sư này là một thanh niên còn rất trẻ. Người đến rồi à? Không hiểu sao Kiếm Thánh lại hẹn gặp chúng ta ở nơi này. Vị đại sư vừa đi vào bên trong vừa quay sang thắc mắc với người thanh niên bên cạnh. Bên trong phòng là Độc Cô Minh đã ngồi đó từ lâu chờ sẵn. Trong lúc chờ đợi ba người nói chuyện với nhau, Như Lai thần trường của đại sư xuất thần nhập hóa, lẽ nào lại không dám nắm chắc phần thắng sao? Lão Nạp tuy trước giờ tự cho là trường pháp vô địch, nhưng đối chọi với Bộ Kinh Vân thật khó nói là chắc thắng. Hê, thiếu thành chủ, từ đầu tôi đã nói là Bộ Kinh Vân không dễ đối phó đâu. Ba người đang nói chuyện thì phía sau bức mành vang tới tiếng nhi nữ ngọt ngào nịnh nọt. Nước ấm đến rồi đây, có nóng quá không ạ? Ồ không, sảng khoái lắm. Người đàn ông liền đáp lại, ngữ khí của người này cho thấy đây là một người đã rất lớn tuổi. Kiếm Thánh mấy mươi năm nay tĩnh tâm tuyệt dục, sao bây giờ lại đắm mê trong chốn thanh lâu này, nếu không phải tận mắt nhìn thấy thì quả thực không dám tin. Kiếm Thánh là bậc chân nhân được vạn người ngưỡng mộ, không lẽ lại là hạng người háo sắc. Tai nghe mắt thấy người mình ngưỡng mộ hoan lạc trốn thanh lâu khiến vị hòa thượng và người thanh niên cảm thấy khó chịu. Chúng ta đã thăm dò được thực lực của ba giường cột trong Thiên Hạ Hội, đã biết rõ địch nên bây giờ chỉ còn việc ra tay hạ sát chúng. Độc Cô Minh thấy bầu không khí im lặng đã lâu liền lên tiếng dẫn chuyện bàn bạc tiếp. Trong ba người sức tôi đối phó được Tần Sương là có phần chắc thắng nhất, nhưng không may Nhiếp Phong luôn ở bên cạnh hắn, hành sự thô lỗ e rằng sẽ không thành công. Người thanh niên vừa nói thì ra chính là Đoạn Lãng. Lại là Nhiếp Phong, như thế thì sát long cầu đạo của ta mà thành thì kẻ đầu tiên ta diệt trừ chính là hắn. Trong ba người, Bộ Kinh Vân tuy có công phu cao nhất, nhưng hắn ta độc đoán độc hành nên hắn là đứa dễ ra tay nhất. Đúng thế, nhưng Bộ Kinh Vân cũng không phải hạng vừa, lần này chúng ta đánh là phải thắng, không thể có sơ suất. Đoạn Lãng có lời mời thành ý, mong lần này Kiếm Thánh sẽ đích thân ra tay. Ba người ngồi bàn bạc đã lâu nhưng vẫn không thấy Kiếm Thánh có ý kiến gì. Đoạn Lãng nôn nóng liền đứng lên nói lớn. Hê, Bộ Kinh Vân chỉ là hạng côn đồ lỗ mãng, làm sao xứng làm đối thủ của ta. Nghe thấy Đoạn Lãng khích tướng, Kiếm Thánh liền trả lời. Bỗng sau màn trướng phát ra tiếng chửi rủa. Cút đi. A, ngài muốn làm gì, xin tha cho chúng tôi ạ. Bỗng thấy chiếc màn trướng bị chém nát thành nhiều mảnh, một người từ bên trong lao ra. Nhìn thấy Đường Kiếm vị hòa thượng cũng phải thất kinh, kiếm khí thật là kinh người. Để tiêu diệt Thiên Hạ Hội, muốn nhờ lão phu đích thân giết Bộ Kinh Vân chỉ là chuyện tầm thường. Người xuất hiện chính là Kiếm Thánh, dù đã lớn tuổi nhưng dung mạo vẫn thể hiện rõ khí độ bất phàm. Kiếm Thánh quả nhiên có tấm lòng đại nghĩa, nhìn thấy Kiếm Thánh, Đoạn Lãng biết rằng ông ta không phải người tầm thường, liên buông lời chào đón. Nội trong nửa tháng phải nhổ tận gốc Thiên Hạ Hội, khôi phục cơ đồ của Vô Song thành chủ điện hạ. Lời nói dứt khoát kèm theo gương mặt đầy cương nghị của Kiếm Thánh khiến những người xung quanh chiến ý bạo tăng. Thời gian không còn nhiều, chúng ta lập tức hành động thôi. Nói rồi Kiếm Thánh liền bước ra khỏi Hạnh Hoa lâu. Thần thủ bất phàm vừa nhấc chân, Kiếm Thánh đã ra tới cửa, đám người Độc Cô Minh vội vàng chạy theo. Kỳ lạ, thời gian cũng còn không ít, Kiếm Thánh sao lại hành sự vội vã thế? Đến nhanh, đi cũng nhanh, hành động này của Kiếm Thánh khiến Đoạn Lãng cảm thấy khó hiểu.
Qua một đêm điều khí chân của Nhiếp Phong máu huyết đã thông suốt, cước kình đã trở lại oai mãnh như trước. Đợi mãi vẫn chưa thấy ai tới, nhưng Nhiếp Phong vẫn không cảm thấy sốt ruột, vì trong lòng đang xem lại nguyên nhân thất bại hôm trước, trận chiến này đã gợi cho Nhiếp Phong nhiều ý tưởng. Cước pháp của mình tấn công được xa nhưng nếu bị bám lấy thì sẽ lộ ra nhược điểm. Trong lúc đang tập trung suy nghĩ thì bỗng có một bóng hình thướt tha xuất hiện. Nàng ta cuối cùng đã tới. Nhìn thấy có bóng người phụ nữ đi tới, Nhiếp Phong vui mừng triển thân phóng nhanh tới, vẻ mặt của Nhiếp Phong vui mừng rạng rỡ vô cùng. Nhưng khi tới trước mặt người này thì... Người muốn làm gì, sao lại cản đường bổn cô nương hả? Vừa nói cô gái liền rút kiếm ra. Hành động này khiến Nhiếp Phong vừa bất ngờ vừa thất vọng. Xin lỗi, tôi nhận nhầm người. Nhiếp Phong vừa xin lỗi vừa lui ra sau nhường đường cho cô gái lạ. Nhận thấy đúng là kẻ lạ mặt nhất thời chỉ là nhận nhầm người, cô gái liền thu kiếm và tiếp tục bước đi. Khi cô gái đi ngang qua Nhiếp Phong chợt có những cảm nhận hỗn độn khó tả. Nàng ấy không phải là mộng, nhưng sao lại giống hệt như mộng mà ta ngày đêm mơ tưởng. Cô gái đã đi xa nhưng Nhiếp Phong vẫn đứng ở trên cầu suy tư. 5 năm trước, Nhiếp Phong nhận lệnh hùng bá đi giết một cao thủ. Khi ấy người này được coi như là một trong 5 người có khinh công cao nhất võ lâm. Người này có thể đi suốt mấy ngày cũng không mệt cho nên mới có biệt danh là thần hành thái bảo. Trong lần đó Nhiếp Phong do bất cẩn nên đã bị đánh cho trọng thương. Không những vậy anh ta còn bị té xuống vực sâu rồi bất tỉnh. Khi anh ta tỉnh dậy thì thấy mình đang ở trong một căn nhà tranh và vết thương đã được chăm sóc rất kỹ lưỡng. Trong nhà không một bóng người, chỉ có một cây quạt giấy đặt bên cạnh, bên trong quạt giấy chỉ ghi một chữ Mộng. Sau đó có một con chim ưng mang đến cho anh ta một bức thư, bên trong có ký tên Mộng. Trong thư kể rằng cô ta chính là người đã cứu Nhiếp Phong. Sau đó hai người tiếp tục đưa tin qua lại nên tuy chưa hề gặp mặt nhưng tình cảm đã nảy sinh. Nhiếp Phong chậm rãi xếp cây quạt mà Mộng đã tặng lại. Ngoái đầu nhìn bóng dáng thướt tha kia dần đi xa khuất, ánh mắt của Nhiếp Phong bỗng trùng xuống buồn rười rượi. Cô nương này không phải là Mộng thì ta chỉ còn cách đợi tiếp thôi. Tiểu Trấn, Ủa Sương đại ca đi đâu mất rồi? Khổng Tử thức dậy nhưng không còn thấy Tần Sương, cô ta chỉ thấy một phong thư mà Tần Sương để lại trên bàn. Thì ra Tần Sương vì những việc xảy ra liên tiếp trong mấy ngày qua trong lòng không yên đã bỏ đi trong đêm. Khổng Tử muội, sự thể chuyển biến bất ngờ nên ta phải tức tốc trở về bẩm báo cho tôn sư. Muội hãy đến Thủy Sa Cư để chăm sóc cho Phong sư đệ, khi nào đệ ấy bình phục thì hãy lập tức trở về Thiên Hà hội. Trời chuyển mưa rông, một cơn mưa lớn đang ầm ầm trút xuống. Trên cây cầu gỗ có một người vẫn đang ngồi dưới mưa. Anh ta không tìm chỗ trú mưa vì anh ta muốn những giọt mưa này có thể gột rửa đi tâm sự, hay là vì sợ người anh ta chờ đợi khi tới sẽ không thấy anh ta. Người ngồi dưới mưa ấy chính là Nhiếp Phong. Phong, mưa càng lúc càng lớn, thôi ta hãy vào trong tránh mưa đi. Theo lời căn dặn của Tần Sương, Khổng Tử đã đến Thủy Sa Cư để tìm Nhiếp Phong. Đệ phải ở đây đợi một người bạn, tẩu tẩu cứ mặc kệ đệ. Bất ngờ Khổng Tử cất tiếng hỏi Nhiếp Phong, Phong, tôi biết huynh có ý tránh né tôi, tại sao lại như vậy chứ? Câu hỏi của Khổng Tử khiến tâm trạng của Nhiếp Phong càng thêm phức tạp. Nhiếp Phong không trả lời Khổng Tử mà triển thân bay tới một bãi đất gần đó. Nhiếp Phong dùng quạt trong tay bắt đầu vận múa. Phong thần cước pháp tuy tấn công được xa nhưng khi cận chiến thì có chỗ không ổn. Nếu có quạt trong tay phối hợp thì có thể bù đắp được chỗ khuyết đó. Trường đoàn tương hỗ thì chiêu thức biến hóa linh hoạt hơn gấp bội. Tâm trạng hỗn loạn, Nhiếp Phong liền luyện công để vừa khắc phục nhược điểm của chiêu thức, vừa là để quên đi những ưu tư nội tâm giằng xé trong lòng. Người này đã ở ngoài suốt một ngày một đêm không ăn không uống, quả là kỳ lạ. Cầm quạt để múa loạn xạ y như một quái nhân, nhưng xem chiêu thức anh ta múa ra thì không phải hạng tầm thường đâu. Mưa ngoài trời vẫn không ngớt, Khổng Tử trở lại Thủy Sa Cư để tiếp tục đợi Nhiếp Phong. Vừa gấp ô lại phía sau Khổng Tử xuất hiện một bóng người to lớn. Tại sao huynh biết tôi ở đây? Từ khi từ biệt muội ta cứ cảm thấy day dứt nhớ nhung vô cùng, ta không thể để mất muội. Vừa nói người đàn ông này vừa ôm lấy Khổng Tử, người đàn ông này chính là Bộ Kinh Vân. Bốn mắt giao nhau, ánh mắt của Bộ Kinh Vân tuy nặng tình nhưng tỏ ra bất lực. Trong lúc bâng khuâng hai người bỗng đứng yên bất động, bởi có một đôi mắt bình thường hiền lành bỗng giờ đây lại trở nên hung ác. Cặp mắt đó cứ nhìn chằm chằm vào họ, nó không còn là ánh mắt của con người nữa mà là ánh mắt của loài dã thú. Ánh mắt tà ác này nhìn khắp mọi ngóc ngách của Thủy Sa Cư, nó như muốn nuốt chửng mọi sinh mạng. Cả mấy chú chim đang đậu ở đó trú mưa dường như cũng sợ ánh mắt tử thần đó nên vội vã bay đi. Bộ Kinh Vân tuy cũng từng trải nhưng nhìn ánh mắt ấy cũng cảm thấy ớn lạnh toàn thân, bởi anh ta thấy rõ và biết ánh mắt này có sức sát thương rất khủng khiếp. 6 năm trước vào một đêm mưa gió bão bùng, địa điểm Vô Song Thành. Đao của Nhiếp Phong, một màu đỏ chói mắt, máu tươi nóng hổi nhuộm đỏ khắp căn phòng ngủ, mùi máu tanh nồng nặc lan đi khắp nơi, đó là máu của độc cô Nhất Phương thành chủ Vô Song Thành.
Lẽ ra máu của Độc Cô Nhất Phương đã không phải đổ, nhưng ông ta đã bán đứng bang chủ Thiên Hạ Hội nên tội này không thể dung tha. Giết chết Độc Cô Nhất Phương là cơ hội hiếm có để lập công với Thiên Hạ Hội, vì thế Bộ Kinh Vân không thể bỏ qua cơ hội này, nhưng cơ hội ngàn năm có một này lại bị kẻ khác giành lấy trước. Chính Nhiếp Phong đã dùng một thanh đao tiêu diệt được kẻ có võ công mạnh hơn mình gấp 10 lần. Hôm nay thời tiết cũng giống hệt như 6 năm trước, ánh mắt Nhiếp Phong cũng hung dữ như 6 năm trước, hai hàm răng của anh ta nghiến chặt phát ra tiếng kêu ken két. Nhiếp Phong hai tay nắm chặt như không thể siết chặt thêm được nữa, cổ họng anh ta thở từng hơi nặng trịch rồi từng bước một tiến về phía trước. Bộ Kinh Vân thấy gò má, lòng bàn tay, sống lưng đổ mồ hôi bởi anh ta biết đằng sau ánh mắt kia là một sức mạnh khủng khiếp. Bộ Kinh Vân yêu Khổng Tử nhưng không thắng được nỗi sợ hãi khi đối mặt với ánh mắt của Nhiếp Phong. Bộ Kinh Vân bất giác buông lỏng hai bàn tay và lui về phía sau. Khi Bộ Kinh Vân bỏ tay ra khỏi người Khổng Tử thì ánh mắt Nhiếp Phong mới bắt đầu dịu xuống. Nhìn thấy thái độ không chút khoan nhượng của Nhiếp Phong, Bộ Kinh Vân liền quay lưng bỏ đi. Muội đã là đại tàu của bọn ta, sau này phải giữ ý tứ hơn nữa, đừng để thiên hạ người ta dị nghị. Nhiếp Phong gằn giọng nói với Khổng Tử như đe nẹt. Phong tôi, Khổng Tử như muốn bào chữa cho hành động của mình nhưng Nhiếp Phong đã chặn lại. Đừng nói nữa, sau này ta không muốn thấy chuyện như thế này nữa. Nhiếp Phong nói rồi quay lưng bỏ đi, để lại Khổng Tử đứng chết chân một mình tại Thủy Sa Cư. Ánh mắt Khổng Tử nhìn theo hình bóng của Nhiếp Phong không phải là ánh mắt trách cứ mà như đang luyến tiếc điều gì. Lúc này trời mưa đã dần tạnh nhưng trong lòng người thì cứ nặng nề day dứt mãi không thôi. Những ký ức thuở nhỏ lại ùa về trong tâm trí của Khổng Tử. Nhiếp Phong tính tình vui vẻ hiền hậu nên cô thường chơi với anh ta, ngược lại Bộ Kinh Vân thì tính tình ương ngạnh và hay cáu gắt. Hai người họ thường có xung đột, từ ngày nhỏ mỗi lần như vậy thì khiến Khổng Tử rất sợ hãi, may là có sư huynh Tần Sương lần nào cũng ra tay dàn xếp. Từ lúc rời khỏi Thủy Sa Cư, Bộ Kinh Vân cứ đi trong mưa, tâm trạng của anh ta thật sự không tốt, vì trong lòng anh ta giờ đây chỉ có hình ảnh của Khổng Tử. Bất giác Bộ Kinh Vân cảm thấy có chuyện không hay, xung quanh anh ta thấp thoáng có khí lực cường mãnh bủa vây. Một ánh đao lóe lên, hàng loạt thanh tre từ trên giàn giáo gần đó như những mũi tên bổ xuống đầu Bộ Kinh Vân. Nhưng với bản lĩnh trận mạc có thừa thì đợt tập kích này không dễ gì làm khó được Bộ Kinh Vân, anh ta nhẹ nhàng tránh được hết số tre đang lao nhanh xuống. Lúc này ánh mắt Bộ Kinh Vân phát giác có một người đi trên đường nhưng không phải là đi, người này khinh công trác tuyệt, ông ta thực ra là đang bay trên mặt đất. Đòn tập kích bất ngờ không làm khó được Bộ Kinh Vân, lúc này có một thanh niên bay xuống chặn ngay trước mặt. Bộ Kinh Vân nhanh chóng nhận ra người này, phản đồ Đoạn Lãng, Thiên Hạ Hội tìm ngươi bao năm nay không gặp, không ngờ hôm nay ngươi lại đích thân tới đây nạp mạng. Hừ, nỗi nhục năm xưa của ta vẫn chưa nguôi, hôm nay ta phải cho ngươi nếm mùi thảm bại. Bộ Kinh Vân đảo mắt nhìn thì phát hiện phía sau lưng đang có hai người đã phong tỏa đường rút lui, hai người này chính là Thích Võ Tôn và Độc Cô Minh. Thì ra các người cùng một bè với nhau. Lúc này người có tu vị cực cao được Bộ Kinh Vân để ý cũng có hành động, ông ta đi tới một cửa tiệm. Được lắm, các người có bản lĩnh gì thì cứ đem ra đây. Vừa quát lên như sấm, Bộ Kinh Vân cũng lập tức sử ra thức thứ tư của bài Vân Trường, bài Sơn Đảo Hải. Bộ Kinh Vân bản tính kiêu ngạo nên tình thế tuy xấu nhưng vẫn cố sức đảo ngược tình thế. Bộ Kinh Vân thổ kình theo trường thế đẩy văng những thanh tre ra bốn phía, nhắm vào những kẻ đang phục kích mình. Đoạn Lãng tuy còn trẻ nhưng dùng kiếm rất vững chãi, bóng kiếm mới loáng vùng ra đã thi triển xuất ra Nhật thực kiếm pháp của Đoạn gia, kiếm chiêu hủy hết những thanh tre đang lao tới. Chiêu này chính là Nhật tọa sầu thành. Như Lai thần trưởng không hổ danh là thần công, ống tre vừa tới đã nát ngay lập tức. Thích Võ Tôn cũng tung ra chiêu Phật quang phổ chiếu đón đỡ. Không chịu thua kém đồng bọn, bóng cước của Độc Cô Minh tung hoành ngang dọc ung dung đối phó, chiêu sử ra là Hàng Long cước pháp. Đòn tấn công vừa rồi chỉ nhằm thăm dò võ công của đối thủ, nếu đối thủ không tầm thường thì Kinh Vân không ra chiêu chậm rãi nữa. Công lực của hai người kia kẻ 8 lạng người nửa cân, duy chỉ có Đoạn Lãng hơi ở thế yếu nên Kinh Vân lao tới nhanh như chớp. Đoạn Lãng hất kiếm, bóng kiếm lấp loáng như mưa sa theo đúng chiêu thức thứ ba trong Nhật thực kiếm pháp, kiếp điệp huy hoàng. Bộ Kinh Vân chẳng chút hoang mang vung áo choàng lên xuất chiêu ô vân bế nhật. Tấm áo choàng căng đầy nội lực nên cứng chắc vô cùng, cản hết mọi đường kiếm không sót một chiêu. Bên ngoài hai người Độc Cô Minh và Thích Võ Tôn đứng nhìn trơ mắt ếch chờ kiếm thánh ra tay. Đoạn Lãng, ngày trước ngươi từng bại dưới tay ta, bây giờ cũng thế thôi. Bộ Kinh Vân tung trường tới tấp, Đoạn Lãng thất thế nên phải thoái lui liên tục. Lúc này kiếm thánh đang ở tiệm mua đồ, ông ta vẫn ung dung chậm rãi, còn người chủ tiệm thấy trên phố phát sinh sự việc thì lo sợ núp dưới bàn gỗ. Lão tiên sinh có cần chi xin cứ tự nhiên. Mấy thanh kiếm gỗ này điêu khắc tinh tế lắm, bao tiền một thanh? Dạ 3 hào để giết một tên tiểu tử, quả thực rất rẻ. Được, vậy ta mua thanh này.
vừa cầm kiếm lên từ cơ thể kiếm thánh đã phát ra hào quang sáng rực, sát khí tỏa ra đến mức nghẹt thở. Mua xong kiếm gỗ, kiếm thánh lập tức triển thân lao qua phía Bộ Kinh Vân. Kiếm thánh vừa triển thân đi thì hàng loạt kiếm gỗ đang để trên bàn cũng đồng thời dẫn động bay theo. Thân thủ của kiếm thánh quá nhanh, Bộ Kinh Vân nhất thời bị bất ngờ trúng liền mấy kiếm. Nhìn lại thì thấy kiếm thánh đang ngự hàng loạt kiếm bay theo ông ta, đồng thời kiếm trong tay vẫn múa ngự hàng loạt kiếm trên không trung. Đoạn Gia cả đời dùng kiếm nhưng nhìn cách rút kiếm siêu phàm như vậy thì Đoạn Lãng cũng phải buột miệng thẳng thốt lên khen. Hay, kiếm thánh mấy mươi năm tu luyện kiếm đã đến mức thoát tục, một thanh kiếm vừa rút ra những thanh còn lại đã thuận theo kình lực mà tự động trôi ra khỏi vỏ. Đó chính là một thức trong 21 thức của Thánh Linh Nhị Thập Nhất Thức. Kiếm thức thứ 21. Kiếm thánh chĩa mũi kiếm về phía Bộ Kinh Vân, kiếm gỗ ồ ạt lao về phía Kinh Vân, tuy là kiếm gỗ nhưng uy lực không thua gì sắt thép, ngay cả một kẻ mạnh như Bộ Kinh Vân cũng bị chém rơi tả thịt ra. Lúc này tại Thủy Sa Cư, Nhiếp Phong vẫn đang ngồi trên cầu dưới cơn mưa như chút, từ hai đầu cầu có người đi tới. Dù không nhìn lên nhưng với kinh nghiệm của mình Nhiếp Phong biết có chuyện không tầm thường sắp xảy đến. Thì ra sau khi xử trí xong Bộ Kinh Vân, đám người kiếm thánh liền tìm đến mục tiêu thứ hai là Nhiếp Phong, để xem Nhiếp Phong sẽ đối phó với ba cường địch này ra sao. Đối diện với hai đại cao thủ sát khí đằng đằng mà Nhiếp Phong vẫn điềm tĩnh ngồi yên, bởi vì anh biết rằng trong cuộc chiến này chỉ một chút sơ sẩy cũng đủ đưa anh ta vào chỗ chết, cho nên trước khi ra tay phải có sự sắp xếp bố trí an toàn. Mình phải làm sao để giúp Nhiếp Phong đây? Đoạn Lãng, thì ra đám người kiếm thánh sau khi hạ xong Bộ Kinh Vân biết Nhiếp Phong chỉ có một mình nên lập tức tấn công ngay. Việc này nằm ngoài dự liệu của Đoạn Lãng. Áy náy vì mối quan hệ bằng hữu năm xưa, Đoạn Lãng không tiện lộ diện lúc này, trong lòng Đoạn Lãng rối như tơ vò. Nhiếp Phong, ta là Độc Cô Minh, Vô Song Thành chủ Độc Cô Nhất Phương là phụ thân ta, thù sát phụ năm xưa hôm nay ngươi nhất định phải trả. Nhiếp Phong đang trầm tư bỗng tung người bay đi như sao băng. Thấy Nhiếp Phong phóng người đi, Thích Võ Tôn và Độc Cô Minh lập tức đuổi theo. Nhà ngươi chạy đâu cho thoát. Thích Võ Tôn lao lên chặn đầu, còn Độc Cô Minh thì xuất cước đoạn hậu. Nhiếp Phong đạp lên mặt nước phóng mình lên không né tránh. Thiên Phật giáng thế trong Như Lai thần trưởng, Thích Võ Tôn liền tung trường áp vào thế đang bay lên của Nhiếp Phong. Nhiếp Phong lộn người né tránh rồi mượn mặt ngọn sóng lấy thế phóng lên cao, một cước cực kỳ nhanh mãnh xuất ra đạp thẳng vào mặt Thích Võ Tôn. Một chiêu đã phá vòng vây nhưng Nhiếp Phong không bỏ chạy mà lao lên mái của Thủy Sa Cư, phá mái chui vào. Kẻ nào cả gan lấp ló ở đây? Là Đoạn Lãng. Nhìn thấy Nhiếp Phong, trên mặt Đoạn Lãng không tỏ ra vui mừng mà lại tỏ vẻ kinh ngạc hoảng hốt. Bên trong Thủy Sa Cư còn có một người đang chống kiếm ở bàn bên. Lúc này trên mái nhà cũng có người đang lao tới như bay, lòng thù hận không kìm nén nổi đã thôi thúc Độc Cô Minh hung hãn lao tới tấn công Nhiếp Phong. Ngay lập tức, Nhiếp Phong liền tung thức thứ hai trong Phong Thần Cước ra nghênh đỡ, Phong Trung Kình Thảo xuất ra mật khít cản hết thế tới của Độc Cô Minh. Sau khi đá liên tiếp mười mấy chiêu, Độc Cô Minh đột nhiên thu người về, bởi khi giao đấu Độc Cô Minh bỗng thấy Nhiếp Phong tinh thần khác lạ, đôi mắt chỉ nhìn về phía Đoạn Lãng nên nhất thời không tấn công nữa. Đoạn lão đệ, địch bạn khó tồn tại song song, lão đệ khó ra tay thì để bọn ta. Nhìn thấy Đoạn Lãng khó xử thì Thích Võ Tôn liền lên tiếng trấn an. Đoạn Lãng, mi đúng là đã cấu kết với bọn chúng, mi đã bán đứng ta. Chỉ thấy Nhiếp Phong hơi thở dồn dập, mắt đỏ rực như muốn tóe máu. Nhiếp Phong, ta không làm bạn với ngươi nữa, ta sẽ lập công với Vô Song Thành. Lời này của Đoạn Lãng khiến Nhiếp Phong chấn động quá độ, máu trong người anh ta như ngừng chảy, mặt nóng bừng, còn toàn thân thì lạnh như băng đá. Một quyền của Đoạn Lãng trúng ngay vào mặt của Nhiếp Phong. Thấy sự thể kỳ lạ, Đoạn Lãng tròn mắt ngạc nhiên vì anh ta không thấy Nhiếp Phong phản kháng đòn này. Nhiếp Phong lúc này đang trong trạng thái hỗn loạn. Sao ngươi lại bán đứng ta? Vì có quá nhiều cao thủ vây quanh nên Đoạn Lãng chỉ có thể ép Nhiếp Phong tới gần bờ sông để mở đường máu. Vừa nghĩ xong, Đoạn Lãng liền lấy hết nội lực tung trường đẩy Nhiếp Phong ra phía bờ sông. Trường của Đoạn Lãng tung ra khiến người của Nhiếp Phong bị bức lui văng đập vào vách của Thủy Sa Cư. Lực của trường kình và va chạm vào vách khiến tay của Nhiếp Phong bị thương. Lửa giận bốc cao trong người khiến Nhiếp Phong muốn hủy diệt tất cả. Bị kích thích phẫn nộ, Nhiếp Phong vận kình khiến áo trên người rách toạc. Nhiếp Phong cố giữ chặt cánh tay đang tê dại nhưng không được. Sau khi ra chiêu đẩy văng Nhiếp Phong đi, Đoạn Lãng liền chạy tới xem xét tình hình. Khi nhìn thấy Nhiếp Phong, Đoạn Lãng bỗng thất kinh. Nhiếp Phong huynh ấy. Chứng kiến sự việc, kiếm thánh bất ngờ ra tay, ông ta thổ kình làm chiếc bàn văng bắn đi. Chiếc bàn bay qua chặn đứng thế tới của Đoạn Lãng. Vừa đảo mắt, Đoạn Lãng đã thấy bóng người trước mặt. Ta có việc phải làm, kẻ nào cản ta thì phải chết. Thì ra khi quan sát hành động của Đoạn Lãng, kiếm thánh phát hiện Đoạn Lãng có biểu hiện lạ nên ra tay ngăn cản. Ánh mắt của kiếm thánh khiến Đoạn Lãng kinh hãi lui về sau. Mưa ngoài trời các lúc càng lớn,
nước trên dòng sông liên tục dâng cao, còn bên trong thủy sa cư nội lực Nhiếp Phong từ từ phát ra làm bánh xe nước quay nhanh lạ thường. Nhiếp Phong siết chặt tay, vận nội lực toàn thân căng cứng, kình lực kinh người trên người Nhiếp Phong khiến bức vách sau lưng anh ta cũng bị thổi bay. Người kiếm thánh muốn giết thì Đoạn huynh làm sao mà cản được, hiểu được nỗi lòng của Đoạn Lãng nên Thích Võ Tôn liền lên tiếng an ủi. Lúc này sức mạnh của Nhiếp Phong đã lên đến đỉnh điểm, nước mưa trút xuống cũng bị luồng cường khí này làm bật ra xa. Nhiếp Phong nạp mạng đi, mối thù bao năm của Độc Cô Minh này sắp được trả. Nhìn thấy kẻ địch trước mắt, Độc Cô Minh không thể kìm lòng. Anh ta hung hãn sử ra thức thứ tư của Hàng Long cước pháp, chính là Phi Long Tại Thiên. Đoạn Lãng lực bất tòng tâm, sắc mặt buồn bã, không thể giải cứu để Nhiếp Phong thoát thân. Đoạn Lãng đành phải rời đi khỏi thủy sa cư. Anh ta không muốn nhìn thấy cảnh tượng bạn mình bị giết. Nhiếp Phong lúc này gương mặt lạnh băng, đột nhiên hai mắt anh ta mở to và cất tiếng thét lớn. Tiếng thét của Nhiếp Phong khiến thủy sa cư sập xuống như núi lở, bánh xe nước cũng bị nội lực từ tiếng hét này làm gãy văng đi. Trước mặt Độc Cô Minh, Nhiếp Phong giờ không khác gì một con mãnh thú. Độc Cô Minh đang ở trên không bỗng ngừng tấn công thu chiêu lại, những người xung quanh cũng cảm thấy kinh ngạc về những hành động của Nhiếp Phong. Nhiếp Phong như hóa thành một luồng gió lập tức xông tới, sức gió mạnh mẽ dị thường khiến Độc Cô Minh bị thổi bạt ra, nhưng Nhiếp Phong không tấn công Độc Cô Minh mà lại lao ra ngoài. Đuổi theo, nhìn thấy mục tiêu bỏ đi, Thích Võ Tôn lập tức hét lớn. Độc Cô Minh thấy Nhiếp Phong bỏ đi cũng vội vàng đuổi theo. Lúc này Đoạn Lãng đi khỏi thủy sa cư được một đoạn, bỗng cảm thấy có một luồng khí kình áp tới. Đoạn Lãng quay đầu nhìn lại. Đoạn Lãng nghe tiếng động quay đầu lại nhìn thì đã thấy một luồng gió xoáy đã ập tới. Người tới quá nhanh, hai tay đã bóp lấy cổ của Đoạn Lãng. Định thần nhìn lại thì đó chính là Nhiếp Phong, chỉ thấy đôi mắt của Nhiếp Phong lúc này cháy rực như muốn thiêu kẻ đối diện ra cho. Trong lúc Đoạn Lãng gặp nguy kịch thì bất ngờ có cước và chưởng từ xa tung ra ứng cứu. Nhiếp Phong bị trúng cước và chưởng phải buông tay. Đoạn Lãng may mắn thoát được hiểm cảnh. Nhiếp Phong miệng nhổ ra một bụng máu tươi, chứng tỏ đã trúng thương rất nặng. Đoạn Lãng vội đưa tay ra đỡ để không bị dính máu vào mặt thì lập tức bị một cước của Nhiếp Phong đạp trúng. Do chỉ tập trung vào Đoạn Lãng nên Nhiếp Phong trúng thêm một cước của Độc Cô Minh. Dù bị trúng chiêu liên tục nhưng Nhiếp Phong không thèm để tâm đến hai kẻ đã tấn công mình mà tiếp tục lao tới hướng Đoạn Lãng. Phấn uất cực độ, Nhiếp Phong chỉ muốn giết chết đứa phụ nghĩa nên chỉ tấn công chứ không phòng thủ. Nhìn thấy sự cường mãnh của Nhiếp Phong, Đoạn Lãng kinh sợ vô cùng. Càng trọng thương Nhiếp Phong càng điên cuồng, phong thần cước pháp càng trở nên hung hãn, oai lực thêm mãnh liệt. Đoạn Lãng liên tiếp trúng cước của Nhiếp Phong văng bắn đi. Sau khi hợp cùng Thích Võ Tôn tấn công đắc thủ nhưng thấy Nhiếp Phong vẫn không hề hấn gì, Độc Cô Minh vẻ mặt kinh hãi toát mồ hôi lạnh. Tên này tiềm lực không thể lường được, hèn gì cả nhị đệ của ta cũng thảm bại dưới tay hắn. Nhìn thấy oai lực của Nhiếp Phong, Kiếm Thánh cũng không khỏi kinh ngạc. Cước pháp của Nhiếp Phong càng lúc càng nhanh khiến Đoạn Lãng không kịp trở tay. Đoạn Lãng lúc này thân bất do kỷ, chỉ còn cách để cho Nhiếp Phong mặc sức giày vò. Cước này Nhiếp Phong tung ra chắc chắn đoạt mạng Đoạn Lãng. Trong lúc chỉ mảnh treo chuông, Thích Võ Môn liền lao người tới giải cứu. Đoạn huynh đệ, người cứ chịu đòn như thế không phải là cách hay đâu, hắn đã mất nhân tính rồi, hãy để bọn ta ra tay. Thích Võ Tôn ra tay tương cứu giúp Đoạn Lãng tránh được một đòn đoạt mạng. Nhiếp Phong vẫn không buông tha, tung cước khác đá vào Đoạn Lãng rồi mượn phản lực đạp vào người Thích Võ Tôn một cước nặng nề. Độc Cô Minh nhìn thấy Thích Võ Tôn trúng chiêu liền tung cước đến giải vây, nhưng Nhiếp Phong không thèm đếm xỉa tới Độc Cô Minh mà tiếp tục truy kích Đoạn Lãng. Đoạn Lãng dù đã dùng hai tay đỡ được cước của Nhiếp Phong nhưng thân hình bị văng bắn đi xa về phía Kiếm Thánh. Nhìn thấy Nhiếp Phong bám giết, Đoạn Lãng không buông Kiếm Thánh liền bước ra chắn ngang thế tới cản lại. Kiếm Thánh ngón tay sử ra như kiếm, ông ta chém ngang chém dọc theo hình chữ bát theo đúng kiếm thế thứ nhất của Thánh Linh Nhị Thập Nhất Kiếm. Kiếm khí chạm đất làm bùn đất vang tung tóe, hai đường kiếm này trực chỉ nhắm thẳng vào Nhiếp Phong, hai luồng kiếm khí một lam một đỏ tạo thành bức tường ngăn chặn thế tới của Nhiếp Phong. Nhiếp Phong không cần biết đối thủ trước mặt là ai mà chỉ biết có tấn công dồn dập. Bỗng vẻ mặt luôn tự tin của Kiếm Thánh đột nhiên biến sắc. Hả, nó phá được kiếm khí của mình. Giật mình, Kiếm Thánh vội vàng rút kiếm. Thật không ngờ cước của Nhiếp Phong nhanh đến vô ảnh đã lọt qua lưới kiếm của Kiếm Thánh khiến ông ta bị trúng chiêu. Sao lại thế, Kiếm Thánh mà cũng bị trúng đòn ư? Nhìn thấy Kiếm Thánh trúng chiêu, Thích Võ Tôn không khỏi bàng hoàng, còn Nhiếp Phong cũng không khá hơn, bị trúng kiếm ngay ngực. Dù đã phá được kiếm khí lúc đầu nhưng không thể né tránh lưỡi kiếm của Kiếm Thánh, ngực Nhiếp Phong máu văng ra tung tóe. Kiếm Thánh 5 tuổi học kiếm, 7 tuổi vượt thầy, 9 tuổi thành danh, chưa từng bại trận cũng chưa từng có ai có thể đến gần. Ngày nay lại thất thủ bởi hạng tiểu bối nên không khỏi kinh hãi, buộc lòng phải rút vô song kiếm ra khỏi vỏ. Không phải người vừa nói để con ra tay sao? Độc Cô Minh thấy Kiếm Thánh say máu thì buông lời ngăn cản.
Kiếm đã rút ra thì tên này chết chắc rồi. Độc Cô Minh nhìn thấy Kiếm Thánh rút kiếm thì biết sự thể đã không thể như mong muốn ban đầu của mình là được tự tay trả thù. Kiếm Thánh tung người lên, lưỡi kiếm từ trên cao bổ xuống, đó là kiếm thứ 8 trong Thánh Linh Nhị Thập Nhất Kiếm. Kiếm này sáng tạo theo ý niệm tam tam bất tận lục lục vô cùng, kiếm thế đã thi triển ra thì biến hóa vô cùng liên miên bất tận, khống chế địch vào trong lưỡi kiếm. Trước thế kiếm biến hóa khôn lường, Nhiếp Phong sững người lại, máu văng tung tóe. Nhìn thấy thế kiếm kinh thiên của Kiếm Thánh quyết tâm đoạt mạng Nhiếp Phong, Đoạn Lãng chợt nảy ra ý khác, vội lao mình xuống dòng nước chảy gấp. Nhìn thấy kẻ thù chạy trốn, cuồng tính trong người Nhiếp Phong càng thêm mãnh liệt, bất chấp tất cả anh ta dùng kình lực phá lưới kiếm thoát ra. Kiếm Thánh thấy vậy kinh ngạc thốt lên, hả? Chỉ thấy Nhiếp Phong lao nhanh về dòng sông đang chảy xiết lao xuống hướng mà Đoạn Lãng đang bỏ trốn. Mặt của Kiếm Thánh lúc này biểu hiện sự tức giận vô cùng. Kiếm Thánh tay cầm kiếm chặt đến mức gân xanh nổi lên, Kiếm Thánh lập tức vận hết chân khí toàn thân, sử dụng chiêu kiếm thứ 21 kèm với thế Thiên Lôi Đả Yêu lao người chĩa xuống dòng sông. Ông ta quyết dùng kiếm này giết cho bằng được Nhiếp Phong. Trở lại Thủy Sa Cư tìm Nhiếp Phong, Khổng Tử nhìn thấy Thủy Sa Cư bị sạt mái nghiêng qua một bên thì biết rằng đã có trận đấu khốc liệt xảy ra. Phong, huynh ấy đã bị người ta tấn công sao? Biết có chuyện chẳng lành xảy ra, Khổng Tử vội vàng chạy tới tìm Nhiếp Phong. Tiếng nước mưa rơi ngoài trời nặng hạt, một người từ từ nhổm dậy. Anh ta từ từ mở mắt ra nhưng bốn bề chỉ là một màu đen giống như trong cõi lòng của Nhiếp Phong vậy, không có lấy một chút tia sáng nào. Trong tâm trí của anh ta dần hồi nhớ lại những sự việc đã diễn ra. Khi Nhiếp Phong lao xuống lòng sông truy đuổi theo Đoạn Lãng thì bị trúng hàng loạt kiếm khí của Kiếm Thánh. Do đã trúng quá nhiều trọng chiêu của địch thủ, Nhiếp Phong dần ngất đi. Lúc này Đoạn Lãng liền bơi tới kéo anh ta đi né tránh những đợt tấn công điên cuồng của Kiếm Thánh xuống mặt sông. Chợt Nhiếp Phong cảm thấy đau nhói, chỉ cần anh ta cử động nhẹ là vết thương nứt ra nên Nhiếp Phong phải ngồi yên. Trong đầu anh ta là một khoảng mù mờ, đây là đâu? Anh ta không ngừng nghĩ về việc đã xảy ra hôm qua. Phong nhi, tâm thanh khiết thì chẳng sợ gì, con phải tĩnh tâm lại, hãy nhớ lại băng tâm quyết. Cha, nhìn bên kia đi, con còn nhớ ông nội không? Kẻ đó đã giết bà nội. Kẻ đó lúc bình thường thì tâm tính hiền từ, nhưng khi lên cơn điên loạn thì vung đao chém loạn xạ. Trong một đêm kẻ đó không chỉ giết 4 người trong nhà mình mà còn giết toàn bộ mọi người trong thôn. Ông nội tỉnh lại thấy bà nội chết nên rút đao tự vẫn. Phong nhi, Nhiếp gia đời đời di truyền dòng máu cuồng tính, con phải tập băng tâm quyết không để máu cuồng tính trỗi lên gây hậu quả khôn lường. Chính dòng máu di truyền man dợ này đã làm cho anh ta âu lo. Ngoài những lời kể của Nhiếp Nhân Vương, Nhiếp Phong cũng từng tận mắt chứng kiến cha mình đã muốn giết chết mẹ mình vì bà phạm tội ngoại tình. 6 năm trước, Độc Cô Nhất Phương bán đứng Hùng Bá, Nhiếp Phong bỗng có sức mạnh kinh người đã thanh lý được Vô Song thành chủ. Thật ra đó là vì trong người anh ta có sẵn máu cuồng tính. Lần này tình hình càng tệ hơn, khi thấy mình bị bạn bè bán đứng thì trong lòng chỉ muốn giết chết Đoạn Lãng mà thôi. Cũng may mà từ nhỏ Nhiếp Nhân Vương đã dạy cho Nhiếp Phong băng tâm quyết, kỳ môn này làm cho sự cuồng điên đó điều hòa trở lại. Nghĩ tới đây Nhiếp Phong bỗng dùng mình ớn lạnh, không dám nghĩ tới nữa. Chợt có tiếng đất đá vỡ ra rơi xuống, ánh sáng cũng từ đó tràn vào. Ồ, huynh đã tỉnh lại rồi à? Nhìn thấy Đoạn Lãng còn sống, Nhiếp Phong thấy trong lòng nhẹ nhõm khi mình chưa gây ra họa lớn. Trời lạnh, huynh mau mắc áo vào đi, huynh tỉnh lại rồi thì chắc vết thương sẽ không sao đâu. Vừa nói Đoạn Lãng vừa ra tay nhóm lửa. Đệ làm vậy là vạn bất đắc dĩ thôi, mong huynh hãy hiểu cho đệ. Hùng Bá coi đệ như bùn rác, nỗi nhục này suốt đời đệ không thể nào quên được. Nhiếp Phong là tri kỷ của Đoạn Lãng nên nhớ lại những gì Hùng Bá đã làm thì cũng cảm thông được với Đoạn Lãng. Đệ gây ra họa lớn trong Thiên Hạ Hội, nếu không có Vô Song thành cưu mang thì mạng của đệ đã bị Hùng Bá lấy đi rồi. Hùng Bá là thần tượng của đệ, vậy mà đệ lại bị hắn hạ nhục. Đệ thề phải đánh bại hắn để cho hắn thấy đệ không phải hạng tầm thường. Nhiếp Phong biết Đoạn Lãng tuy còn nhỏ nhưng chí hướng và quyết tâm thì rất lớn. Mỗi người đều có chủ riêng, đệ không trách huynh nếu huynh hận đệ, đệ mong huynh hiểu rằng đệ không phải là hạng người bán bạn cầu vinh. Đệ phải đi, vết thương của huynh chưa khỏi, huynh hãy nghỉ ngơi đi. Kiếm Thánh rất tự hào về 21 đường kiếm của mình, hắn tin rằng huynh đã chết, vì thế huynh cứ yên tâm ở lại đây dưỡng thương. Đoạn Lãng làm rõ mọi việc rồi hiên ngang bỏ đi. Ngày khiêu chiến, bên trong sân của đệ tam phân hiệu của Thiên Hạ Hội có một kẻ lạ mặt ngồi chễm trệ trên môi báu của Hùng Bá. Có người đột nhập, tín hiệu cảnh báo dồn dập vang lên khắp mọi ngóc ngách của Thiên Hạ Hội. Thuộc hạ của đại đường chủ Thiên Sương, Phi Vân, Thần Phong đổ ào ra như thác lũ. Đến nơi nhưng không ai dám bước tới gần ngôi báu nửa bước. Điều này diễn ra không phải vì họ sợ người ngồi trên ngai là Đoạn Lãng, mà bởi vì Hùng Bá từng định ra luật lệ cấm bất cứ ai tới gần. Lúc này Tần Sương hay tin cũng đã chạy tới hiện trường.
Thiên Hạ Hội từ lúc sáng lập tới nay chưa có ai dám vi phạm thiên uy nên tín hiệu cảnh báo chưa khua lên bao giờ. Nay Hùng Bá biết sự thể nghiêm trọng nên đã đích thân tới xem. Hùng Bá, đã lâu không gặp, không ngờ tên phản đồ bị ngươi ngày đêm truy sát lại ngồi ở đây phải không? Thấy Hùng Bá ra mặt, Đoạn Lãng cao giọng khiêu khích. Tuy ngôi báu bị xâm phạm nhưng Hùng Bá vẫn kiềm chế không nói, vì ông ta biết rằng chắc chắn sau chuyện này còn có hậu trước. Đoạn Lãng to gan, không mau rời khỏi ngôi báu thì khó toàn thây. Nhìn thấy Đoạn Lãng ngông cuồng vi phạm thánh địa, Văn Sửu Sửu buông lời dọa nạt. Ha ha, cái ghế cũ này ai ngồi mà trả được, ta vẫn cứ thích ngồi đấy thì đã làm sao. Muốn ngồi thì đương nhiên không khó, nhưng muốn ngồi lâu dài thì không dễ đâu. Hùng Bá gằn giọng đáp trả lời khiêu khích của Đoạn Lãng. Lời nói của ông ta vừa dứt, Tần Sương và Văn Sửu Sửu đồng loạt lao về phía Đoạn Lãng. Đoạn Lãng, nếu ngươi muốn dùng cách đó để chọc giận ta thì quá là ấu trĩ đó. Chà, quả là cao thủ có khác, thân thủ nhanh lẹ thật. Nhìn thấy hai người lao tới, Đoạn Lãng liền vội chồm người lên thủ thế. Ngay lúc đó có một ánh kiếm lóe lên, chém đứt loạt cờ súy phía sau lưng ngôi báu, rồi đồng loạt phóng về phía Tần Sương và Văn Sửu Sửu. Văn Sửu Sửu thấy vậy liền tung người né tránh, còn Tần Sương liền sử ra Sương Hàn Bão Nguyệt đánh tan hết những lá cờ đang lao tới. Đồng thời lúc này thanh kiếm cũng đã xoay tròn cắm xuống. Mọi người nhìn kìa. Mọi người nhìn lên mái nhà thì phát hiện có một đám người đã ở trên đó từ lúc nào. Người già nhất và có khí thế bức người nhất chỉ tay về phía Hùng Bá lớn tiếng. Hùng Bá, hôm nay ta lấy Vô Song kiếm làm chiến thư, 4 ngày sau ta sẽ quay lại đây để lấy tất cả những gì ngày trước Vô Song Thành đã mất. Người nói giọng điệu trầm hùng đầy tự tin chỉ tay về phía Hùng Bá. Sau một thoáng bất ngờ, Hùng Bá đã nhận ra kẻ địch. Là Kiếm Thánh. Nhận ra chân tướng kẻ đến khiêu chiến, Hùng Bá không khỏi bàng hoàng, gương mặt hiện rõ nét căng thẳng tột độ. Đám người của Kiếm Thánh nói rồi tung người bay đi. Hùng Bá và đám lâu la quay đầu lại nhìn thì Đoạn Lãng cũng đã biến mất từ bao giờ, chỉ còn thanh Vô Song kiếm cắm trước ngai báu. Lúc này trời cũng đã sáng. Văn Sửu Sửu, hỏa tốc đi tìm 2 vị đường chủ phong vân về đây cho ta. Hèn chi sư Tôn án binh bất động, thì ra sợ không có phong vân thì không chắc thắng. Nghe thấy Hùng Bá ra lệnh cho Văn Sửu Sửu và được biết về chân tướng kẻ đến khiêu chiến, Tần Sương đứng cạnh cũng nghĩ ngợi thiệt hơn. Tần Sương nắm lấy chuôi kiếm, rút kiếm lên xem xét. Thanh kiếm này là bảo vật, tại sao hắn lại bỏ kiếm lại đây? Lưỡi kiếm có nhiều chỗ mẻ quá. 21 chỗ mẻ trên lưỡi kiếm hẳn là do giao đấu tạo ra, có thể mỗi chỗ là một khuyết điểm của mỗi thức kiếm. Sư tôn, Kiếm Thánh vốn mai danh ẩn tích, lần này tái xuất tuy danh nghĩa là vì Vô Song Thành nhưng lại để kiếm lại đây, thật khó hiểu. Ta cũng đang vì thế mà lo âu. Hơn nữa Kiếm Thánh đã là thiên hạ vô địch, ai có thể phá hết 21 thức kiếm của hắn đây? Có lẽ chỉ có một người, nhưng người đó đã chết rồi. Đám người Kiếm Thánh sau khi rời khỏi Thiên Hạ Hội thì đang theo đường thủy di chuyển đến nơi ẩn thân. Minh Nhi, đại bá có việc phải làm, chúng ta chia tay nhau ở đây thôi. Trong 7 ngày chúng ta phải báo tin lão phu khiêu chiến Hùng Bá cho toàn võ lâm để tất cả nhìn thấy ta đánh bại Hùng Bá. Thời gian này tuy rảnh rỗi nhưng phải cẩn thận tên Hùng Bá vì rất có thể hắn sẽ hành động đó, biết chưa? Nói xong Kiếm Thánh nhảy lên bờ, còn đám người Độc Cô Minh tiếp tục di chuyển đi. Ông ta đi đến chiều tà thì đã tới trước một ngôi làng, đứng trước một ngôi nhà ông ta nhận ra người quen, người này có tên là Cung Lan. Ông là, sau một thoáng bất ngờ người phụ nữ cũng đã nhận ra Kiếm Thánh. Chúng ta chia tay đã hơn 20 năm rồi, hiếm khi ông ghé chơi vậy mà tôi chẳng có gì để đãi ông cả. Tôi còn nhớ ông rất kỹ trong việc uống trà, người phụ nữ vừa rót nước vừa nói về những kỷ niệm cũ. Kiếm Thánh cầm ly trà lên uống, mắt ông ta đảo quanh một vòng gian nhà đơn sơ của người phụ nữ. Thanh kiếm ngày xưa ông tặng tôi quý lắm, tôi coi nó như vật gia bảo, mỗi khi nhìn nó tôi lại nhớ đến ông. Nghe câu nói này của người phụ nữ, Kiếm Thánh nhắm mắt lại, gương mặt trầm tư. Lúc này có một đứa trẻ chạy vào nhà, máu mũi đầm đìa. Kim Nhi, mau đến chào bá bá đi con. Đứa trẻ không nói gì chạy lại bàn lấy kiếm rồi chạy đi. Dám ăn hiếp tao hả? Hãy xem bảo kiếm của ta đây. Nhìn thấy Kim Nhi cầm kiếm lao ra, đám trẻ lúc nãy sợ hãi vội vàng bỏ chạy tán loạn. Thằng bé này nóng nảy giống y như cha nó. Mình đoán đúng thật. Bỗng dưng người Kiếm Thánh đỏ bừng, mồ hôi chảy dài. Đầu ông đầy mồ hôi. Ông đang lo nghĩ gì à? Thấy Kiếm Thánh có biểu hiện lạ, người đàn bà lo lắng liền hỏi. Cung Lan, 7 ngày sau là đến kỳ hạn mà ta phải quy tiên. Cuộc đời ta ngẫm lại chẳng làm được gì, ta rất hối hận. Lúc này một gương mặt đang hiền từ thì bỗng trở nên hung dữ khiến Cung Lan hoảng hốt. Ông điên rồi, năm đó ta vì bận lo nghiên cứu kiếm đạo nên ta tặng kiếm cho cô, ta rất tiếc. Giờ chết đã tới mà còn 3 việc ta chưa hoàn thành. Kim Nhi sau khi dọa đám trẻ vui vẻ cầm kiếm trở về nhà. Ta tới thăm cô là việc thứ nhất,
ta không muốn tiếc nuối khi xuống mộ. Bà ơi, Kim Nhi con mau chạy đi, biết sắp có chuyện không lành. Công Lan thấy cháu trở về liền la lớn. Kiếm Thánh đã làm một việc mà không ai ngờ tới, ông ta đẩy Công Lan về phía mũi kiếm đang chĩa vào. Ta muốn làm hai việc còn lại để không phải day dứt, Công Lan đừng trách ta độc ác. Kiếm Thánh tung người bỏ đi để lại sau lưng mình sự hoảng loạn tột độ của đứa trẻ. Ba của nó đã chết vì lưỡi kiếm đang cầm trên tay của nó. Chết có chi đâu mà buồn, chết có gì đâu mà khiếp sợ, chỉ sợ những ngày cuối đời không dùng hết chút sức cạn. Ta một đời kiếm đạo xưng hùng nay lại bị bại dưới tay ngươi, từ đó ta quy ẩn nghiên cứu kiếm đạo, quyết đưa Thánh Linh Nhị Thập Nhất kiếm đạt tới mức cao nhất. Này ta như đèn sắp cạn dầu, chỉ mong tìm được ra ngươi để phân cao thấp. Lưỡi kiếm anh hùng soi thiên hạ, thần phong một đời hận vô danh. Vô danh, ngươi không có dễ chết như thế đâu, hàng năm đến ngày giỗ của vợ ngươi, ngươi nhất định sẽ đến, ta sẽ ở đây đợi ngươi. Người vừa được Kiếm Thánh nhắc tới từng là thiên hạ vô địch, là thần thoại võ lâm, hiện ông ta còn sống hay đã chết lâu rồi. Ông ta được một đại tướng trong triều đình nhận làm con nuôi, sau đó vị tướng này mãi quốc cầu vinh nên ông ta đoạn tuyệt quan hệ, trả lại tên họ và lấy tên là Vô Danh. Vô Danh tư chất thông minh, 16 tuổi tập kiếm tự sáng tạo ra mạc danh kiếm pháp, do cơ duyên có được anh hùng kiếm, từ đó đánh bại vô số cao thủ lừng danh có tên tuổi trên chốn giang hồ. Từ khi Vô Danh lấy vợ, oai danh của ông ta lúc đó đã gần ngang bằng Kiếm Thánh, nhưng việc ai hơn ai vẫn còn nhiều tranh luận bàn tán trên giang hồ. Vô Danh kiếm xuất vô tình, chuốc thù oán với vô số người trong giới giang hồ, bởi thành danh chuốc thù oán nên bị 3 đại gia tộc, 7 đại môn phái vây đánh ở Hoàng Sơn. Trận quyết chiến này Vô Danh thắng, còn thập đại trưởng môn không chết cũng bị thương. Sau đó võ lâm còn đồn đãi một tin chấn động lòng người, Kiếm Thánh gác kiếm quy ẩn giang hồ. Kiếm Thánh quy ẩn, Vô Danh trở thành thiên hạ vô địch, khi ấy ông ta mới có 22 tuổi, nhưng số mệnh con người không phải lúc nào cũng bằng phẳng. Ái thê của Vô Danh không hiểu vì lý do gì đã bị người ta thảm sát, Vô Danh đau xót vô cùng, cố tìm hung thủ nhưng không thấy, cuối cùng vì quá đau buồn mà tạ thế khi mới 22 tuổi. Cuộc đời Vô Danh như là một ngôi sao băng vụt lóe trên bầu trời rồi chợt tắt. Vô Danh tuy đã chết nhưng ảnh hưởng tới võ lâm cực lớn, nhiều đại môn phái bị ông ta làm cho tổn thương nặng nề, một số môn võ bị thất truyền, cả võ lâm lúc bấy giờ là một khung cảnh ảm đạm. Lớp người mới nổi lên như Hùng Bá nhờ vào võ công thâm hậu nên chỉ với 10 năm đã đưa Thiên Hạ Hội thành môn phái đứng đầu. Kiếm Thánh ngồi nơi thảo nguyên chờ đợi, vì đây là một trong 3 việc mà ông ta muốn làm. Ánh mắt nhìn xa xăm, ký ức đã chôn sâu lại tiếp tục ùa về. 30 năm trước Kiếm Thánh và Vô Danh từng bí mật hẹn giao đấu nhưng việc này không có ai biết. Do việc thắng bại ảnh hưởng tới thanh danh nên hai người giao ước là việc thắng thua sẽ không công bố, kẻ thua sẽ phải quy ẩn giang hồ. Kết quả 21 thức kiếm của Kiếm Thánh bị Vô Danh phá, Kiếm Thánh giữ đúng lời hứa quy ẩn giang hồ nhưng lòng không an. Trong lúc quy ẩn ông ta đã lãnh ngộ ra cấp độ tối cao của 21 thức kiếm trong Thánh Linh kiếm pháp. Thiên Hạ Hội chìm ngập trong biển mây, đệ nhất lâu sừng sững trên đỉnh Thiên Sơn được mây mù bao phủ, bỗng một luồng khí bên trong lầu thổi giạt mây đi. Mây tan đi, ánh nắng từng tia chiếu rọi xuống, mây vừa tan ra tức thì tụ lại, các đệ tử từ tháp trung khu kinh ngạc đứng nhìn. Bên trong tầng đỉnh của đệ nhất lâu sở dĩ mây tán ra tụ vào là bởi vì Hùng Bá đang khổ luyện một nội gia tâm pháp để đối phó với Kiếm Thánh, nó có tên là Tam Phân Quy Nguyên Khí. Cái gọi là tam phân là chỉ sự bền bỉ của Phong Thần Cước, sự dũng mãnh của Bài Vân Trường, sự lạnh giá của Thiên Sương Quyền. Bá thức quy nguyên tức là tập hợp 3 tính chất lại tạo ra một luồng tình lực phi thường. Sử dụng tam phân thần cùng lúc có thể khiến quỷ khóc thần sầu, nhưng nếu có thể dung hòa cả 3 luồng nguyên khí thành một thì uy lực sẽ tăng lên vô cùng tận. 3 luồng nguyên khí chuyển đổi liên tục trong cơ thể khiến mặt của Hùng Bá lần lượt đổi sang màu đỏ, lục, lam cực kỳ ngụy dị. Chân khí thoát ra làm mây phủ xung quanh tản ra, nội lực càng mạnh thì khí thoát ra theo các huyệt đạo càng nhanh khiến mây mù không ngừng tán ra tụ vào. Sức gió do kình khí tạo ra càng lúc càng mạnh, khiến cánh cửa cũng bị khí kình bức tung ra gãy nát. Hùng Bá nhắm mắt tập trung vận kình, mồ hôi của ông ta túa ra như tắm, chính điều đó đã tạo ra một cảnh tượng kỳ lạ trên đỉnh Thiên Sơn, ánh nắng xuyên qua những áng mây rọi xuống đúng là một kỳ quan. Ngay lúc này, Hùng Bá tung người bay lên cao, 3 nguồn nội lực sau khi tụ tại đan điền gom thành một tuyến chảy lên đầu ngón tay. Hùng Bá liền thi triển thân mình lao về phía trước, ông ta tập hợp 10 thành công lực lao thẳng xuống Thạch Lâm. Quy nguyên khí đang trên đường thì mất kiểm soát, mảnh giáp kim lân bọc ở tay bỗng bị nứt ra thành 3 đường, khí đã dồn ra rồi thì không thể thu lại. Hùng Bá vội tấn công lên đá cứng để phân tán sức mạnh. 3 luồng khí tuy không thể nhập làm một nhưng uy lực chẳng hề giảm sút mà phá đá thoát ra,
Tuy là chưa luyện thành nhưng tam phân quy nguyên khí quả là có sức mạnh kinh người. Luyện công không thành, Hùng Bá thất vọng lộ rõ trên mặt. Không nên hấp tấp, nếu không sẽ tẩu hỏa nhập ma. Hùng Bá từ xưa đã có ý nghi ngại kiếm thánh, khi ấy ông ta liên kết với Vô Song Thành cũng chỉ là muốn dính líu chút quan hệ. Sau này phát giác kiếm thánh đã thật sự rút khỏi giang hồ, tuyệt giao với Vô Song Thành thì mới chút được gánh nặng trong lòng. Lần này kiếm thánh lại đích thân đến khiêu chiến, trong lòng Hùng Bá không khỏi lo âu. Đang miên man suy nghĩ, đột nhiên có tiếng chuông cảnh giới lắp ở cây cầu nối liền với đệ nhất lâu báo hiệu có người đang đi tới, khiến Hùng Bá giật nảy mình. Bang chủ nước đã tới rồi đây. Hùng Bá trước giờ hễ luyện công thì giữ bí mật nghiêm ngặt, chỉ cho phép một mình Văn Sửu Sửu vào làm hộ pháp. Thì ra luyện tam phân quy nguyên khí rất hao tổn lượng nước trong cơ thể, sau khi vận công thì họng khô, người nóng, phải dùng nước giải nhiệt. Nước lạnh tưới xuống người của ông ta thì lập tức từng làn hơi nước bốc lên ngùn ngụt. Bang chủ thần công cái thế, xem ra kiếm thánh lần này chỉ có con đường chết. Ăn nói hồ đồ, Hùng Bá luyện công thất bại, trong lòng cáu gắt. Văn Sửu Sửu trong lòng đột nhiên phát lạnh, bởi vì ông ta biết mình đã nói sai một câu. Ông ta sẵn sàng trả mọi giá để thu hồi lại câu đó, thậm chí bị câm cũng được. Lão phu hôm nay có nhã hứng, ngươi hãy tới đối ẩm cùng ta đi. Gương mặt và thái độ này của Hùng Bá xem ra ông ta đã có tính toán. Một toán người phá cửa một căn phòng tràn vào. Các anh em mau lục soát cho kỹ. Bang chủ, tiểu nhân kính ngài một ly. Ly này lão phu thưởng cho ngươi. Tiểu nhân không dám. Trong lúc hai chủ tớ ăn uống, đám người xông vào phòng gấp rút lục tung căn phòng tìm kiếm. Được Hùng Bá mời rượu, đáng lẽ đây là hồng ân, nhưng Văn Sửu Sửu lại thể hiện sự hoảng sợ trên gương mặt thay vì vui mừng. Trong khi Văn Sửu Sửu uống cạn ly rượu, mặt Hùng Bá thể hiện sự trầm tư khó tả. Người hầu hạ ta đã nhiều năm, lão phu chưa bao giờ được ngồi cùng bàn với ngươi, nào ngồi xuống đi. Mặt Văn Sửu Sửu tái mét như xác chết, cảm giác như đây là ly rượu cuối cùng trong cuộc đời mà y được uống. Lúc này một tiểu nữ tỳ hoảng hốt chạy vào báo cáo. Bẩm bang chủ, do vẫn chưa rõ tung tích của Nhiếp Phong đường chủ nên tiểu thư cơm nước chẳng màng, còn tự nhốt mình trong phòng. A, con bé này, Văn Sửu Sửu ngươi ở lại đợi ta quay về sẽ tiếp tục. Hùng Bá đi rồi, gương mặt lo lắng của Văn Sửu Sửu cũng không thể khá hơn. Nhìn thấy bóng của Hùng Bá đã đi xa, Văn Sửu Sửu vội vã chạy đi. Văn gia, ông có vội vã như thế vẫn không kịp nữa đâu, phòng ngủ của ông không biết bị ai lục tung lên hết cả rồi. A, ông ta nhanh hơn mình một bước rồi. Nghe người này nói vậy, thân thủ của Văn Sửu Sửu liền sượng chân không thể bước nổi, mồ hôi khắp người ông ta đổ ra như tắm. Khởi bẩm bang chủ, trong phòng Văn Sửu Sửu có tìm được số thư họa này, làm tốt lắm, các ngươi lui ra ngoài đi. Nhìn đám người đi khuất, Hùng Bá dần mở các thư họa ra xem. Tên này quả nhiên đã sao chép lại lời quẻ đoán mệnh của ta, vậy ra hắn có thể cũng biết chuyện ta phân hóa phong vân. Thì ra trong phòng của Văn Sửu Sửu ông ta đã lưu giữ những thứ đáng lẽ ra không bao giờ được có. Đường chủ, bang chủ có việc gấp cho mời gấp, Tần Sương đang ở Thiên Sương đường thì có người đến báo Hùng Bá cần gặp. Văn Sửu Sửu một chút lỡ lời mà chuốc họa sát thân. Gương mặt hoảng hốt vội vã, Văn Sửu Sửu gấp rút lao người đi vào trong màn đêm. Ông ta theo Hùng Bá nhiều năm nên biết rõ thủ pháp độc ác của Hùng Bá, không kịp tẩu tán tang vật thì chỉ còn nước bỏ chạy. Bởi vì muốn giữ mạng thì phải nhanh chân hơn Hùng Bá. Một tên gác cổng ở dưới núi là tâm phúc của Văn Sửu Sửu. Xin chào Văn đại gia. Người nghe đây, ngươi phải giấu kỹ hai bức thư này, đợi hai đường chủ trở về thì giao cho họ, nhớ kỹ không được cho bất kỳ ai biết. Vừa chạy đi được vài bước, Văn Sửu Sửu nghe thấy tiếng đánh đấm cùng tiếng la thất thanh của tên lính canh. Quay mặt nhìn lại thì đã thấy Tần Sương tới ngay trước mặt. Văn Sửu Sửu không kịp phản ứng, trúng ngay một quyền của Tần Sương vào giữa mặt. Hùng Bá sai ngươi đến giết ta ư? Quyền do Tần Sương đánh ra khiến Văn Sửu Sửu văng đi lao vào vách tường. Không sai, nghịch tặc, ngươi mau chịu chết đi. Không để Văn Sửu Sửu kịp hít thở, Tần Sương lại tung bạo quyền đánh tới. Khoan đã, Hùng Bá đã có âm mưu đối với Phong Vân, việc này ngươi cũng khó tránh không bị liên lụy. Tha cho ta một mạng, ta sẽ cho ngươi biết tất cả. Lời của Văn Sửu Sửu nói ra khiến Tần Sương không khỏi giật mình. Lúc này ở một nơi rất xa Thiên Hạ Hội, máu cuồng điên trong người bộc phát làm cho Nhiếp Phong đầu óc suy nghĩ mông lung. Nhiếp Phong không muốn trở về Thiên Hạ Hội ngay vì anh ta không muốn đối đầu với Đoạn Lãng. Quá nhiều rối rắm, Nhiếp Phong quyết định dứt khoát không suy nghĩ nữa, anh ta lầm lũi bước đi. Đi một hồi lâu, Nhiếp Phong đã đến một con đường mòn, từ đằng xa có một chiếc xe bò đang từ từ đi tới, trên xe bò người đàn ông đang cất cao giọng hát. Nhiếp Phong vô hồn thả người theo gió rồi rơi xuống thùng xe chứa đầy cỏ của người nông phu. Nhiếp Phong nằm trên đống cỏ, ánh mắt anh nhìn xa xăm vô định lên bầu trời, người nông phu vẫn đánh xe đi và yêu đời hát vang. Bỗng có một người từ đâu bay tới, khinh công của người lạ mặt này vô cùng chắc tuyệt, ông ta hạ mình ngồi xuống bên cạnh Nhiếp Phong.
Người nông phu vẫn say sưa hát, không biết rằng mình đang chở thêm theo hai vị khách không mời. Người vừa tới không tạo ra một tiếng động, rõ ràng là một cao thủ nhất đẳng, nhưng Nhiếp Phong làm như chẳng hề để ý tới. Bất chợt phía xa xuất hiện một đám người, bọn họ có mang đao. Người nông phu đang say sưa hát bỗng bất giác giật mình, tiếng hát đang hay liền im bặt. Con rùa kia, nếu muốn sống thì mau câm cái miệng chó của ngươi lại. Dạ xin lỗi, tôi không hát nữa vậy, mau cút đi cho ta. Vâng, tôi lập tức đi đường khác. Khoan đã, ngươi có thể đi nhưng bò và xe phải để lại. À, thì ra là bọn sơn tặc. A Di Đà Phật. Hòa thượng thúi, ngươi đừng có nhiều chuyện. Nói chưa hết câu đã nghe tiếng tấn công dữ dội, ra tay thiệt là nhanh lẹ, phóng hạ đồ đao lập tức thành Phật. Nếu hai thí chủ đây có thể buông đao thì vẫn chưa muộn. Tên hòa thượng thúi này nhà ngươi chán sống rồi. Dứt lời, hai tên cướp đường cầm đao bổ tới vị hòa thượng. A, võ lâm cứ tranh chấp mãi không ngớt, không biết bao giờ mới chấm dứt đây. Thế đao hung mãnh chém tới, vị hòa thượng liền vận múa hai tay sử ra chiêu nhân quả truyền nghiệp quyết, nhân quả tuần hoàn, gieo nhân nào thì gặt quả nấy. Chỉ trong khoảnh khắc vị sư tăng đã đánh bại đám sơn tặc. Nhiếp Phong nằm trên xe vẫn không có động tĩnh. Người nông phu thấy chuyện đã xong thì tiếp tục cho xe bò di chuyển, còn vị hòa thượng lại trở về ngồi cạnh Nhiếp Phong. Chiếc xe bò cùng với giọng hát khuất xa đám sơn tặc mới dám lồm cồm bò dậy. Hoàng hôn đã dần tàn, Kiếm Thánh lúc này vẫn còn ngồi đợi người mà ông ta muốn gặp nhất. Thí chủ có muốn ăn chút gì không? Vị sư tăng lúc này lên tiếng gợi chuyện, nhưng Nhiếp Phong trong lòng trống rỗng, tựa hồ như không có cảm giác gì. Anh ta không nhìn người đó cũng chả mở miệng trả lời. Màn thầu tôi để ở đây, thí chủ cứ tự nhiên. Gương mặt Nhiếp Phong hiện ra vẻ buồn thảm nhưng lại phát ra khí của một con mãnh thú. Vị sư tăng này có tên là Bất Hư. Thí chủ, nhìn thí chủ trong mày còn mắt có vẻ yêu sầu, chừng như chẳng còn quyến luyến thế gian, không biết bần tăng có giúp được thí chủ giải tỏa hay không. Nhiếp Phong cũng biết người này có võ công cao cường, không phải là một nhà sư tầm thường, nhưng gút mắc trong lòng anh ta có ai mà gỡ nổi cơ chứ. A Di Đà Phật, làm sao diệt được ma trong lòng? Ma trong lòng, câu nói này làm Nhiếp Phong giật thót mình. Lần đầu tiên Nhiếp Phong liếc mắt nhìn qua vị sư phụ, vì vị sư phụ này đã nói đúng tâm tư của anh ta. Ma do tâm sinh ra, nếu còn mê muội ta còn chấp mê bất ngộ. Phu cũng không mà thê cũng không, đường xuống suối vàng ai đâu mà tương ngộ, bằng cũng không mà hữu cũng không, đường đời mỗi người đi một hướng. Giọng ngâm bi ai của hòa thượng khiến người ta có cảm giác như ông ta đang hỏi trời xanh tại sao tình đời lại thê lương đến thế. Nhiếp Phong lắng tai nghe, gương mặt không khỏi có phản ứng giằng xé. Bằng cũng không mà hữu cũng không, không phải là đang nói về anh ta và Đoạn Lãng hay sao? Tại sao nhân thế lại cố chấp như vậy? Tại sao lại không hoan hỉ? Thiên địa bất nhân không hề luyến tiếc vạn vật, tự cường a, ngã Phật từ bi. Màn đêm buông xuống, mọi vật trở nên tĩnh lặng, chỉ còn những lời kiến giải của vị hòa thượng vang lên. Người nông phu cũng im lặng lắng nghe. Lời của hòa thượng đều đều rót vào tai của Nhiếp Phong, tâm trạng rối bời của Nhiếp Phong như được tẩy rửa sạch trơn. Con người nếu muốn tháo bỏ tử kết thì phải vứt hết vướng bận. Vốn là mấy ngày nay không ngủ được, giờ đây tâm kinh dẫn đạo nên Nhiếp Phong đã có thể nhắm mắt thiếp đi. Lại một ngày mới thật là tốt quá. Ủa, vị hòa thượng kia đâu rồi? Nhiếp Phong tỉnh dậy, anh ta nhẹ nhàng vận kình bay ra khỏi thùng của chiếc xe bò. A, cuối cùng cũng tỉnh lại rồi hả? Trải qua một đêm ngon giấc, Nhiếp Phong tỏ ra phấn chấn lạ thường, mọi ưu tư như bị quét sạch. Anh ta đã ngộ ra điều gì rồi chăng? Thấy Nhiếp Phong triển thân đi, người nông phu liền tới chào hỏi. Đi từ từ nhé, tôi ca hát bấy nhiêu năm nay chỉ có một mình anh là nghe gan lì nhất, anh đúng là tri âm của tôi. Nói thật, tiếng hát của huynh rất là trong trẻo, tôi nghe cũng nhẹ người đi không ít. Tốt quá rồi, tôi vẫn còn một vài bài chưa ca hết để tôi ca cho huynh nghe nha. Trong khi người nông phu tiếp tục hát, Nhiếp Phong từ biệt rồi triển thân đi, bởi vì anh ta cảm thấy bất giác lòng mình không yên. Lúc này tại chỗ Kiếm Thánh ngồi chờ một người mà ông ta cũng không biết còn sống hay đã chết. Mao Trùng này, ngươi có biết là ngươi đã bước trên con đường cùng không? Dưới sườn núi Thiên Sơn, Tần Sương đang theo lệnh Hùng Bá đi truy sát Văn Sửu Sửu. Khoan đã, Hùng Bá từ đầu đã có âm mưu với Phong Vân, việc này khó tránh khỏi không liên lụy tới ngươi, tha cho ta một mạng, ta sẽ nói cho ngươi nghe tất cả. Tôn sư mà ngươi hằng kính trọng là hạng tiểu nhân bị ổi, hắn ta luôn tìm cách chia rẽ các ngươi. Sương Nhi, Văn Sửu Sửu đã phản bội ta, đang tẩu thoát xuống núi, tên này mồm mép gian xảo, để tránh hắn đặt điều hễ gặp thì giết ngay. Cầm miệng chịu chết đi. Đòn ra hiểm ác tưởng rằng đắc thủ, nhưng Văn Sửu Sửu đã lách người tránh được. Tần Sương thấy vậy càng thêm bực tức, tiếp tục lao vào tấn công. Lúc này liền thấy Văn Sửu Sửu sử ra bộ pháp Thanh Ảnh Linh Thủy Thần, toàn thân Văn Sửu Sửu lập tức di chuyển về phía sau. Hai ống tay áo của Văn Sửu Sửu vung ra tạo thành hai luồng khí cuồn cuộn. Phát ra hai chiêu đều bị phá. Tần Sương không khỏi kinh ngạc, phụ tụ nhi khứ.
Không ngờ ngươi lại lợi hại như vậy, ta quả thật đã đánh giá lầm ngươi trước giờ thâm tàng bất lộ rõ đã có sẵn mưu đồ. Hê, ngươi từ nhỏ đã ở Thiên Hà Hội, lẽ nào ngươi không biết để sinh tồn ở chốn này thì phải che giấu thực lực ư? Vừa dứt lời, Văn Sửu Sửu đã nhìn thấy một bầu trời nắm đầm, chỉ thấy quyền ảnh của Tần Sương lao vào người của Văn Sửu Sửu như mưa sa. Dù thân thủ của Văn Sửu Sửu có nhanh đến đâu cũng không thể so bì với tu vị của Tần Sương. Văn Sửu Sửu lập tức trúng quyền. Trọng quyền bá đạo đấm văng Văn Sửu Sửu xuyên qua chòi canh. Văn Sửu Sửu trúng chiêu loạng choạng tiếp đất. Y chưa kịp hít thở, quyền ảnh của Tần Sương lại tới. Văn Sửu Sửu liền bị quyền của Tần Sương đánh cho áo quần tơi tả. Đây là mệnh lệnh tối cao của Hùng Bá, do vậy anh ta hành động không thể để có sơ suất. Tần Sương tấn công như rời sông lấp bể, khiến Văn Sửu Sửu không có cơ hội để hít thở. Tần Sương vốn trầm tĩnh điềm đạm nhưng lần này ra tay hiểm ác khác thường khiến Văn Sửu Sửu vô cùng thất kinh. Biết không thể kéo dài lâu, Văn Sửu Sửu liền tung người xuống triền núi hòng lẩn trốn vào rừng. Ông ta đồng thời thi triển Trường Tu Thiên Vũ nhằm ẩn thân cắt đuôi Tần Sương. Thấy Văn Sửu Sửu nhất mực bỏ trốn muốn chạy vào rừng, Tần Sương lập tức lao người xuống theo truy kích. Khá khen cho người cũng có chút bản lĩnh, nhưng đừng hòng lấy cây ra che chắn. Tần Sương liền tung kình chiêu trong Thiên Sương Quyền là Sương Ngưng Kiến Trác đánh tới. Văn Sửu Sửu đang lao người như bay xuống núi, đột nhiên cảm thấy bị một luồng khí lạnh quấn lấy, sau đó những chỗ bị thương khi nãy bị khí lạnh làm cho đau đớn tới thấu tận xương tủy. Khí lạnh làm cho các vết thương đóng băng lại, Văn Sửu Sửu không thể cử động, quỵ ngay xuống đất. Chỗ tuyệt diệu của Sương Ngưng Kiến Trác là được đánh ra tiếp theo chiêu Hàn Tích Lũy Lũy, nó làm vết thương đóng băng lại, khiến khớp xương của đối phương sượng cứng không thể di chuyển. Nhìn thấy kỳ chiêu trấn áp mình, gương mặt Văn Sửu Sửu lúc này như một người đã chết. Tần Sương lao đến vẻ mặt đầy sát khí, liên tục tung quyền đắc thủ. Văn Sửu Sửu lúc này chỉ còn biết bó tay chịu trận. Tần Sương, ngươi biết vì sao ngươi được trọng dụng không? Không phải bởi tài trí hơn người của ngươi đâu, mà chỉ bởi ngươi là một kẻ ngu nhất trong ba người. Tính mạng như chỉ mành treo chuông, Văn Sửu Sửu cố gắng dùng 3 tấc lưỡi hy vọng có thể giữ mạng. Nhảm nhí, đáp lại câu nói của Văn Sửu Sửu, Tần Sương vận kình tung ra quyền cuối cùng, một tiếng nổ như sấm vang lên dưới chân núi. Xử lý xong Văn Sửu Sửu, Tần Sương trở lại cổng Thiên Hà Hội thu nạp 2 lá thư mà Văn Sửu Sửu gửi cho 2 sư đệ của mình. Sư tôn, trên người Văn Sửu Sửu đệ tử tìm thấy bức thư này là thư gửi cho nhị đệ. Ha ha, làm tốt lắm, đệ tử xin cáo lui. Nhìn thấy Tần Sương đi rồi, Hùng Bá mới mở thư ra xem. Cá chép là vật trong ao, khi gặp phong vân ắt hóa long, rồng 9 tầng mây thất kinh nhìn thiên biến, phong vân hội ngộ nước cạn khó vẫy vùng. 4 câu này là bí mật đời người của Hùng Bá. Nó có ý nói bá nghiệp của Hùng Bá thành bại trong tay hai ngươi, vậy nên không phân hóa hai ngươi thì không được. Văn Sửu Sửu ngươi quả nhiên là rất hiểm độc, may là lão phu cao minh nên ngăn chặn kịp thời. Nhưng ông ta đâu biết rằng ở một nơi khác cũng có một người đang đọc một bức thư tương tự. Hùng Bá trọng dụng ngươi bởi vì ngươi trung thành một cách ngu xuẩn, nếu không mau tỉnh ngộ thì sau này chắc chắn sẽ phải hối hận. Đọc xong lá thư và nhớ lại những lời của Văn Sửu Sửu đã nói, Tần Sương không khỏi kinh hãi, gương mặt thể hiện nội tâm hỗn loạn, mồ hôi chảy dài trên mặt. Đại ca, nước nóng tới rồi. Muội cứ để xuống đó đi. Đêm về khuya, Tần Sương đã ngủ say vì hôm nay anh đã hao tổn không ít sức lực vì phải truy đuổi Văn Sửu Sửu. Một việc xảy ra mà đến nằm mơ anh ta cũng không thể nào nghĩ tới, đó là hành động của người đầu ấp vai kề với anh ta, Khổng Tử. Lúc này tại đại điện của Thiên Hạ Hội. Khốn kiếp, Sương Nhi dám làm chuyện đại nghịch bất đạo với ta sao? Kẻ lão phu tín nhiệm nhất nay cũng dối gạt lão phu. Sư tôn, con nghĩ Sương huynh cũng là nhất thời hồ đồ đó mà thôi. Hơi thở dồn dập, ngực phập phồng, Hùng Bá đang bị kích thích cực độ. Lão phu tự có chủ ý, người cứ lui ra trước đi. Sư tôn xin tha cho huynh ấy. Đã khuya rồi mà sao sư tôn lại triệu ta gấp thế này, thật kỳ lạ, lại còn là ở Linh Tâm Trai. Từ khi mình vào Thiên Hà Hội tới nay chưa từng được bước vào Linh Tâm Trai lần nào, biết việc lần này không tầm thường nên Tần Sương thắc mắc không thôi. Sương Nhi con hãy xem 4 dòng chữ sau lưng lão phu. Kim lân khởi thị trì trung vật, nhất ngộ phong vân tiện hóa long, cửu tiêu long ngâm kinh thiên biến, phong vân tề hội thiền thủy du. Ta tin chắc sau khi con xem qua thư của Văn Sửu Sửu thì đã hiểu được ngụ ý của nó. Ta thật không ngờ con lại lén giấu đi một bức thư, con làm ta thất vọng quá. Đệ tử biết lỗi, xin sư tôn giáng tội. Sự thể bị Hùng Bá phát hiện, Tần Sương mặt trắng bệch vội quỳ mọp xuống. Lại nói về Kiếm Thánh, ông ta đã ngồi ở đây đợi người mà ông ta muốn gặp. Đầu cuối của con đường cùng này chỉ có chết, tuyệt đối không có đường về. Nói xong Kiếm Thánh thổ kình giết chết con trùng. Bất ngờ từ đằng xa có bóng người đi tới, ánh ma Kiếm Thánh mở to tỏ ý mừng rỡ. Người tới đứng trước mộ Mặc Niệm, người xấu số nằm ở sâu dưới mồ. Kiếm Thánh liền triển thân đứng dậy,
Từ đằng xa một đạo hào quang kiếm khí từ trên người ông ta phát ra sáng một góc trời. Tượng Lạc Sơn Đại Phật, dưới dòng sông những cơn sóng dữ vẫn liên tục gào thét không ngừng, phía sau lưng tượng Phật chính là Lăng Vân Động. Gông cùm trong lòng Nhiếp Phong được gỡ bỏ, tinh thần tỉnh táo trở lại. Anh ta lúc này không hiểu vì lý do gì mà ghé vào động Lăng Vân. Trước cửa động có 2 bia mộ, đó là mộ của Đoạn Soái và Nhiếp Nhân Vương. Năm ấy Nhiếp Nhân Vương bị chôn thây trong động, nguyên nhân cái chết vẫn chưa rõ. 12 năm qua Nhiếp Phong chưa có điều kiện dò ra chân tướng. Ngày này hàng năm là ngày giỗ của cha, Đoạn Lãng và Nhiếp Phong không hẹn mà tới bái tế. Cha, trận chiến của con và Nhiếp Phong 3 năm trước đã khiến võ học của hai đứa tiến triển vượt bậc. Dù con quái vật kia có bản lĩnh to bằng trời thì hai con cũng nhất định sẽ hạ nó để an ủi vong hồn của cha và Nhiếp bá bá. Hai người không nói gì, hồi lâu bất chợt cùng nhìn lại. Nhiếp Phong liền mở lời. Lãng, chuyện hôm ấy ta thừa nhận là đã quá lỗ mãng, khổ tâm của đệ ta đây đã hiểu. Phong huynh, được huynh thông cảm thì thật là tốt quá rồi. Nhưng có một việc đệ cần phải biết, huynh trước sau vẫn là người của Thiên Hà Hội, lập trường của chúng ta đối địch rồi. Nếu không quyết đấu ở động Lăng Vân thì dứt khoát phải ra chiến trường phân rõ cao thấp. Được, chúng ta sẽ quyết đấu trên chiến trường, cuộc tỉ thí như vậy sẽ có ý nghĩa hơn. Nhiếp Phong và Đoạn Lãng không vì lập trường khác nhau mà hiềm khích, ngược lại ánh mắt của hai người đã phát ra một ý chí chiến đấu cao thượng. Hẹn ngày tái ngộ, Phong huynh, Kiếm Thánh đã hẹn Hùng bá 2 ngày sau quyết một phen sinh tử, huynh mau trở về giúp Hùng bá một tay đi. Đoạn Lãng đi rồi thì bỗng đâu từ phía sau lưng Nhiếp Phong truyền tới một tiếng giống to như sấm rền. Tiếng giống này phát ra từ trong động Lăng Vân, với lòng hiếu kỳ Nhiếp Phong bất giác đi sâu vào trong động. Năm ấy cha của cả hai bị một con vật lạ tấn công đến xương cốt cũng không còn, bên trong động Lăng Vân dường như có một mối nguy hiểm đang ẩn náu. Nhiếp Phong càng bước đến gần tiếng giống càng to, khí nóng từ bên trong phát ra mùn ngụt. Nhiếp Phong tuy đã từng vào trong động tìm xác cha nhưng lần này vẫn không khỏi cảm thấy kinh sợ. Chợt Nhiếp Phong nhìn thấy có ánh lửa bập bùng. Anh ta liền đi sâu vào trong thì thấy có một người đang bị xích vào trong vách động. Tiếng la hét lúc nãy là do người này phát ra. A, là Nhị sư huynh. Thả ta ra, Tam sư đệ, mau giúp ta giải các huyệt đạo mà lão thất phu đó đã phong tỏa. Bộ Kinh Vân không phải hạng tầm thường, người có thể đánh bại huynh ấy chắc chắn là Kiếm Thánh. Nhanh lên đi, ta van xin đệ hãy mau giải huyệt cho ta. Bộ Kinh Vân trước giờ không sợ trời không sợ đất mà lần này phải hạ mình năn nỉ chứng tỏ anh ta đang sợ hãi tới mức cùng cực. Mau cứu ta chịu không nổi nữa. Nhị sư huynh, cái chết của phụ thân đệ năm ấy chỉ có một mình huynh biết, đệ chỉ muốn hỏi một câu, phụ thân đệ là do ai giết? Do vẫn còn vần khúc chuyện cũ, Nhiếp Phong nhất thời tiếp tục truy vấn Bộ Kinh Vân. Năm ấy, những hồi ức kinh hoàng dần hiện lại trong trí nhớ của Bộ Kinh Vân, mắt Bộ Kinh Vân nhìn lên chiếc bình lửa, lửa lúc này cháy phừng phừng gợi lên những cảnh tượng trong ký ức về động Lăng Vân năm ấy. Cảnh tượng khủng khiếp ấy làm cho Kinh Vân có cảm giác sợ hãi đối với động Lăng Vân. Là Hỏa Huyền Lân, Hỏa Kỳ Lân ư? Nhiếp Phong đâu ngờ rằng hung thủ lại là một con quái thú. Đoạn huynh đệ, thì ra hôm ấy đệ cố hết sức can gián xin tha chết cho Bộ Kinh Vân là vì việc này. Đúng thế, nếu thả Bộ Kinh Vân trở về thì sẽ làm cho ba huynh đệ chúng tự chia rẽ, tới ngày quyết chiến chúng ta sẽ nhàn nhã giành phần thắng. Đoạn huynh đệ, hèn gì lúc đầu ngươi nói muốn giải quyết Tần Sương thì chẳng cần phải hao hơi tổn sức, bây giờ thì ta đã hiểu rồi. Ha ha. Tay Đoạn Lãng này tuy còn trẻ tuổi nhưng biết nhìn xa trông rộng, Thích Võ tôn tiến cử hắn xem ra đúng là không sai lầm. Lúc này tại Linh Tâm Trai của Thiên Hạ Hội, Tần Sương biết đã gây ra tội lớn đang quỳ gối chờ sự trừng phạt từ Hùng bá. Đệ tử biết lỗi rồi xin sư tôn xử tội. Sương nhi con đứng dậy đi. Hành động này của Hùng bá làm Tần Sương không khỏi bất ngờ. Sư tôn. Trầm ngâm một lúc Hùng bá cất giọng nói, Sương nhi con nên biết số trời đã định ta phải bị phong vân lật đổ, nhưng cơ nghiệp này ta đã hao tổn tâm huyết cả đời mới có được nên ta đâu thể khuất phục mệnh trời, vì vậy chia rẽ phong vân là việc bất đắc dĩ phải làm. Kẻ địch của Thiên Hà Hội đang ở trước mặt, để bảo vệ Giang Sơn ta không thể có sơ sót, ai bất trung với ta đều phải chết. Đồ nhi đáng chết, nhưng con thì khác, sư phụ luôn kỳ vọng rất nhiều ở con. Sư phụ chỉ có mỗi đứa con gái nên người kế thừa sư phụ lèo lái Thiên Hà Hội không ai khác ngoài con đâu Sương nhi à. Nghe thấy Hùng bá nói vậy Tần Sương không khỏi giật mình. Thiên Sương đường chủ nghe lệnh, có đệ tử. Hùng bá trước giờ luôn được Tần Sương hết mực tôn sùng, giờ đây lại nghe nói thế Tần Sương lại càng trung thành với ông ta hơn. Hiện giờ phong vân bặt vô âm tín mà ngày mai lão phu đã phải quyết chiến không thể phân tâm, nay ta lệnh cho con thống lĩnh Tam Đường trợ lực cho ta giữ thiên hạ. Nghe thấy được giao trọng trách lớn Tần Sương không khỏi lưỡng lự. Sư tôn con phải làm cho tốt, sau này mọi việc trông cậy vào con đừng làm ta thất vọng. Đệ tử tuân lệnh. Tần
Tần Sương biết mình có tội nhưng Hùng Bá không trừng phạt mà còn giao cho trọng trách khiến Tần Sương trong lòng cảm kích vô cùng. Nhưng Hùng Bá thì không thực lòng như thế, chỉ bởi hiện nay các cao thủ đang vây khốn ông ta mà Phong Vân lại không có mặt nên phải giả vờ trọng dụng để Tần Sương trung thành hơn mà tận lực với mình kháng địch. Lại nói về Kiếm Thánh đang chờ đợi Vô Danh thì một người khoác trường bào xuất hiện, Kiếm Thánh liền lao người tới nhưng chợt nhận ra không phải người cần tìm nên triển thân hạ xuống gần đó. Người này tuy võ công cao cường nhưng không phải Vô Danh, bởi vì người đó không tỏa ra chút kiếm khí nào mà lại tỏa ra một khí chất hiền từ. Người tới thắp nhang trước mộ phần này chính là Bất Hư. Các hạ có phải là Bất Hư đại sư, tri kỷ của Vô Danh không? Thí chủ đây người kiếm hợp nhất phải chăng chính là Kiếm Thánh? Đại sư là bằng hữu của Vô Danh nên chắc hẳn biết rõ Vô Danh giờ đang ở đâu. Vô Danh đã an giấc ngàn thu rồi. Tôi không tin. Nghe thấy câu trả lời không thỏa ý niệm của mình, Kiếm Thánh giận giữ thổ kình phóng kiếm khí xuống đất. Kiếp nhân sinh nhiều khổ lụy, cả đời ham đoạt danh lợi rồi cuối cũng xương trắng nằm trong nấm mồ hoang. Nghe lời Bất Hư có ý ám chỉ mình, Kiếm Thánh giật nảy người. Kiếm Thánh ông hà cớ gì mà phải khổ sở chờ một người đã chết. Đầu ngón tay Kiếm Thánh liền phát ra một luồng kiếm khí mỏng để truy sát Bất Hư đại sư. Lão phu không có nhiều thời gian nghe tiếp giảng, Vô Danh rốt cuộc đang ở đâu? Thế bất khả khứ tận, thoại bất khả thiết tật, phúc bất khả hưởng tận, luật bất khả hành tận. Phàm làm việc gì nếu quá tận thì duyên phận ắt sớm tận. Hiện giờ ta chẳng còn gì, phần đời còn lại ta phải đưa kiếm đạo đạt tới tuyệt đỉnh công phu. Kiếm khí sắc bén vô cùng khiến trường bào của Bất Hư rách ra làm trăm mảnh. Nếu kiếm đi tận thì ắt kiếm gãy người vong. Lão phu là kẻ dũng lẽ nào lại ham sống sợ chết hay sao? Kiếm Thánh ông nên biết rằng không sợ chết không phải là cái dũng lớn nhất, cái dũng lớn nhất của con người chính là dám thoái lui. Đáng tiếc lão phu không còn đường để thoái lui nữa rồi. Kiếm Thánh đợi ở đây đã lâu, chỉ còn lại 3 ngày nữa thì thọ tận, ngày mai lại tới kỳ quyết đấu với Hùng Bá, thực sự ông ta khó lòng mà kiềm chế được nữa. Kiếm Thánh đánh ra đường kiếm quỷ quyệt nhất trong Thánh Linh Nhị Thập Nhất Thức Kiếm, kiếm thứ 3. Bất Hư, ngươi không nói ra sự thật thì đừng trách ta vô tình. 3 luồng khí thổi bạt cỏ tấn công Bất Hư, lá cỏ bị chân khí thổi đi biến thành một vũ khí sắc bén tấn công Bất Hư. Mô Phật, tại sao thí chủ lại mê muội không chịu giác ngộ? Nói đoạn bàn chân của Bất Hư đã rời khỏi mặt đất nhẹ nhàng nhảy lên. Bất Hư xoay người thi triển tuyệt học, tiểu truyền nghiệp trong nhân quả truyền nghiệp quyết. Chỗ tuyệt diệu của tiểu truyền nghiệp là có thể tấn công đối phương ở bất kỳ tư thế nào, và cũng có thể chuyển hóa nó thành vô hình. Thế kiếm thứ 3 gặp phải tuyệt kỹ này thì lập tức tiêu biến. Tiểu truyền nghiệp quyết chỉ đủ làm sức ra, hắn không dùng đại truyền nghiệp quyết để tấn công, rõ ràng là có ý coi thường mình. Xuất đại truyền nghiệp quyết đi, nếu không thì chỉ tự đưa mình vào chỗ chết thôi. Khi chiêu thế chuẩn bị xuất ra, Kiếm Thánh thoáng thấy có bóng người tới, đồng thời một đạo kiếm khí cũng lao tới vào giữa chỗ hai người đang giao tranh. Là Anh Hùng Kiếm. Vô Danh, cuối cùng thì nhà ngươi cũng đã tới rồi. Thiên Ẩm Thành nằm dưới chân núi Thiên Sơn, là một nơi phồn hoa đô hội, dân chúng ở đây rất giàu có. Đám người Đoạn Lãng truyền tin quyết chiến đi khắp nơi, giang hồ hào kiệt đổ dồn về khiến trong thành bỗng nhiên trở nên chật chội huyên náo hẳn lên. Thiên Hà hội đề phòng âm mưu của Kiếm Thánh cho nên chỉ cho một số người quen biết được vào, những người còn lại đều bị từ chối. Tuy không được tận mắt chứng kiến cuộc tỉ thí nhưng nhiều người vẫn nán lại để chờ kết quả. Này, trận chiến này ông cho ai thắng? Theo ý tôi thì Kiếm Thánh thắng chắc. Những năm gần đây Thiên Hà hội hùng cứ một phương, Hùng Bá quen sống trong nhung lụa, ngược lại Kiếm Thánh ẩn tích tu luyện nhiều năm thì võ học của ông ta đương nhiên cao hơn Hùng Bá. Nhưng Hùng Bá có người mạnh thế lớn. Câu này ông nói sai rồi. Nghe nói Phong Vân hai đường chủ đã bị sát hại, Hùng Bá hiện giờ rất cô thế. Lời này có thật không? Đột nhiên Long Tụ đập mạnh ly trà xuống bàn, tiếng đập mạnh tới nỗi những người xung quanh đều phải quay lại nhìn. Tướng công có tâm sự gì? Đã tìm bấy lâu mà vẫn không có manh mối. Lời Ni Bồ Tát nói không sai đâu, chỉ cần chúng ta cố gắng nhất định sẽ tìm được. Được, chúng ta phải tin vào số phận một lần nữa thôi. Lúc này trên phố bỗng nhiên có tiếng náo loạn nhốn nháo. 2 con ngựa đang phi nước đại tới gần, người ngồi trên ngựa thần y lẫm liệt khiến mọi người ai cũng kinh sợ. Này mọi người mau ra xem đi. Người ngựa qua nhanh nhưng vợ chồng Long Tụ vẫn nhìn nhận ra. Y đã trở lại rồi, vậy là đã không làm tướng công thất vọng. Phụng chúng ta đi thôi, hy vọng có thể giải quyết xong việc, ngày mai có thể yên tâm xem trận tỉ thí. Dạ. Ồ, Phong Vân trở lại Thiên Hà hội tình thế này đã khác đi rồi. Phải Hùng Bá có 2 người này trợ chiến thì như hồ mọc thêm cánh, xem ra Kiếm Thánh trận này bại chắc. 2 đường chủ Phong Vân đã bình an vô sự, hiện đang trên đường trở về Thiên Hà hội. Lúc này Tần Sương cũng đã nhận được mật báo từ xa gửi về. Phi gấp liên tục nhiều đêm, 2 con ngựa quá mệt nên mồm chảy nước dãi trắng xóa.
Mày cũng quá vất vả rồi, thôi nghỉ ngơi đi. Nhìn thấy con ngựa đã thấm mệt, Nhiếp Phong liền dừng lại cho con ngựa nghỉ ngơi, còn Bộ Kinh Vân thì vẫn cưỡi ngựa phóng đi. Nhiếp Phong thấy vậy liền dùng khinh công đuổi theo. Huynh không có bằng hữu, không có tri kỷ, trên đời này huynh chỉ có muội. Huynh cảm thấy cô độc quá, Khổng Tử huynh cần có muội. Thì ra đây là mục đích chính sự vội vã của Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân đang suy tư về những ký ức thì đột nhiên con ngựa chạy quá độ, hai chân của nó không chịu đựng nổi nữa, gãy đôi ngã quỵ xuống. Sao mày lại gãy chân vào lúc này chứ? Hai người bò ngựa lại cùng tiến lên đỉnh Thiên Hà Hội. Nhiếp Phong khinh công cao hơn nên vượt lên trước Bộ Kinh Vân. Nhiếp đường chủ trở về thì tốt quá rồi. Bang chủ lệnh cho đường chủ lập tức đến Hồ Tâm Tiểu Trúc. U Nhược, Bộ Kinh Vân muốn bám theo Nhiếp Phong nhưng bất ngờ một cơn đau nhói trong tim nổi lên. Bang chủ có lệnh, Bộ đường chủ tức tốc vào tiếp kiến. Khốn kiếp, cơn đau vừa bớt xuống, Bộ Kinh Vân tiếp tục đuổi theo Nhiếp Phong, vì anh ta không muốn bị thua kém. Nếu không bị lão thất phu Kiếm Thánh phong tỏa huyệt đạo làm tổn hao nguyên khí thì ta không thua kém ngươi đâu. Bộ Kinh Vân không thuận theo lệnh đi gặp Hùng Bá mà lao về phía Thiên Sương Đường. Ta cần gặp Khổng Tử, phu nhân không có ở đây, xin Bộ đường chủ về cho. Cút ra. Bị ngăn cản không được gặp người mình yêu, Bộ Kinh Vân điên cuồng đánh đám thủ hạ của Thiên Sương Đường rồi đẩy cửa tự ý bước vào. Nhưng bên trong người xuất hiện không phải là Khổng Tử mà là Tần Sương. Đại sư huynh, nhị sư đệ chắc mệt rồi. Đại sư huynh, Khổng Tử đâu? Đại tẩu của đệ vừa có việc phải ra ngoài. Ta không tin, nhị sư đệ đây không phải là Phi Vân Đường đệ, hãy mau về nghỉ ngơi đi. Bị Tần Sương ngăn cản, Bộ Kinh Vân hất văng tay của y ra. Bộ đường chủ xin hãy bình tĩnh. Kinh Vân, từ phía sau lưng vọng vào tiếng nói vô cùng uy nghi, Bộ Kinh Vân nghe thấy liền giật thoát người. Sư phụ, hỗn láo, ta lệnh cho con tới Đệ Nhất Lâu gặp ta ngay, tại sao lại tới nơi này làm loạn? Hồ Tam Tiểu Trúc. Hùng Bá có một đứa con gái duy nhất tên là U Nhược. Hồ Tam Tiểu Trúc là nơi cô ta tĩnh dưỡng, nếu chưa được sự cho phép không ai được vào, nếu vi phạm sẽ bị xử tội chết ngay lập tức. Nhiếp Phong vừa về tới Thiên Hà Hội đã bị Hùng Bá gọi tới Hồ Tam Tiểu Trúc. Khi tới nơi thì đã thấy Khổng Tử và đám tỷ nữ đứng chờ sẵn. Bọn tỷ nữ thấy Nhiếp Phong tới thì không cầm nổi vui mừng. Nhiếp đường chủ trở về thì tốt quá rồi, tiểu thư vì đường chủ mà suốt ngày không chịu ăn uống ngủ nghỉ, đường chủ mau vào khuyên tiểu thư ăn uống giúp chúng nô tỳ. Tam sư đệ, từ ngày đệ mất tích mọi người ai cũng rất lo lắng, nay bình an trở về thật đáng ăn mừng. U Nhược ngày càng gầy ốm làm tôn sư vô cùng lo âu, đệ hãy căn dặn muội ấy bảo trọng thân thể. Khổng Tử vốn là tổng quản của Hồ Tam Tiểu Trúc nên lần này phải đích thân đón Nhiếp Phong. Phong, chuyện hôm ấy ở Thủy Sa Cư, đại tẩu xin đừng nhắc nữa, chỉ cần đại tẩu an phận thủ thường thì tôi sẽ vẫn tôn kính tẩu, yên tâm đi. Nhiếp đường chủ, bọn nô tỳ vẫn chưa báo với tiểu thư là đường chủ trở về để tiểu thư ngạc nhiên, rượu thịt cũng đã xong, mời Nhiếp đường chủ. U Nhược. Vừa về tới, Nhiếp Phong đã được Hùng Bá truyền lệnh tới gặp U Nhược, điều này không khỏi khiến Nhiếp Phong phải suy nghĩ. U Các, U Nhược chỉ muốn gặp một mình đệ vào đi. Phong tới lượt huynh đó. Bên trong U Các có một thiếu nữ đang tự nhốt mình trong phòng chơi cờ. Đến gần U Các mọi người ngửi thấy một mùi hương tỏa ra thơm phức khiến tâm tính phân chấn hẳn lên. Cửa phòng hé mở, một tia sáng rọi vào căn phòng đen tối u tịch, ánh sáng này như quét sạch mọi âm khí trong phòng. Cửa phòng vừa mở, một bóng người thân quen xuất hiện, U Nhược vui mừng liền lao về phía Nhiếp Phong. Thấy U Nhược thần thái vui vẻ trở lại, Khổng Tử cũng mừng thầm. Bẩm phu nhân, Thiên Sương Đường có lệnh đòi gấp. Thiên Sương Đường, Tần Sương ngồi uống rượu, vẻ mặt đầy vẻ tâm tư. Hai người ngồi đối mặt với nhau trên bàn đầy thức ăn, Tần Sương vẫn như thường ngày miệng ăn không nói tiếng nào. Đại ca ngày mai có việc quan trọng phải làm, huynh đừng uống nữa. Nhìn thấy Tần Sương liên tục uống rượu, Khổng Tử lên tiếng can gián. Nghe Khổng Tử nói, vẻ mặt Tần Sương vẫn không đổi, tựa như không nghe thấy gì. Gần đây ta mãi lo việc của Thiên Hà Hội, ta biết ta đã lạnh nhạt với muội, thật hiếm có đêm nào trăng thanh gió mát như đêm nay, phu thê ta hãy cùng nhau tận hưởng. Dạ phải, chúng ta đã lâu không được ngồi chung bàn như thế này. Đại ca muội biết đại ca lòng đầy tâm sự, cứ nói ra hết để cho lòng được thoải mái nhẹ nhàng. Khi nãy tôn sư nói với ta là hai vị sư đệ mất tích lâu nay đột ngột quay về, e rằng là có ẩn tình. Thêm vào đó bộ sư đệ tinh thần nóng này để thận trọng trận chiến ngày mai do một mình ta thống lĩnh Thiên Hà Hội. Nhưng cường địch trực chờ gánh nặng quá lớn, ta sợ mình không đảm đương nổi. Yên tâm đi, chỉ cần làm theo sự sắp đặt của tôn sư thì chắc chắn không có chuyện gì đâu. Và lại từ trước tới giờ người vẫn chưa bao giờ nhìn sai người. Đúng thế, cũng như chuyện ngày xưa sư phụ sắp đặt gà muội cho ta chứ gì. Câu nói này của Tần Sương khiến Khổng Tử không khỏi giật mình. Hai người im lặng hồi lâu, Tần Sương liền cất tiếng phá vỡ bầu không khí u ám. Hình như ta hơi say rồi. Trời chiều u ám oi bức, dường như đây là điểm báo ngày mai có trận kịch chiến.
Khổng Tử quay mặt ra nhìn bầu trời như muốn né tránh ánh mắt nghi vấn của Tần Sương, và cũng là giấu đi vẻ mặt hỗn loạn gượng gạo của mình. Mây kéo đến càng lúc càng nhiều, nhìn thấy mây bất giác Khổng Tử hỏi Tần Sương. Vân sư đệ không có gì nghiêm trọng chứ? Uống cạn chén rượu, Tần Sương nhẹ nhàng đáp. Sư đệ mệt quá đang nghỉ ngơi, tất cả đều là lũ vô dụng, dù có phải bới tung thiên hạ hội này lên cũng phải tìm cho ra cô ta, nếu không thì các ngươi đừng về đây gặp ta. Thiên hạ hội dần chìm vào màn đêm tĩnh mịch, trong căn phòng chỉ còn lại một người đang ngồi, ánh sáng ngọn nến lộ rõ khuôn mặt xanh xao của Bộ Kinh Vân. Sau khi trở về tự động Lăng Vân, cảnh tượng ghê rợn năm ấy lại bám lấy đầu óc khiến Bộ Kinh Vân sợ hãi khi phải cô độc một mình trong phòng. Bởi thế Bộ Kinh Vân lúc này rất cần một người để giải tỏa đi nỗi sợ đó. Một bóng người chợt xuất hiện bên ngoài khung cửa sổ, Bộ Kinh Vân mừng rỡ vô cùng vì hình bóng ấy khiến anh không lúc nào vơi ngớt nhớ mong. Khổng Tử. Một hòn đá ném vào ô cửa sổ hướng thẳng vào người đang nằm ngủ, người này nhanh chóng bật dậy thoát khỏi đòn tập kích. Người này phóng người ra ngoài tìm kẻ tập kích, khinh công trác tuyệt, thì ra đó là Nhiếp Phong. Nghe thấy có tiếng động của thích khách, Nhiếp Phong liền triển thân đuổi theo. Khổng Tử, Từ muội đừng đi, muội có biết ta đợi muội lâu lắm rồi không? Tại sao mà giờ này mới chịu tìm ta? Vân đừng như thế, Phong sư đệ đã biết chuyện của hai ta. Ta không sợ, không ai có thể ngăn cản hai ta. Khổng Tử không thể nói nữa, bởi vì Bộ Kinh Vân đã yêu đến điên cuồng nên Khổng Tử khó lòng mà kháng cự lại. Khổng Tử là người dịu dàng, đối với ai cũng ân cần hết mực, cho nên một kẻ cuồng ngạo như Bộ Kinh Vân cũng phải đem lòng yêu mến. Có Khổng Tử trong vòng tay, Bộ Kinh Vân mới tìm lại được cảm giác yên ổn trong tâm hồn. Trời đất như chỉ còn lại hai người, Bộ Kinh Vân dũng mãnh như hổ giữa giờ đã bị Khổng Tử thuần phục thành một con cừu non. Nhưng chuyện hẹn hò này đã bị Nhiếp Phong khi truy đuổi thích khách phát hiện. Bộ Kinh Vân tức tối vì có kẻ phá hoại chuyện tốt của mình liền phóng người đuổi theo. Bộ Kinh Vân xuất trưởng hòng bắt Nhiếp Phong lại, nhưng khinh công của Nhiếp Phong nhanh hơn nên nhất thời Bộ Kinh Vân không thể đánh trúng. Nhiếp Phong không có ý đánh trả mà chỉ né tránh. Bộ Kinh Vân tức tối liền tung ra kình trưởng Ti Thiên Bài Vân, trưởng thế hung mãnh nhưng Nhiếp Phong vẫn ung dung né tránh. Bên ngoài nhìn thấy hai người giao đấu, Khổng Tử lo lắng vô cùng, liên tiếp nhiều chiêu được Bộ Kinh Vân tung ra nhưng Nhiếp Phong vẫn chỉ né tránh chứ không chịu đánh trả. Xung quanh hai người bốn phía lúc này cuồng phong ảo ảo như muốn thổi tung cả mặt đất, rễ cây to cũng bị đánh bật cả lên. Hảo khinh công nhưng mi không thoát được bài vân trường của ta đâu. Ta sợ gì ngươi mà phải bỏ chạy. Ở bên ngoài sức mạnh của bài vân trường làm cát đá bay mù mịt, thì ra Bộ Kinh Vân biết Nhiếp Phong giỏi khinh công nên đã giải kình lực bao vây sẵn nhằm chặn đường của Nhiếp Phong. Nhiếp Phong thấy Bộ Kinh Vân không nương tay, trong lòng bắt đầu nổi cơn phẫn nộ. Nhị sư huynh, huynh đệ ta đồng môn, sao huynh lại ra tay hiểm độc như thế? Ta đây vì tình riêng mà vô tình với ngươi hãy nên tự trách mình, sao nhiều chuyện quá. Được vậy thì đệ không tiếp tục né tránh nữa. Lời nói chưa dứt thì Nhiếp Phong đã truyền thủ thành công lao người như chớp vào Bộ Kinh Vân. Phong thần cước cũng là kỳ môn võ học mà Hùng Bá truyền thụ cho Nhiếp Phong nên cũng không thua kém bài vân trường của Bộ Kinh Vân. Nhiếp Phong biết rõ bài vân trường oai lực kinh hồn nên nhân lúc thắng được một chiêu liền tung ra liên hoàn cước như mưa, không cho đối phương cơ hội phản công. Bão vũ cuồng phong sử ra khiến Bộ Kinh Vân chỉ còn biết chống đỡ liên tục. Bộ Kinh Vân lâm nguy không hề hoảng loạn, trường thế biến chuyển nhanh lệ, phòng thủ vững chắc. Anh ta còn xuất chiêu tường vân thâm tỏa để đón đỡ cước kinh. Tuy vậy trong một khoảnh khắc phần hạ bàn của Kinh Vân lộ ra sơ hở, Nhiếp Phong lập tức tấn công khiến Bộ Kinh Vân ngã chúi người qua một bên, lợi dụng thời cơ Nhiếp Phong tung cước tấn công tới tấp. Nhìn thấy cước của Nhiếp Phong áp mặt, Bộ Kinh Vân tung trưởng đón đỡ nhưng đó chỉ là cước ảnh, còn Nhiếp Phong lúc này đã lướt qua Bộ Kinh Vân đứng hiên ngang phía sau anh ta. Thân pháp trác tuyệt của Nhiếp Phong khiến Bộ Kinh Vân cũng phải bất ngờ. Nó đã tiến bộ vượt bậc hơn cả dự liệu của mình. Sư phụ từng nói rằng phong thần cước pháp tuy nhanh lẹ nhưng nếu cận chiến thì sẽ lộ nhược điểm, mình sẽ tấn công vào điểm yếu này của nó. Bộ Kinh Vân, hai con đường ta vạch ra ngươi đều không đi, bây giờ ta sẽ cho người thấy con đường ngươi đã chọn là một sai lầm. Ánh mắt Nhiếp Phong lúc này đã tràn đầy sát khí, chiến đấu vì chữ tình thì không bao giờ sai. Câu nói này khiến Nhiếp Phong nhớ lại năm xưa cha mình cũng vì tình mà điên loạn. Nhan Doanh, mẹ bao giờ mẹ mới trở về với cha con nhớ mẹ lắm. Chà, sao thế gian này nhiều người lại khổ vì tình đến thế. Đang lúc suy tưởng, Nhiếp Phong bỗng cảm thấy có một cơn lốc ập tới. Nhân lúc Nhiếp Phong tinh thần phân tâm, Bộ Kinh Vân chiếm lấy thời cơ tung trưởng tấn công ào ạt. Đây là chiêu Vân Hải Ba Đào, tình thế nguy hiểm nhưng Nhiếp Phong vẫn bình tĩnh như không. Muốn phá giải chiêu này thì ta phải bình tĩnh. Nhiếp Phong liền nhắm nghiền mắt lại tĩnh tâm. Anh ta tập trung tinh thần phát huy băng tâm quyết, đồng thời lập tức xoay người ngấm ngầm vận công. Tổng lực hai bên tung ra khiến cây cỏ xung quanh đều dập nát hết, cước thế tạo ra một vòng xoáy bảo vệ lấy Nhiếp Phong.
chiêu Vân Hải Ba Đào lập tức bị phá giải dễ dàng bằng phong quyện lâu tàn. Mặc dù phá được kình chiêu của Bộ Kinh Vân nhưng Nhiếp Phong đã bị đẩy tới mép vực. Phía dưới là vực sâu không đáy, nếu ngã xuống sẽ chết không toàn thây. Thấy vậy Khổng Tử liền la lớn, Nhiếp Phong cẩn thận. Thấy Khổng Tử lo lắng cho Nhiếp Phong, kinh vẫn lòng đau như cắt. Bộ Kinh Vân gào lên gọi tên Nhiếp Phong đầy thù hận. Bực tức dâng cao, Bộ Kinh Vân vận trưởng bài Vân Đảo Hải đánh về phía Nhiếp Phong đang đứng thủ thế. Nhìn thấy chiêu ra hung mãnh, Khổng Tử đứng đằng xa không khỏi thất kinh. Nhiếp Phong vận kình vào chân thì phát giác phía sau nền đất đang bị sụp xuống. Khi thế tấn công ồ ạt của Bộ Kinh Vân khiến Nhiếp Phong không còn đường lui, đành phải đưa cước ra chống đỡ. Không ngờ đòn của Bộ Kinh Vân quá nhanh lẹ, thoát một cái đã vòng ra sau lưng Nhiếp Phong. Lúc này Bộ Kinh Vân tinh thần bị kích động mạnh nên ra chiêu biến hóa bất ngờ làm Nhiếp Phong không còn biết đâu mà lường. Nhiếp Phong bị trúng một đòn vào lưng đau đớn vô cùng nhưng vẫn cố tung cước ra sau đánh trả, đáng tiếc đòn này lại không trúng. Nghĩ rằng Nhiếp Phong đã cố tình phá vỡ chuyện tốt của mình nên Bộ Kinh Vân hận đến tận xương tủy, anh ta quyết ra tay hạ sát cho bằng được Nhiếp Phong. Bị nội thương khá nặng nên các chiêu thức của Nhiếp Phong đã chậm lại khá nhiều, Nhiếp Phong dần rơi vào thế bất lợi, đành để Kinh Vân mặc sức xuống tay. Chân vừa chạm đất Nhiếp Phong đã bị Bộ Kinh Vân túm lấy quật mạnh xuống đất, bị tấn công trung đòn tới tấp, Nhiếp Phong miệng thổ huyết ngất xỉu tại chỗ. Bộ Kinh Vân vận kình vào hai tay giơ lên cao, một chiêu áp đỉnh từ trên xuống, quyết tâm đoạt mạng Nhiếp Phong. Khổng Tử từ xa lao tới y muốn ngăn cản, trong lúc nguy cấp bản năng sinh tồn của Nhiếp Phong tung ra một cước tự vệ. Chiêu tự vệ do bản năng điều khiển khiến mọi tiềm lực trong người thoát ra như một cơn nước lũ. Nhiếp Phong đột ngột lộn người né được hiểm chiêu của Bộ Kinh Vân, lúc này hai mắt của Nhiếp Phong đỏ ngầu, lồng lộn lao tới xuất ra chiêu phong quyện lâu tàn. Nhiếp Phong vốn đã như ngọn nến sắp tắt nhưng bất ngờ lại đánh ra chiêu phong quyện lâu tàn, tạo ra một cơn lốc xoáy cuốn cát đá bay thẳng vào mặt Bộ Kinh Vân. Tại sao Phong đột nhiên lại lợi hại thế? Bị cát đá bay vào người như mưa khiến Bộ Kinh Vân vội tung chưởng ra tự vệ. Bỗng Bộ Kinh Vân phát giác sự thể không lành, có một luồng kình lực hùng hậu bên trong đám đất đá. Chưa kịp thủ thế đã thấy trước chiêu của Nhiếp Phong tới nơi, không kịp phòng bị, Bộ Kinh Vân liên tục trúng chiêu. Mũi chân của Nhiếp Phong như một mũi khoan đánh trúng bả vai Bộ Kinh Vân, một tiếng rắc vang lên. Khổng Tử đứng bên ngoài bị áp lực của hai người bức lui, phải dựa lưng vào vách đá mới có thể đứng vững. Cước chiêu của Nhiếp Phong đã dứt nhưng gió bụi vẫn chưa tan, khi bụi đá bay đi phía xa Bộ Kinh Vân vẫn đứng vững, còn Nhiếp Phong bên này thì ngồi tụp xuống điều tức. Phong quyện lâu tàn uy lực kinh người khiến Bộ Kinh Vân cánh tay trái bị gãy, thương tích đầy người. Giống hệt như năm xưa khi nó hạ độc Cô Nhất Phương, sức mạnh tiềm tàng của nó thật không thể đo lường được. Khi sức mạnh hủy diệt đã chốt ra hết, Nhiếp Phong kiệt sức ngã xuống, tuy máu me ra nhiều nhưng Nhiếp Phong vẫn còn rất tỉnh táo. Một luồng khí lực bất tận đã giúp cho Nhiếp Phong tiếp tục chiến đấu, đó chính là nhờ dòng máu cuồng loạn trong người Nhiếp Phong bộc phát. Chính người ép ta phải xuất ra chiêu thức cuối cùng này, người đừng trách ta độc ác. Đó là chiêu Vân Lai Tiên Cảnh hiểm ác nhất trong bài Vân Trưởng, nếu bị trúng chiêu này Nhiếp Phong ắt phải chết tại đây. Toàn thân Bộ Kinh Vân lúc này thoát ra vân khí mù mịt bao quanh cơ thể, Nhiếp Phong trong lòng biết có chuyện nguy cấp nên gượng đứng thẳng dậy, thức thứ hai của bài Vân Trưởng, Vân Lai Tiên Cảnh. Nhiếp Phong thấy trong đám mây mù có một con mãnh thú nhe răng trừng mắt lao tới, anh ta biết đây là chiêu hiểm ác nhất của Bộ Kinh Vân nhưng vẫn tỏ ra không hề nao núng. Mây mù cuồn cuộn tới quấn lấy Nhiếp Phong, đây thực sự là một tình chiêu, mây đen nhiều dần trùm hết người Nhiếp Phong. Dù là sư đệ đồng môn nhưng mỗi người lại được truyền thụ công phu khác nhau nên đây là lần đầu tiên Nhiếp Phong được trực tiếp tận mắt nhìn thấy năng lực của tuyệt kỹ này. Tầm nhìn bị mây che khuất, khó lòng nhìn ra tung tích kẻ địch, Nhiếp Phong liền tung cước xua tan mây đi, bất ngờ Nhiếp Phong chợt thấy có một đám mây đen sát bên cạnh. Mây đen đột nhiên tách ra thành một bàn tay khổng lồ phóng tới gần ngay sát mặt. Đây là lần đầu tiên giao chiến gặp kỳ chiêu này, công thêm nội thương quá nặng, Nhiếp Phong giờ đây chỉ còn biết chờ chết. Chợt có một bóng người phóng tới hướng chọn trọng trường mà Bộ Kinh Vân đang đánh tới. Đánh trúng, đoạt mạng, nhưng trong khoảnh khắc sinh tử này hai kẻ đang tử chiến đều tỏ ra bàng hoàng hốt hoảng vô cùng. Khi Bộ Kinh Vân nhận ra thì đã không còn kịp thu chiêu lại nữa, trọng trường của anh ta đã đánh trúng vào bả vai của Khổng Tử. Tay phải của Khổng Tử không thể chịu nổi, đứt lìa văng bắn ra xa, trường lực chưa hết đẩy Khổng Tử văng mạnh vào vách đá. Khổng Tử, chợt một bóng người lao vút tới hưng lấy thi thể của Khổng Tử. Người đó chính là Tần Sương với sắc mặt tái xám còn hơn cả sắc mặt của người chết. Nhiếp Phong không ngờ rằng Khổng Tử hy sinh cứu mình, lại càng không ngờ Tần Sương Lãi cũng xuất hiện ở đây. Đại sư huynh, mau trả cho ta, Bộ Kinh Vân ngươi. Bộ Kinh Vân lao tới giành lấy Khổng Tử, trong lòng vừa day dứt vừa phẫn uất đến mức điên cuồng. Kinh Vân lập tức truyền nội lực vào người của Khổng Tử. Đại ca muội xin lỗi. Câu xin lỗi từ Khổng Tử phát ra làm Tần Sương đứng chết chân.
Cảnh Bộ Kinh Vân bất chấp nguy hiểm dốc hết sức lực cứu Khổng Tử làm Nhiếp Phong vô cùng áy náy. Tần Sương gương mặt trắng bệch đau xót cùng cực, nhưng anh ta nhất thời chỉ biết đứng yên. Bởi anh ta đã thấy một cảnh tượng chưa từng bao giờ được thấy, Bộ Kinh Vân đang nhỏ những giọt nước mắt xót thương cho Khổng Tử. Đêm khuya tại một bến đò, có một bóng người đang thất thểu bước đi, máu từ trên người ông ta nhỏ xuống mặt đất, ông ta tựa như không còn đứng vững được nữa nên khuỵu xuống. Có một cánh tay liền đỡ lấy ông ta. Tiền bối, thì ra người đàn ông đang đi đó là Kiếm Thánh, người tránh ra. Kiếm Thánh tức giận thét lớn rồi vung tay hất kiếm khí về phía người vừa đỡ mình. Người này dường như đã có sự chuẩn bị từ trước, lập tức tung người né tránh. Người này khoảng 20 tuổi, phong cách nho nhã, vẻ mặt tuy thanh tú nhưng vẫn oai phong hơn người. Trong tay anh ta cầm anh hùng kiếm, người đầy thương tích rõ ràng vừa trải qua một trận kịch chiến. Người theo ta tới đây làm gì? Khi nãy Vãn Bối bất đắc dĩ đã phải mạo phạm xin tiền bối lượng thứ. Lời của đối phương khiến Kiếm Thánh nhớ lại chuyện của hôm trước. Nhắc lại chuyện khi nãy, lúc Kiếm Thánh buộc Bất Hư nói ra chỗ ở của Vô Danh thì anh hùng kiếm từ trên trời rơi xuống. Xin đừng gây xáo động trước mộ của sư mẫu Vãn Bối là kiếm thần xin bái kiến hay vị tiền bối. Ngươi là truyền nhân của Vô Danh. Chính là tại hạ. Vô Danh thu nạp người này từ bao giờ? Nghe người thanh niên này nói, Bất Hư cũng tỏ ra bất ngờ. Anh hùng kiếm chỉ xứng đáng với bậc kỳ tài, Vô Danh truyền kiếm cho ngươi, ắt hẳn kiếm thuật của ngươi đã đạt tới mức thượng thừa. Vãn Lối không dám. Được, để lão phu xem mạc danh kiếm pháp của ngươi lợi hại ra sao. Vãn Bối xin đắc tội. Vừa nói xong, kiếm thần liền rút anh hùng kiếm ra nghênh chiến. Người này thần khí bất phàm, cặp mắt của Vô Danh quả rất tinh tường. Kiếm thứ 7, Kiếm Thánh đã tung ra trên 20 thức kiếm mà vẫn chưa tỏ ra thắng thế. Đúng là anh hùng xuất thiếu niên. Tiền bối đừng hao phí tinh lực nữa, nếu muốn thắng Vãn Bối thì hãy dùng tới thức kiếm 22 đi. Hừ, hỗn lao, lão phu sẽ cho ngươi được toại nguyện. Kiếm thứ 21, kiếm thức thứ 22 là tuyệt tình tuyệt mệnh, chẳng lẽ Kiếm Thánh lại dùng tới thức cuối cùng này? Thánh linh nhị thập nhất thức kiếm lợi hại phi thường, hôm nay được thấy quả là danh Bất Hư truyền. Ngươi đừng khách sáo nữa. Kiếm thần tuy trẻ tuổi nhưng dùng kiếm vô cùng điêu luyện, Kiếm Thánh tấn công đã lâu mà vẫn chưa làm gì được. Xem ra y đã học được những tinh túy của mạc danh kiếm pháp, từ trước đến nay Vô Danh đâu có nhận đệ tử nào, không lẽ Vô Danh còn ở thế gian này thật sao? Xin đa tạ, thức kiếm thứ 22 của tiền bối đã khiến cho Vãn Bối được mở rộng tầm mắt. Đáng tiếc thức kiếm thứ 22 của ta vẫn bị người phá giải phá được. Phá được kiếm chiêu của tiền bối không phải nhờ vào tài năng của Vãn Bối mà là nhờ vào kiến thức danh Bất Hư truyền của sư gia. Không thể nào, từ khi ta ngộ ra thức kiếm thứ 22 tới nay chưa từng sử dụng, sao Vô Danh lại biết được? Năm ấy khi gia sư giao đấu với tiền bối đã biết kiếm thức thứ 21 của tiền bối biến hóa chưa tận chắc chắn sẽ có thức thứ 22. Đà tiến của lão phu lại nằm trong tầm phán đoán của Vô Danh. Để khắc chế thức kiếm thứ 22 này, gia sư đã tốn công nghiên cứu nghiền ngẫm biết bao năm trời. Tuy chưa cùng Vô Danh tái đấu nhưng Kiếm Thánh coi như đã bại, tuy vậy Kiếm Thánh trong lòng không thấy đau khổ mà còn cảm thấy rất thanh thản. Nếu khi nãy tiền bối đánh ra kiếm thứ 23 thì Vãn Bối đã bại rồi. Gia sư có nói kiếm thứ 23 này ngay cả gia sư cũng không thể nghĩ ra cách phá giải. Nghe tới đây, Kiếm Thánh cảm thấy như đang bị thầy trò Vô Danh chế giễu, nộ khí xông thiên, bàn tay của ông ta run lên nắm chặt. Bởi vì đó là kiến thức được sáng tạo bởi bậc phi phàm. Bậc phi phàm còn có thể sáng tạo ra kiến thức thứ 23. Nghe xong, Kiếm Thánh vẻ mặt trầm ngâm thay cho sự phẫn nộ lúc nãy. Kiếm Thánh cả đời nghiền ngẫm kiếm đạo, cứ tưởng kiếm thức thứ 22 đã là tuyệt kỹ. Nay nghe lời của kiếm thần bỗng thấy như cả đời nghiên cứu kiếm đạo của ông ta đã bị sụp đổ. Rồi ông ta cứ suy nghĩ miên man tới kiến thức thứ 23, ta cả đời tu luyện không biết có thể ngộ ra kiếm thức thứ 23 hay không. Cuộc tỷ thí này tiền bối đã hao tốn sức lực không ít, nên nghỉ một lát rồi hãy đi. Không, ta không còn nhiều thời gian nữa, ta còn một tâm nguyện chưa hoàn thành, lần này buộc phải thực hiện cho xong. Nhưng có một người tiền bối không thể không gặp. Câu nói này khiến Kiếm Thánh không khỏi hồ nghi. Sự hồ nghi này đã theo ông ta nhiều năm, và cũng vì sự hồ nghi này mà hôm nay ông ta đến đây. Tiền bối mời. Kiếm thần dẫn Kiếm Thánh đến một căn nhà nhỏ, gần tới nơi Kiếm Thánh phát giác một luồng kiếm khí bá đạo phát ra từ ngôi nhà này. Ánh mắt của Kiếm Thánh không rời khỏi cánh cửa chính. Lúc này có một người ra mở cửa, một hình bóng quen thuộc mà ông ta đã đi tìm bấy lâu nay hiện ra. Vô Danh, người quả nhiên còn sống trên chốn nhân gian. Cố nhân bao năm không gặp, xin mời vào hội ngộ. Vô Danh ngồi xuống bàn rồi đưa tay lên rót rượu. Bên trong nhà ánh đèn le lói nhưng Kiếm Thánh vẫn nhận ra sự bài trí gọn gàng tuy đơn sơ. Khi ánh đèn bị che đi thì đôi mắt của Vô Danh còn sáng hơn đèn. Xin mời tiền bối cùng uống một ly rượu. Lão phu cả đời chưa từng uống rượu, thật đáng tiếc, cả đời tiền bối đã bỏ qua không ít thú vui rồi.
Rượu là độc dược đốt cháy ruột gan, nó là đại kỵ của người luyện kiếm đạo. Anh hùng kiếm đã truyền lại cho kiếm thần, giờ đây trong tay tôi không còn kiếm nữa. Nhưng lão phu cảm thấy bản thân người đã là một thanh kiếm. Đang lúc nói, ánh mắt kiếm thánh phát ra một luồng kiếm khí vô hình. Vô Danh vẫn bình tĩnh cầm ly rượu trong tay rồi dùng dòng rượu phá giải kiếm khí đó. Công lực của người đã tăng lên rất nhiều, lão phu chiến đấu với người cũng sẽ bại nữa thôi. Vô Danh tiếp tục uống rượu rồi chậm rãi trả lời. Kiếm trong lòng tại hạ đã già, thắng thua cũng không còn quan tâm. Ngày nay tại hạ chỉ biết sống thanh thản hưởng lạc thú. Kiếm thánh không còn bình tĩnh được nữa, đứng phát dậy. Người lấy cái chết để xa lánh giang hồ sao hôm nay lại muốn gặp lão phu? Tại hạ hy vọng ngày mai tiền bối đừng quyết chiến với Hùng Bá. Tại sao? Nói về Bộ Kinh Vân dùng Vân Lai Tiên cảnh đấu với Nhiếp Phong, trong lúc nguy cấp Khổng Tử đã xả thân để cứu Nhiếp Phong, Bộ Kinh Vân không thể thu tay đã gây trọng thương cho Khổng Tử. Bộ Kinh Vân hoảng hốt dùng nội lực để tận lực cứu chữa cho cô ta. Khổng Tử, muội không thể chết được, muội không thể chết. Nước mắt Bộ Kinh Vân nhỏ xuống đầm đìa trên khuôn mặt trắng bệch của Khổng Tử. Từ hồi Bộ Kinh Vân còn nhỏ tới lúc trưởng thành, Tần Sương chưa bao giờ thấy Bộ Kinh Vân đau khổ vì bất cứ chuyện gì. Đây là lần đầu anh ta thấy Bộ Kinh Vân đã khóc mà lại khóc vì vợ của mình. Rồi nước mắt hòa chung với máu lăn dài xuống mặt đất như muốn thấm nỗi bi ai xuống tận chốn cựu tuyển. Thấy Khổng Tử nhúc nhích, Bộ Kinh Vân liền gọi tên cô. Từ, nhìn thấy sắc mặt Khổng Tử có vẻ hồng lên, Bộ Kinh Vân bất chấp tất cả tăng thêm chân khí truyền vào người Khổng Tử. Vân đừng phí sức lực vô ích nữa, tôi đã nợ huynh quá nhiều rồi. Thấy Bộ Kinh Vân dốc sức vì mình, Khổng Tử thều thào nói. Nhìn thấy Khổng Tử hồi tỉnh, Tần Sương và Nhiếp Phong cũng cùng gọi tên cô. Từ, đại ca muội xin lỗi. Nói tới đây Khổng Tử khí lực đứt đoạn, phải ngưng một lúc rồi mới nói tiếp. Đang lúc hấp hối mà nói câu xin lỗi cho thấy nội tâm Khổng Tử vô cùng xấu hổ. Lời xin lỗi của Khổng Tử như sấm nổ bên tai của Tần Sương. Nhưng Tần Sương không vì chuyện Khổng Tử ngoại tình mà căm hận, trái lại anh cảm thấy rất day dứt. Tần Sương đã biết quan hệ lén lút của hai người từ lâu, nhưng vì quá yêu Khổng Tử và cũng vì quá coi trọng tình đồng môn nên anh ta đã giả vờ như không hề hay biết. Anh ta không muốn đánh mất đi cả hai thứ quý giá này. Nếu như anh ta sớm giải quyết dứt khoát thì ắt hẳn sẽ không có thảm kịch như ngày hôm nay. Nghĩ tới đây anh ta cúi đầu xuống với vẻ vô cùng ân hận. Dù ruột gan rối bời nhưng Tần Sương kiềm lòng mở miệng nói một câu khó khăn. Từ, muội đừng nói nữa. Đại ca huynh vẫn tốt bụng như thế. Từ, muội hãy nghỉ ngơi đi, đừng nói nữa. Huynh vẫn tốt như thế, không hề nhẫn tâm với ai. Bên này chứng kiến tình cảnh trái ngang trước mắt, Nhiếp Phong cũng phải buông lời cảm thán. Ái tình là gì? Muội từ nhỏ đã là nô tỳ, lớn lên bị gả cho Sương huynh, cả cuộc đời đều là do người khác sắp đặt, thân bất do kỳ. Thân bất do kỳ, câu nói này xuất phát từ miệng của Khổng Tử làm Tần Sương giật nảy mình, bất giác hình ảnh Hùng Bá xuất hiện trong đầu anh ta. May mà cuối cùng đã có thể tự lựa chọn con đường mình muốn đi, hôm nay muội đã có thể chết vì người mình yêu, đây là sự lựa chọn đầu tiên và cũng là duy nhất trong đời muội. Ba người đàn ông nghe xong đều trợn mắt đứng chết chân. Nhiếp Phong không ngờ người được Khổng Tử yêu nhiều nhất lại là mình, mà cô ta lại nói ra trước mặt hai người kia khiến cho Nhiếp Phong bối rối không biết phải đối xử ra sao với hai vị sư huynh của mình. Tần Sương cũng toát mồ hôi khắp người, anh ta không thể nào ngờ vợ mình lại dành tình yêu cho Nhiếp Phong. Cô ta đã không yêu ta, tại sao lại lấy ta? Cô ta đã không yêu ta, tại sao lại lấy ta? Tinh thần của Tần Sương rối bời, hình như anh ta đã hiểu ra ngọn nguồn của tình cảnh bi ai ngày hôm nay. Hình bóng của Hùng Bá vị sư tôn anh ta hàng tôn kính đã mờ dần. Bộ Kinh Vân cảm thấy vô cùng hụt hẫng, anh ta không còn tin vào lỗ tai của mình. Thế là hết mối mình nồng cháy của anh ta đã tan thành mây khói. Anh ta đã bị số phận đẩy xuống hố sâu của sự cô tịch. Ánh mắt của Khổng Tử cố gắng nhìn sang Nhiếp Phong, còn Nhiếp Phong lúc này tinh thần hỗn loạn vô cùng. Tuy sắp tắt thở nhưng Khổng Tử vẫn cố chìa cánh tay đẫm máu của mình ra. Cô ta không phát giác ra lúc này toàn thân Kinh Vân đã run lên bần bật. Phong huynh lại đây đi, muội chỉ mong trước lúc chết được có huynh ở bên cạnh. Câu nói này như khẳng định lại rằng những người ở đây nãy giờ đã không hề nghe nhầm. Khổng Tử dần dần đuối sức, Khổng Tử không còn sức để nói thêm nữa nhưng ánh mắt vẫn đang nhìn Nhiếp Phong với vẻ khẩn cầu. Ha ha, nếu muội bắt được huynh thì huynh sẽ dạy cho muội khinh công. Những ký ức vui vẻ của hai người bỗng ùa về trong đầu của Nhiếp Phong, bàn tay anh ta từ từ nắm chặt lại đầy chua xót. Từ nhỏ mình và Khổng Tử đã lớn lên bên nhau và lại muội ấy còn vì mình mà chết. Mình nên giúp muội ấy hoàn thành tâm nguyện cuối cùng, nhưng mình sẽ phải nói sao với đại sư huynh đây? Vừa nghĩ Nhiếp Phong vừa nhìn về phía Tần Sương, như hiểu được sự khó xử của Nhiếp Phong. Tần Sương tiến tới và nói: Phong đến đó đi để cho muội ấy được vui lòng trước lúc ra đi. Tần Sương vốn là người hiền hậu trầm tĩnh nên trong bất cứ hoàn cảnh nào anh ta cũng xử trí đầy bản lĩnh. Nhiếp Phong từ từ tiến tới chỗ Khổng Tử,
ánh mắt của Khổng Tử đầy vẻ cảm kích và trông đợi, nhưng cô ấy không biết rằng con tim của Bộ Kinh Vân lúc này đang nhỏ máu. Khổng Tử ơn cứu mạng của muội ta sẽ khắc ghi trong tim. Nhiếp Phong quỳ xuống đưa cánh tay của mình ra về phía Khổng Tử. Khi Khổng Tử gần chạm được Nhiếp Phong thì Bộ Kinh Vân liền ra tay ngăn cản. Tránh ra. Khổng Tử là của ta, không ai được chạm vào. Lúc này Khổng Tử đã trút hơi thở cuối cùng. Nhiếp Phong, chính ngươi đã hại Khổng Tử, ngươi phải đền tội. Bộ Kinh Vân lòng đầy bi phẫn tung trường thẳng vào ngực Nhiếp Phong. Nhiếp Phong không né tránh bởi vì anh ta cho rằng mình đáng phải chịu như vậy. Nhưng Tần Sương bất ngờ ra tay khiến Bộ Kinh Vân bị đánh lui ra sau. Nhị sư đệ, mau trả di thể của Khổng Tử lại cho ta. Lúc sống Khổng Tử thuộc về huynh, chết rồi là hoàn toàn của ta. Bộ Kinh Vân biết rõ nếu hai người kia mà liên thủ thì có khả năng đoạt lại Khổng Tử, cho nên cũng không ham ứng chiến. Bộ Kinh Vân ôm xác Khổng Tử chạy đi, bỏ lại Tần Sương và Nhiếp Phong. Đại sư huynh xin thứ lỗi. 20 năm trước tôi tiêu diệt các đại môn phái, làm cho võ lâm tiêu điều. Tuy được vang danh trong thiên hạ nhưng khiến tôi phải ân hận tới tận bây giờ. Nay thiên hạ thống nhất, Hùng Bá có hiểm ác nhưng không làm cho các bang phái giao tranh duy trì được hòa bình. Nếu Hùng Bá lần này bại dưới tay ông thì tôi e rằng thiên hạ lại đại loạn. Kiếm Thánh ngạc nhiên bởi trước giờ ông ta chưa hề nghĩ tới điều đó. Vì vận mệnh võ lâm xin ông hãy cân nhắc lại, nếu chỉ vì mục đích cá nhân mà ông làm cho sinh linh khốn cùng thì ông nghĩ sao? Đúng thế, huống hồ thọ hạn của mình đã tận, dù thắng cũng phải chết. Dầu đã cạn, tim đèn cũng cháy hết, trong phòng ánh sáng càng lúc càng yếu đi. Kiếm Thánh lặng người suy ngẫm. Cuộc chiến ngày mai lão phu có đáng không? Vô Danh đang có tất cả mà cũng dứt khoát từ bỏ tất cả, hành động đó thế gian ít người có thể làm được. Kiếm Thánh có thể như Vô Danh chịu vứt bỏ tất cả hay không? Ta cả đời vì kiếm, cuộc chiến ngày mai cũng để thi triển kiếm đạo trước quần hùng, vì kiếm ta bất chấp tất cả. Vô Danh đi tới mở cửa sổ ra, ánh trăng tàn hiu hất tóc Kiếm Thánh khẽ lay trước cơn gió nhẹ, cảnh tượng trông vô cùng ảm đạm. Thế gian khó bỏ được công danh, dù xuống suối vàng có ai mang theo được đâu. Không thể nào, vì kiếm ta tuyệt đối không hối hận. Ông muốn đi thật à? Kiếm Thánh từ từ ngẩng đầu lên, hai mắt đỏ ngầu sát khí đằng đằng. Chuyện lão phu đã quyết nhất định không thay đổi. Vô Danh, nếu ông muốn cứu chúng sinh thì hãy giết ta trước đi. Kiếm Thánh phẫn nộ chém tóc, các sợi tóc biến thành vô số mũi kiếm nhỏ phóng ảo ảo vào người Vô Danh. Thế là đã rõ ý định của Kiếm Thánh. Kiếm khí trong nhà cuồn cuộn khiến mái ngói không chịu nổi bay lên như lá đổ. Nhìn thấy cảnh tượng này, Kiếm Thần biết chuyện đã không thành. Ai ra không hay rồi. Tiểu huynh đệ xin hỏi tới Thiên Hạ Hội đi đường nào vậy ạ? Đi về phía tây tới Thiên Ẩn Thành, sau đó men theo đường núi mà lên thì tới. Kiếm của ba người tựa như bị một sức mạnh vô hình nào đó hút đi, không hẹn mà đồng thời phóng ra khỏi bao rồi cắm thẳng ngay trước cửa nhà Vô Danh. Anh hùng kiếm bắn xuống đất đứng yên ngay, còn hai thanh kiếm kia vẫn còn dao động liên tục. Ba thanh kiếm cùng bay đi, nguyên nhân là tại sao? Mau giao thi hài của Đường chủ phu nhân ra cho bọn ta. Bộ đường chủ không có ở đây, Thiên Sương Đường đừng tới đây gây rối. Nếu còn không giao Đường chủ phu nhân ra thì đừng trách bọn ta nhé. Chẳng lẽ anh em Phi Vân Đường bọn ta sợ các ngươi sao? Có giỏi thì cứ ra tay đi. Bên trong Phong Vân Các lúc này có hai người, một người đã chết và người kia tay đầy máu tanh, toàn thân anh ta run rẩy liên tục. Bộ Kinh Vân đang tỉ mỉ từng đường kim mũi chỉ may lại cánh tay đứt lìa của Khổng Tử. Trong lòng anh ta, Khổng Tử là một người con gái hoàn mỹ, tuyệt đối không thể để cho thi thể bị khiếm khuyết. Không ai có thể chia rẽ hai ta nữa. Tử ơi, muội có nghe ta nói không? Bên ngoài Phi Vân Đường, người của hai đường đang xô sát thì có một tiếng quát vang lên khiến tất cả sợ hãi, quăng vũ khí xuống đất. Tất cả mau dừng tay lại cho ta. Nhìn thấy thuộc hạ trong Thiên Hạ Hội tương tàn, Hùng Bá trong lòng không khỏi lo âu. Tần Sương lúc này đang rất đau khổ vì cái chết của Khổng Tử. Anh ta ngồi giam mình trong phòng toàn thân vô lực, bất chợt có người đẩy cửa bước vào báo tin. Đường chủ không hay rồi, bang chủ đã tới Phong Vân Các. Kinh Vân, Khổng Tử là sư tẩu của ngươi làm vậy là quá đáng lắm. Trước giờ Bộ Kinh Vân rất sợ Hùng Bá tới viếng thăm, nhưng lần này đã chẳng màng tiếp đón. Ta lệnh cho ngươi lập tức giao Khổng Tử ra. Bộ Kinh Vân từ từ ngẩng đầu, đôi mắt phát ra ánh sáng kỳ dị lạ thường. To be continued.